Hello chat nha. Số chúc các bạn nữ vào ngày Valentine vui vẻ và tốt lành nhé. Ok, hello mọi người. Đi chưa qua. Ừm,
Nhiều ủy thác chứ. Sao đánh hết thôi. Hmm. Alo. Gì? Dream. Chị đang chim nữa hả? Ừ. Sao vậy? Có việc gì không?
ここは弟子の剣に立つ雪明かりよっよっよっよっさあさあよっほっこの剣を見なさい。さあほっここだ。無限。どうぞせい。散れ。決めた光。雲を照らせ。雪明かり。私が来た。引用創生。散れ。無限。白き乾燥の知らせ。雲を照らせ。Riley ở cấp độ gì ta? Vật lý. Không biết là kênh chat chơi Tết gì mọi người thích chơi trò gì nhất nhờ? Nếu là Su thì Su thích chơi lô tô hơn.
信号を見失いました。再度特定中。再びターゲットの信号を特定しました。昇級を分か大型ファンが高速で稼働中。重傷のリスク。あなたの後ろ。Hello Thị nha. この剣を見なさい。剣に立つ。剣を立つ。雲を照らせ。見下ろし台に異常あり。下のエリアより機関部を通ってください。注意して。光明を切る。冷たき光。雪明かり。よっ。よっ。三尺の剣、属性を断つ。雲を照らせ。生命剣気、宮殿を裂く。
Ừm. Overwatch, ôi, sao thấy dạo này nhiều người chơi Overwatch nha. Ừm.
ここは弟子の私だ。白き乾燥の知らせ。Nhật điểm kháng tinh cũng không có. Ok. Có kháng vật lý không sao. Cục gì kia? Cục gì? Ý bạn là cục gì cơ? This là 2k nha. Nam tạo vẫn kết tình về đại diện. Hello Đỗ Huy nha. Ui giời ơi. Riêng con này là kháng vật lý. Phải cố thôi. Hello Bảo nha.
師匠任せて。剣に立つ。雪当たり。雲を照らせ。よっ。開花。じゃな。両親を共に熱す。はい。そこだ。どうしたね。無限。冷たく光る。雪明かり。天に立つ。どうとして生徒だ。危険だ。Một không cho Pedit. Một cái này xem coi hỏa thử đối lại cái này coi sao. Chứ có nhiều con các hệ khác với nhau lắm. Giờ có mỗi đội hình sư tỷ là chuẩn nè. Chưa từng bài trận, ok. Ken が邪悪を打ち、この意は天を忍ぶ。
Hmm. Ừm. 4 giờ là tiên quanh bắn rồi. 1 tiếng nữa thôi. Hơi lâu á.
私が来た。周期実施最初は解散。白き乾燥の知らせ。よっこの剣を見なさい。運用創生命ずる。Chương đệm chương 2. Kịch điểm vật lý. Ok, mấy con này vật lý hết.暁を照らしなさい。よっ到達。チャハッÔi, khó vào hình sư tỷ với cả sư tỷ có chấn nữa là đánh thoải mái luôn. Cái này không lo sợ mấy cái ủy thác chiến đấu rồi. Ở đây chưa nè. Chương 5. Ủa? À, nó còn mấy cái MT dưới đây à. Chưa mở. Ok.
Ừm. Ồ, không được à? いらっしゃい。七に流したいブツ。Ồ, hello, hello bạn nha. Mình có thể gọi bạn là gì không? Hiện giờ bạn mới tạc YouTube hả? Đúng luôn, mới tạc YouTube vào ngày hôm qua. 一杯のコーヒーが一日の活力を呼び覚ますのです。たまには一息ついて力を蓄えることも大切です。 À, cái độ tương tác. Hmm. Rốt cuộc là bao nhiêu cấp nữa gì trời? Hmm. Cùng nghỉ Tết chưa? Nghỉ từ đời nào rồi? Ok, không có vật lý. Ây da, mỗi lần quá. Ừm. Ui, lag. Binh vàng luôn mà.
光雪明かり天を立つ出る前に師匠の占いを聞いてきたの。Miku ơi, em phải bớt gọi anh kiểu đấy được không em? Thề luôn ấy. Như kiểu em cứ muốn đổ thêm dầu vào lửa hay gì á. Sao em biết gọi anh kiểu đấy vậy? Hello Quýt nha. Ồ, 2 cái lận à. Bắn một mà hơn rồi đó. Đúng là cái hết sân bay. Xem coi. Dịch điểm vật lý. Điểm vật lý. Ok, cả tất cả con đều là dịch điểm vật lý hết. Còn cái số 1 có kháng vật lý, ok, ổn hết. Má Miko chào cái con đấy xong rồi chạy đi, chạy thoát luôn à. Không muốn nghe chửi hay gì trời. Như kiểu không muốn bị nhắc nhở đấy, hít gọn con đấy luôn hay sao á.
Hello Hoàng nha. Ủa đây ba, ủa khoan, mình để sai số à? Từ từ, đây ba, ui giời ơi sai số rồi, sorry. Thôi sửa lại. Nãy lúc nãy trước khi mà stream đặt tiêu đề mà thấy cái kiểu mình đặt đúng số không mấy, hay không biết nhẹ nhàng. Ôi biết hôm nay bắn mượt cực kỳ lạ thường luôn đó. Sẽ ra hội trà đũa năm ngoái rồi. Năm ngoái là DFM 20 PX, lần này là PX 20 DFM luôn. Trà đũa rồi. Giờ là đối thủ của PX sẽ là All hoặc là T1 đây. Nếu mà họ tụt xuống nhánh thua. Ok sửa lại nha mọi người, sửa là tiêu đề rồi. Phải nổi đập để sai số thứ tự luôn rồi chứ. Phải trưởng.三尺の剣属性を断つ剣を断つ雪明かりこの剣たちがあなたを導くわよっと Ủa còn nữa à? この剣を見なさい見ててね勝ち私が来たシュッ勝つの必死抜けた光雲を照らせ剣を断つÀ biến đổi. Giờ vẫn chưa xong. Ui vai nồi cái con quái này thất bại rồi. Ồ mấy con này
Má cái con này. Mấy con đi kiểu nó bị nhiễm choáng hay gì á. Đây đâu phải mắt tinh đâu Hoàng ơi. Đây mới đây là thóc đấy ông. Này thôi để thấp đấy. Ui, con tôm dưới đây nguy hiểm lắm đấy. Rồi, đừng hóa luôn. Ui giời ơi, má ơi, con này nguy hiểm thật sự luôn. Cái tích choáng con này lâu thật. Không, tại kiểu cái con này nó có một cái chiêu gì đó mà nó khiến cho nó bị nhiễm choáng luôn á. Mà Hoàng ơi, đây là không phải mắt setting nha, mà là để thấp luôn á. Đây nè. Đây, để thấp nè. Mà số không hiểu sao số để thấp mà mấy cái còn lại để mở cửa răng cưa luôn. Có để cao nè. Đây cũng vậy chứ lượng ảnh cao luôn. Ông xem giao VCT mới chưa? À tôi thấy rồi. Cũng không đẹp lắm đâu ông ơi. Tôi nghĩ không đẹp lắm. Để thấp mà mấy còn lại thì có một số cái để cao và còn để khử răng cưa nữa. Nhưng mà thế này thì được rồi. Có cả FPS không hạn chế. Nhưng mà Su cũng phải vừa streamer vừa chơi game nữa. Thành ra thì để 60 thôi. 60 đối với Su thì cũng đủ rồi. Không cần hơn đâu.
Mà phải tích cho banner sau thôi. Má nếu là banner Raya mà gacha mà giống như hồi sư tỷ cái là chắc nhót luôn quá. Để Xuân mở cửa cái cho bay ra ngoài nhé. Ok, tiếp thôi. Để xem coi. 4 con. Cái con này như kiểu Shadow á. Upper Angel Gen. Là con Shadow này là kiểu sao chép Gen đâu ấy. Rồi tới con đấy là chính. Ui giời ơi. Là quản gia nha. Đã đọc.
Ồ, mình đọc hết luôn rồi. Ồ, cái này chưa nè. Ồ, không có gì à. Này là bài đăng. Bamboo phá sản. Xui xẻo hãy tránh xa. Đây à. Ồ vãi nồi. Con bamboo vàng này khá vật lý à. Chiến đấu. Giày khiêu vũ màu đen.
Ừm. Ừm. Breeze, Abid, Haven và bái nữa.
決めた光 Có nhiên màu của ô kia màu vàng mà. Ôi chút xíu nữa lên được cấp 53 rồi. Ok, có giải thôi. Âm thanh đi. His side is going to be really important. Also, how T1 plays against this RRQ comp, because RRQ is going to be comfortable playing against T1's comp. That is a composition we've played before, and we played it to pretty good success. So the comfortability is there. It's going to be how T1 deals with that double drone from RRQ that is starting on the defense side. Well, we know all of the pieces are in place. We know all of the players are ready. It's going to boil down to how they're feeling right in this moment, because this is the middle bracket finals, and we're starting on Pearl.
Pearl over to Paper Thin and Achilles. You walk over there still saying we. Man's not on the team anymore. Well, he kind of is. Well, yeah, you know. I get it. In Not the no- past, yeah, yes, when you were the coach. But those days are in the past. You're an analyst desker now, son. Anyway, it's time to get into a best of 5. Loser here is going to have to play another one versus a Paper X who looked absolutely terrifying earlier in our first series. So you want to just go ahead and lock up that spot at Master Santiago right here, right now. Yeah, it's going to be rough for either team to have to play 3 days in a row, whoever that ends up being. Not the thing you want to be doing here, but that's the way it is. And, you know, especially for RRQ, having to play 3 best of 5s 3 days in a row would be absolutely brutal. So for them, I feel like there's got to be some pressure that they're feeling, no doubt. Yeah, no, there really has to be. And, you know, it's a fast turnaround to go from, you know, having all of this time to try to prepare versus Nongshim Red Force, put up a strong performance there, but then not be able to get it over the line, and then have to turn around and say, okay, well, now we have to do that same level of prep versus T1 with Munchkin as the IGL. That is a terrifying prospect, but let's see if RQ are up to task. Had the first ban, the first pick as well. They're taking us over to Pearl. So let's go ahead and get this middle bracket final started. See who can take that first step towards the first Masters of the 26th season. This is a map that nobody in Pacific wants to play RRQ on. It is a just devastating team to go up against. They've been really good on this map for a while, but, you know, for T1, feeling like Corrode would be even worse potentially for them. Yeah. And they've looked okay on this map for sure. So, you know, you at least give it a go, see if you can make some good adjustments, maybe get some good moments, but with the way RRQ pilots this, with the combo they have with the double initiator and the double info initiators, makes it really hard to, like, confuse them, get the jump on them. So I'd be looking for T1 to, get a hit? Yeah, he did. He got Izu. Izu down to 45, Jemkin to 50. Salvo sent to try to delay. Buzz, however, the widely script pass that just gets stunned up, however. As now the pressure into Hall, trying to flush Jemkin out, swings the corner, runs out of those bullets. Tries to go for the swap. Izu will be able to collect a 1, but Sparrow fast on the trade. This Meteor will be found. Monyet, solid headshot. Buzz just swinging out a little bit wider. Does manage to find that kill at the same time. Look at Cushy's awareness, but just doesn't have the shot. Munchkin breaking open this A side of the map. Buzz quickly just chasing in behind Stacks as the plant can come through. So 3v2. Chắc nên cổ vũ cho đồ mình yêu thích vậy. Take away this opening pistol. Explain to me how Munchkin wins that. It's unreal. He's Munchkin. Oh, he doesn't win that one, even though Xparrow was looking the wrong way. Checking in towards water, making sure he hadn't retucked elsewhere. Crosshair a little bit high. Sparrow still at 35 HP. Going to be finished off as Stacks finds the kill. Jump out of the window. Crazy guy now. 1v2, the Ghost, and just 40 health to try to make this happen would be a massive clutch to go ahead and jumpstart the engine for RRQ. So worried about another flank. Not being quiet about it. No, not at all. Still caught in hand, and Stacks will have the headshot. Nice. Opening pistol. Chưa of this middle gì final một không goes rồi the way nè. of T1. Yeah, kind of an interesting round, you know, showing so much pressure, getting so deep, you know, committing the Neon as far as they do, the Yoru as well. They have to double up just to take Izu down. But Buzz finds a huge kill there on Monyet. That buys a little bit of extra time, and that's the big one. Munchkin sometimes is just so gifted with that aim that he can have. It's an IGL who frags. Anybody who's been watching him for the last couple of years knows it, that he can win you rounds by himself. 3-player stack. Orb taken by Crazy Guy. Flash at the ready. Sends it out behind the tail. And it will be Izu able to collect the elimination. Meteor at the same time looking his way into Mail, but has gone completely unscouted! Ui! And Xparrow narrowly manages to get that knife. Vai nồi. Almost had a mess of egg on his Redo. face there. But he gets the kill. But I don't know if he's going to get another one. Ôi, 15 máu kìa, coi chừng. Was clearly decently aware of where it could be, Sắp but ca đâu ta. check Đây. back to see if he's gone around the world through the double doors. This does at least give the 3 remaining players the opportunity to try to go down the spike perhaps, but it seems like Jemkin still wants to try to get something through with that headhunter, but instead, well, it will just be
All the players getting taken down with Jemkin's position noted. Buzz looking like he wants to try to go for this one, but given that he's got the judge in hand, we'll just play it safe and allow for Jemkin to go down to the spike. Yeah, especially as a Neon. Having that judge there Ồ, nhất spy. bonus is really powerful. Only a little bit of awkwardness there. Meteor probably thinking to himself, I got knifed Chắc already? để How did this happen? It's only round 2. This little flash and go. Easy peasy. And even though Magnet hits the early Chắc shot, để Izu che was map able đi. to steady the aim. Vãi nồi thầy cười rồi. Loves what he sees. Thầy cười, trời ơi. Round off of that one, but perhaps a bit of damage to the mental inflicted. Exactly. Go for the emotional damage. You can't win the round. Thầy cười GVL. Something else. I bought B. I'm gonna push. On B. You. I'm gonna pick on. Looking for the slide around the back. Jemkin going to be spotted. Makes his exit, but does get tagged down low. 35 health remaining on the chamber. Maniat at the same time scouted. Có lên. Gambare. Spike still down in the spawn. T1. Here. Continuing to poke and prod. Maybe looking for an elimination before they go for the plant. Going to be at least the one player, but now confirmed 2 at dugout. Oh, now that you heard that, Odin, I suspect that you might leave Izu there to create a little bit of attention to keep it in place. That's a huge win for Munchkin. Nice. Massive one. Hay lắm Munchkin ơi. He is dialed in. RQ still leaning on the correct side of the map. Chemkin yếu rồi. 35 máu. Izu coi chừng. Izu ơi. Chemkin yếu rồi. Maybe even a 3-1 stack. Jemkin scouting out, but hear that movement, the trademark pop over by Art. Ui, mém được. On the swing out. Landed dugout before. Ơi. He's going to be there Odin. again, and they do. Buzz À. finds the reveal will come Bị through. scan rồi. Able to find the kill. But still, a player deficit. Stacks. Xong nhắn đi. Dodges out. Some of that spam. And the salvo, and they are just getting torn to pieces. Nice. Bonus already converted as Sparrow Em ghét Xuân Vũ rồi nên Xuân phải nói nhỏ nha mọi người. Yeah, T1 is picking up where they left off yesterday, starting to Đây, really look in Đây là form. Odin rồi. A couple of the teams that we really thought would be contenders here. Ui, In a little bit of trouble. T1 being one of them at the beginning of kickoff, but now they are sharp as hell. Meteor in position. Not going to be able to catch him in the astral form, but he's got the read and he's got the kill as well. What a punish into a spray down, Meteor. Oh boy. He's angry about the knife. Yeah, that he is. Vengeance is Anh thật cay rồi. Easier to start. That's just Anh cay vì cái chém dao đấy. Unbelievable. If he's on and like the rest of T1 is in normal mode, like then forget it. He just that means his calling. Yeah. And that's how he won the first trophy for this region. Right. And you know, Izu's been stellar. Meteor was unbelievable yesterday. Swing out. Ui, Buzz ơi. Get himself on the board at long last. Solid shot to put down Buzz, but Meteor on that lurk outside of A. Map này ô kia vắng hay. It's going to be a bit of a pivot call. Juggle the weapons away. This is kind of interesting. T1 has been kind of finding that first kill and then rotating away from it. And RRQ here expecting again that, you know, with Meteor getting one on the other side of the map, that T1 would feel more comfortable going towards A, but Đó chỉ là hủy diệt luôn. so we can see doing something a little bit different, even going for the dimensional drift here. Oh, Izu. Want to make sure. Did spot? He's going to double check it though, and there's the spam. So well read and executed by T1. Có để Pharaoh rồi. An open B site, Meteor noted on the lurk, and Good see heaven. Have RQ. They have their heads on a swivel. He encroaches, sliding down through water, clear of the dart, a tuck back over towards Halls. The Bucky able to find 2 kills. Jemkin getting another. Suddenly his weapons recovered, and now it's just Meteor on that flank, and the spike never was able to get planted. This round, even with the ult invested, somehow slips away from T1's grasp. Cũng trượt nữa. Here's the footsteps.
spots out the one, but Cushy will be able to have the headshot. And what a thrifty to pull off for Ôi RRQ giời to get their first ơi, round win. anh Thạch ơi. Yeah, wow. It's pretty good stuff from T1 in terms of getting to where they need to be, but once they get there, it takes just a little bit too long and they don't feel comfortable enough. You get that kill and it's go for RRQ. Got that Bucky. They're just not in positions to... Sappy. Yeah, that is nice. They're not in positions to deal with it. It's just kind of somehow unanticipated, but gotta be thinking all the time with a Neon on the server that there are going to be shotguns, especially on eco rounds, and you would love to spread out a bit more. Don't give it a chance to get those multi-kills. Sparrow trying to offer up some counter spray here, dissuade them from pushing forward, but like T1, ooh, not looking to be stopped at all. As Buzz somehow gets the weapon out fast enough. Hey, Buzz ơi, nice. Sparrow displaced this time, the plant able to come through. Lurk again enacted, this time by Munchkin. A world away, well out of audio range. Meanwhile, Jemkin watching for the Lurk to come through into mid doors, but be able to find anything there. I think the drone saw Izu. Sun invested, Buzz able to find one before the dart comes in, takes him down, Meteored out. His position known as just goes for the peak. Oh, so smart. Alarm bot doesn't need to go for the peek in on this angle, so Jemkin is going to be sat back with that operator. So T1 doing very well to get the readjustments, come in with a concise game plan. Shut down RQ, but that TP heard. Munchkin, however, slow crawling through the little gap, being able to find the punish. However, Hay. Stacks can. Nice, 3-1-1. nice. There's the Sova. Make sure they can't carry over anything. That's a massive bounce back for T1. Just turn up the tempo. Kind of realize one of your problems was giving RRQ a chance to get into that, anti-post plant position. This time you're just gonna take the fight to them quickly with a shotgun Neon of your own. And the way they have this crossfire set up there, so smart. Because you can clear that drone that comes out from underneath heaven. You've got Meteor watching the long angle. RRQ still has no idea, I think, that Izu was tucked in behind that pillar. So that's something you could potentially throw into a round in the future that they're not going to be aware of. Yeah, I mean, Meteor just killed everybody before they could really identify him. Exactly. So first time out call of this final, RRQ. Needing to find some control. The Thrifty was good, but being unable to connect that into a follow-up round win and now losing out on the operator starts feeling a little bit wobbly here. Start to question how much time is it going to take for these players to wake up, and can they wake up at all? Because they are running a gauntlet. This is the second of potentially 3 best-of-5s that they would have to play back to back to back if they can't find the win today. Yeah, and to add on to what you're saying, it's. Oh, he's having a blast. Oh yeah, Nongshim won. Now he's in the clear. Well, obviously, we know that I wonder his true heart is still with RRQ. But yeah. I wonder what exactly, what voodoo he pulled off to get rid of the curse. That's... yeah, like I said, we talked about this earlier. I think that so many generations of his bloodline are cursed. Ui, ui, ui. 4A. He gave the devil everything that he asked for. Rotate đi. Just want to add on, RRQ, arguably the best team in the world with an operator in hand, and to lose it that early, on this defender's side, is really feeling like it's going to hurt them. It's going to cost them 2 or 3 rounds minimum here. And it opens up a huge door for T1 to continue this snowball they've created. They're going to just send a lot of pressure, but, again, fast rotations could come through here for RRQ because they had pushed so far up A main. They're going to know, so they're getting there. It's just fast pivot, sending Monyet across. Once again, does have that Bucky, but this time an overdrive behind it as well. Lockdown, however, to zone them away, and now a Cosmic Divide as well for good measure. That's a deep one. That it is. They know that they can place it that far back because of said lockdown. So thrown out, trying to catch it. Glimpse here is the rush forward, and Buzz able to steady it to find 2. Chaos in the halls, Meteor catching on to Xpero as well. Just Cushy with a Phantom.
Vãi nồi, Fvelo kế từ thế này là sao? Kế từ cho team bạn à. Just have to save it. Might be the better play. Go, go, go. Oh, you hear that headhunter shot? Buzz nearly coming away with the Ôi four Buzz piece. ơi, này trai. Will scoop up the rifle. Buzz trên kẻ mà. Ủa, There's too much else to be done. phải nào? And even trying to go for the save, looking nigh impossible. Fvelo Given this còn flank nguyên. medium À, around the sorry, back. tôi không để ý. TP's back into the Không để ý là tower. bên trên chơi con Swings it. Astra. Mizu will be able to find the headshot with that Vandal in hand. So 5-1. Timeout not getting them a thrifty conversion again, but RQ now going back into a buy, a tour de force online for Jimkin. This is where we need to see them activate. Yeah, I think I see the idea here for T1 in their adjustment in the post plant to put Buzz in that tucked in position instead of, you know, a couple players holding further back to give Monyet that space. They want to wait for him to pass when he throws that fast lane and then challenge the follow-up. But he actually goes the other way this time. Buzz is just able to outplay him, so a huge individual win there for T1 and their duelist. Five ultimates to try to work with. You hear the pop, Jimkin. The tour de force dialed in on this angle. On the left-hand side is Buzz. Jump across. Gate crash now going forward. The flash turns it, has to TP back. Crazy guy. Finding some supplementary damage is going to be the Armageddon called in. But Stacks, he's got the Hunter's Fury. Crazy guy dead. Izu on the peak, finding Jimkin. Counter Hunter's Fury, looking for the kill, and Cushy will be able to get Meteor in the end, but it's still going to be a player advantage in the site. The most part open to T1. Do they know about Monyet? He's creeping forward into the nebula. Some pings coming down. They're suspicious about him. They can't hit fast enough there, so Izu ends up falling. Now in a parity. Trời ơi, Izu ơi. Jump peek, looking for the spam. Stacks only taking a tiny bit of damage. With this setup, it's 3 players situated more on this art side. Dark cleared, jump peek, relay bolt going through. Stacks able to find the one. Overdrive pop from Monyet. Fishing, hunting for Buzz, who's got a shorty of his own, just staying tucked within the smoke. Recalls it over to the Phantom, tagged away. Ends up getting taken down as Monyet finds the third. Body block on the setup. They do manage to get it up to half. Munchkin now, cheating forward, 16 health remaining. Here's the tap, he believes it, and he clutches it! Munchkin keeps the win streak going, 6-1 off the back of a Red Bull clutch. I don't even want to talk about what we saw on the screen. I want to talk about what happened off screen with Munchkin there. The whole time, he's watching B. He's watching long B, doesn't see anything. When they start getting space at A, he starts making his way through mid. He goes through double doors. He wraps in towards water, checks that. He's checking everything from behind them, watching for Xpharaoh, who's generally a really good lurker. And by the time it comes into this 3v3, T1 knows that it's all in front of them, so they don't have to worry about any of their flanks. They could try to take those fights in front, and they don't have to deal with any flanks, anything like that. And he's able to put himself in that position to clutch the round because of it. And smart placement with that gravity well. A little bit further away than normal. I think that's why the body block doesn't quite work. Ôi. I mean, it worked half, but yeah. After that. So now, hai linh, 2 một rifles, sai. 2 sheriffs, and a headhunter. What RQ have to work with to try to make another thrifty happen to get that second round win. As a drone will lead out. Izu. The gate crash to exit should he feel the need. Stacks at the same time. Just building up towards that next Hunter's Fury. He's already over halfway. He's going to be the one to slow creep up, tuck into that cubby. Drone at the ready, try to get the spot. Xpharaoh back of screen. Drone gets cleared out. Does she keeping Xpharaoh's position unknown for the moment? But T1 clearly not liking what they've seen. So they're going to go for a pivot. They have the spike handed over to the Neon. So they're doing this once again. Let's get that quick rotation going through. Jemkin, however, at main could play spoiler. Time starting to dwindle. Salvo. Buzz respecting that. Slides over, checking in towards main, gets the spot, gets the kill. Crazy guy dead at the same time. Meteor will fall. Monyet putting the rifle to use, but only for the first. Buzz finds the second. Now it's just Cushy and Xpharaoh. A 2v4.
4v2. Weapon recovered. Làm ơn. Back away. Have the Cam money đi, for cam the đi. purchase Hoặc going là into the đã next chết không được round. cũng được. Seems like they want to try to pull a rabbit out of the hat, but the gun Hay. barrel's already been spotted. Lâu một cuối, Munchkin rồi chúng sai. just snappy on Bắt the sai. shot. Hay. Izu will find the other from Yes, stairs. sir. 7-1. A lead already secured at the half for T1, and they are looking to balloon this one. Yeah, I really like the way that they're reading situations right now in terms of the drone gets cleared from the link side of B, and they're like, you know what? It doesn't feel right. We have no idea what's going on behind the screen. We have no idea what's going on in the back alley. As he forced a judge. Exactly. Hey, It's things like that, like that you 218 just phải have no chủ. information on, and instead of committing Oh to no. that, you 218 know, you rồi. probably pulled an extra player of RRQ over, tried on the other side of the map. There's that operator for Jemkin, but right now nobody there. Stacks maybe gonna challenge that angle. Drone first. Now he's not. Just having to back away. Look at this though. Look at their call. They're giving all this space in through B Link, and they're like, well, we haven't tried this yet. Oh, the double face off the drone. Very Ôi, nice. Munchkin. Rồi. It's Không biết Munchkin chịu. dealt with, so let's see what T1 wants to do. Usually Munchkin's on his own. So for RRQ, tough read, but they just hold their default 2-1-2. Moving too much. Just gonna have to get a clean execute here, but Kushi's already rolling over. Full flash connecting. Buzz. Did he catch a glimpse? I think yes. Swooping into halls and immediately dispatching Xpharaoh. Crazy guy able to find the lurk, so clears out Meteor. 30 seconds left. Can go on as well, so a 3v3. Jemkin Spike planted. still here at B long. Buzz trying Ui. to get damage Mới bắn through, chưa? can't find the kill. Stacks, however, holding the extremities, and Crazy guy still quite far away. Stacks not giving him an angle. In behind this box. Jemkin swinging, Izu watching. Salvo to try to force it, but Izu hits the shot. They hold their angles, they get their kills, and T1 Nice. continue to dominate. Nice. Yeah, they're just really getting a feel for things now. Nice ping reveal, a good little set play there, but on site here, Judge makes things a nightmare for Xpharaoh. Yeah, Crazy guy takes down Meteor. Stacks and Izu holding that crossfire beautifully. The angles they're taking there makes it so hard. Timeout. The final timeout call for this map having to be used in the first half. RQ well aware that they need to rescue as many rounds as they possibly can. The desk was talking about it, Ewok, even Autumn earlier talking about how this chamber can be used to help contain the double duelist setups, how it's come to prevalence across the world. But right now, T1 are rewriting that script. It's because of the way that they're using the information on the map. It helps when you're winning a lot of opening duels, which they are, or winning really important kills where there's like an isolated player that you can exploit in one way or another, whether it be to, you know, pounce on the opportunity or rotate to the other side. But in this previous round, it was they got information on where Jemkin was, and they went around that operator. They're like, you know, let's try the middle of the map. They're not, you know, they don't have a traditional sentinel, so B-Link has been pretty weak, and we haven't explored that yet. I bet we can get in there and sneak underneath this operator's nose. This time another attempt at a thrifty here as they're just going to be piling in. Crazy guy in range. Able to find the one, push the corner. Madiet takes out Izu. Crazy guy with a second, offers up a stun. And suddenly it's just Stack standing. A 1v3 spike in hand, and RQ being well slated to find that second round win. Still thrown out to main. Stacks' position still known, and Jemkin on this flank. 5 headhunter bullets. Stacks at 65. Won't get the spot out. Jemkin will just back away, leaving the trademark down. Stacks hearing this. Goes for the clear. Should allow for the tail to push forward. Yeah, Crazy guy now going to start working his way up.
Stacks going mid here is probably the best of bad options for him. He's gonna go to Art. Yeah. He's going to be able to maybe get something done. If he can outduel Crazy Guy, 30 they're seconds just left. expecting him to go to B, trying to challenge the solo player. Even then, off the tap, I mean, you might even just see, because Crazy Guy's so low, him go for an Armageddon, which is still going to feel like a decent win, even if they give up the Thrifty here. It looks like they will just look to play this together, saying, okay, we don't need to commit the ults yet. We've got numbers on our side. See if Stacks can work some of that classic Stacks magic. Just the one weapon able to be recovered, so the other two players still weak in the weaponry, but turns over, finds the first. Scanning ahead. Ui, Gone across towards Secret, looking to try to dodge out the concuss, slides over. The run down though, and Ui. Xpharaoh just strafes in with the Chạy frenzy. bắn chịu rồi. Diffuse to be had, a second round win. Found at That's long right. last by RRQ. Thrifty. It just takes a win on a scrappy battle at A main. And you've got all the right weapons for it. T1 commits to it. And you're hitting a good stun there as Monyet, slowing things up. You can get in with that Bucky. A couple trades here and there, but even better stinger play from Crazy Guy. Cushy following up behind it, so T1 just opt to challenge the weaker buy and pay the price. Let's see that. It's really what that boils down to. You don't want to give them too many more rounds. Now they're going to have that out. Now they're going to have that Odin. Still have those ults carried over, but you have a couple of your own here as T1. Considering going for that dimensional drift play, but they're just calling this one off. Maybe a read from Munchkin. Here. Wanting to On go what? towards this ace out of the map. I mean, They have no yeah. just gut feelings. Just, I mean, sometimes with Munchkin, that's really what it comes down to. Plant a spike. Maybe just not seeing the op holding the angle Here. towards B main. Spot on the one. Full disconnect away. On yet. Minor damage suffered. RQ needing to get everybody into position. Armageddon will go forward, clears out Secret, allows them to scale forward. Izu just flushed against the wall, dodging out of these salvos, but he's going to be vulnerable from behind. Có mày. Does get picked off by Monyet, but not before he's able to find Crazy Guy. Now, another Cosmic Divide. Invested Buzz, holding against the wall. Danger of getting knifed if he continues in this position, but will still be able to find one before Jemkin pushes forward. Trade on the Neons and that Hunter's Fury still available from Stacks. Counter Cosmic Divide, however. Tác ulti. Play, now just waiting on timing. Gets the first burst. Just sending it, trying to keep them off of this. The push now coming in. Meteor able to find the kill. Diffuser killed the retap. The time is gone. They just couldn't get it to half. Team Ace and another round win. No survivors in this one, but T1 still yet victorious. Now looking to try to make this 10-2 at the half. Yeah, the way that T1 is able to buy a ton of time here post-plant. You know, they have a Cosmic Divide, and even though there's a counter one, still that Hunter's Fury in the back pocket. Stacks of Munchkin playing very safe, very far back. No lurk attempted by the side of RQ. They want to go for the flood. That's okay. T1 can part those waves, no problem. Em phải đủ tiền rồi. Ping out, smoke right on top of Jemkin. Is he going to go for the push off the drone? Yeah, but T1 wise to it. I don't know if he's going to read that. Okay, Sọc lại Buzz is running him 36 down. máu, trời. Ton of damage. Yeah, I mean, Kim Kim còn 36 máu. had 36, 35 health, pretty much. Every time he's going for these peaks, the pre-fire. They're trying to sell it's a fake. They made a bunch of footsteps the other way. Well, RQ not fighting on that at least. Does allow for Meteor to try to slot forward, but if he goes to the corner, yeah, will fall. Ui, Jim anh thật dials in on ư. that angle. Now Hunter's Fury going to be coming through. Manya with the judge there at Halls, able to find Buzz. Spike now on the floor, and it seems like a 9-3. Those weapons will get grabbed up. 339 rồi, trời ơi. Just here alongside the screen, the smoke falling, and Jemkin quick to adjust, finds the kill as Munchkin about to be spotted out by the stealth drone. Would be an ace clutch from the IGL. And I don't think it's going to happen. RQ, though, not looking to overstep, not looking to get these peaks in. Taking their time with it. Nebula's just getting dissipated
high-low setup, but Jemkin with 3 will get Khó RQ rồi, the khó same rồi. flawless fashion. Much needed, but is it enough? Switching sides. Not sure. No idea what to expect now. But finally, you're able to get around with that operator that Chị thì bắn hay. finds you some success. Nice little counter there from Monyet with a judge. Able to keep Buzz from using the lightning fingers to do too much. Nice adjustment from Jemkin. Nice one, guys. Let's go, boys. We know what to do, but Halftime. A little bit of a pep talk there from Jemkin. You know, wanting to rally the troops there, saying we know what to do, but we're not doing it. And that was something that RQ probably felt like after yesterday. They had some opportunities they couldn't quite capitalize, and then their cohesion that they've been so good at, you know, in the first couple matches they played this year with their protocols, with their trading, things like that look so clean. Kind of started to fall apart against Nongshim, which, to be fair, that happens to a lot of people, including T1. But right now, I think this is just a really good macro game being called overall by Munchkin. It's had phenomenal reads for a lot of these rounds. Just a couple slip-ups here and there, a couple outplays. Those are really the only rounds that RRQ can boast about in that half. Was the moment. A very strong performance. Has had, I'd say, a pretty big return so far here this season. The early losses, you know, the Nongshim notwithstanding, still decent individually in that series. See here, RQ has won every map where they got a thrifty. Happened 3 times, so some consistency there. Let's see if they can make it 4. This is a 6-round deficit they have to try to claw back, but winning the pistol here would be the best way to start it off. Of course, you've got this chamber. 6 headhunter bullets to try to make a go of this as Izu posted up close. As a gate crash for an exit, but it looks like Jemkin's going to give him the fight, and Izu will win it. Wow. A lot of confidence for Izu. That's a big first blood to find. To get that chamber headhunter out of the pistol round is massive. Yep, you know that there's maybe going to be one additional sheriff on the other side, just given the way that RQ likes to buy in these pistols. So the heaviest hitting weapon already gone. As Kushi, swinging around the back, and Izu wanting to find a little bit more. Puts him to 75, but cannot confirm that kill. They're trying to be a little bit tricky here with this misinfo. A lot of times the Sova's not going to be on their own. But they're being a little bit slow about it, so it's keeping T1 guessing. That's 30 seconds remaining. Izu now starting to back away. 30 seconds have that gate crash set up to make a swift Careful, exit. So careful. we'll just play this out a little bit more patiently. Slides back. Bắn được Start Izu. hearing, yep, there comes that Đấy movement. Izu, trời ơi, tam binh đấy. Noted. Salvos start to fly. Fast lane set up. Izu holding close, swinging the corner, finds himself another 2 kills. Monyet in the back of halls, just enough time. Quay cái mồm nhé. Nào, To nào, get the nào, spike nào, nào, planted. nào, nào. There's 2 seconds to Tầm spare. đừng thua. As Buzz sliding forward Hay. will put him down. The pistol, both 30 on this rồi. map in T1's hands as they hit double digits. Woohoo! Izu. Love the position he takes. And the timing. He barely gets around that corner, and then he's hidden in a spot where the recon dart doesn't hit him because of the fast lane that, you know, Monyet creates. Most Neon create that fast lane. And then right as it's all dissipating, I think even a smoke there from Munchkin to help, but... And, oh man. Still a nice little play from Monyet, but I mean, the time was just so low that T1 just knows that they can just rush him down because he has to stick. That was beautiful from Izu. 13-7-1. Catching up alongside Buzz, who once again is going to be having a judge in hand. He's playing in close at A main. Nào, đừng thua. Đừng thua icon này nha. Cảm ơn. Wrapped up. Ôi, thôi tay. It'll just be a silent little drift away. Sport. No, okay, just pump fake. Seems like maybe crazy guy gonna rotate towards B, maybe try to sell a fake, send out a salvo, something in that direction, the stealth drone perhaps. Sparrow just cheating around the side, but does get spotted. Sending Buzz forward to get that peek.
that enough for them to realize? Well, not quite, but Buzz just ships it forward, hands the judge over to Mong Những. That's scary. Now, Too much damage in, but looks like RQ now this time are going to be committing to the re-wrap to B. Rồi mất cái Izu chết now luôn. TPing away. I mean, it's just a bunch of noise being made over here. Oh, it looks like they're going to just go to Just art. 3-1 split. Oh, Still going to be gambling the into art the heavy kìa. stack. Mong Những with his judge is going to have his work cut out for him. He's got to go huge. Alarm bot now set up at the base of stairs. And as that clear comes through, the salvos fly. T1 realize that they have stayed put on the correct side of the map. Meteor trying to get some spam through. Nothing found there, so spike planted. Reveal onto one. Everybody just drifts back over towards that stairs side. The judge up close. Will be able to find the one. Counter swing in from Stacks does narrowly manage to find that kill. Izu on the line with the Outlaw. Trying to cheat forward, trying to see if he gets a peek. Jemkin at the same time on the approach from main, but Izu finding the first. Crazy guy going to be taken down. Jemkin watching into main, finds the kill on the Jemkin. Now it's just going to be classic drawn out. The headshots found. T1. Hay lắm, T1 Keep 3 ơi. players alive, keep the Outlaw in play, and they'll get 2 rounds away from closing out Pearl. Little shaky here in some ways for T1, but as well that ends well, I suppose. Losing that judge scares the hell out of me. Stacks just barely able to track that down. Izu, I love the way he plays that. Knows that his teammates have his back. One on the defuse, one watching the ramp. He can just hold. He knows exactly where that Sova sent that drone from. Nothing else he needs to do but hold that angle. Rồi, ra bonus. Setting out. Nhấn trap B. B sharp, guys. On the main, guys. On the main. Chad, come B before beat me first. You guys walk A, guys. You guys walk A. Okay. Oh no, put start pit. Trying to draw some attention. Double walk to B. Entering now into club. They actually passed the Outlaw over to Munchkin here, so... Yeah, he's just got a Spectre in this position. This is... Eltron will say a nice little hello and force him to dash away. So gate crash going to be taken. Immediately goes sprinting back over to try to cover that side of the map. 3 players in a world of utility on this entry into the A site. It's a meat grinder here. I mean, just a little bit of tickle from those nanos, and you might open up... Especially with a star at the front, could just be that Gravwell coming through. Yeah, and into the Outlaw. I mean... Pop of the one. Ôi ôi. Considering a sprint across, it would seem, there was Mong Những. A bit of damage. Nếu mà hắn được ra bonus này là ngon này. Nổ. With that vandal, able to find Meteor. Munchkin, however, Outlaw delivers a kill. Quickly trades it No, back. no, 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 Chaotic here on the site. He's a jump in the dugout. Mong Những Rồi, continues to tôi ra thrive bonus rồi. for RRQ. A little bit of fight remaining in them as Izu. Ôi, khó rồi. Có được 2 súng là ok đó. Có gì hơn nữa thì được. He just opts to play this quietly, at least for the moment. These guys jump peek, not going to be seeing much. Mong Những ready for a counter swing. Now grabbed up, and Mong Những with a 4K. A solid headshot. Nice. Keeps RQ afloat, denying that map point from T1. Yeah, they're able to bait that utility just well enough that they don't take a ton of damage. Only one falls to the Outlaw. Some sharp shots from Jemkin here. Woo! The readjust. Fantastic. Clear the drone too from Mong Những. Exactly where Stacks is at. Yep. Hello, goodbye. Whoa. Nice one, Sharp. Nice one, guys. A lot to do. You got a snowball here. As RRQ. He's just going to have his ult. Mong Ñu's going to have his. The only 2 to speak of really for this round, but gives T1, I think, a little bit more flexibility, a little bit of space to play passively if they want, to play a little bit more retake thoughtful if they so choose. RQ, though, they're scaling so fast up towards B, and Meteor's just going to have to play this pretty cautiously, pretty safely. Buzz will be there, not too far away. Drone doesn't really give you much info here. I'm out of here. T1 being very scared of that B site. They're just saying, well, if they go A, we want to be quick to rotate there, but if they go B, you have that dimensional drift. Buzz now having to turn right back around. Seems like they're not fully convinced, but once again, util starts coming in. Meteor trying to set up the nano. In his position at tower. Spike gets
Dragged across behind the box, plant coming through. T1 just trying to get everybody in position to try to go for a retake. No flanks here. Full commitment forward towards this site for RRQ, and the dimensional drift is going to look to try to suss that out. Two players spotted the overdrive, going to be popped, and Mon able to sight Buzz out of midair. Solid kill found is Izu. Whippy on the back of screens. I know. Mon able to cover from behind. Comes up with the goods there, and needs a tiny bit of damage, but jumps back around the corner to safety. 2v3. The time starting to tick away. Meteor getting the spot, but cannot get the kill. Just be Munchkin going for the save as RQ maybe starting to find their footing. Trên xếp súng rồi. And this is just huge again from Monyet. Able to stop Buzz from being able to create that extra space. Like, if Buzz gets a little bit deeper, causes a little bit more distraction, then it's possible that Izu, when he TP's in, or when he gets out of his dimensional drift, isn't able to be quickly as dealt with. You know, they can't trade him as fast. Right. And he's able to do a ton more damage despite the minor whippiness. This is just huge right there. That just blows up this round. So great decision making, using that ult, investing it. Everything has to go for RRQ. Just give it your all every round. Nothing to hold back. No reason to. I mean, 21-12-1. Monyet over twice as much as Jemkin at the moment. He's running. Go, go, go. Been looking damn good. And now Bắn T1 chim hay. pass the rifle over to Izu. Still drone will spot out Munchkin there within the Cái gì smoke. bắn chim hay thế? And RRQ goes back to just being very cautious, very slow, very thoughtful. Jemkin will have that outlaw too to watch long beat. Give some opportunity there to make a rotation in that direction, but that's kind of what T1 is hoping for. A lot of times when you have better weapons, you're going to think B is a good site because of your ability to use those long ranges to your advantage, but T1 was hoping that that would be the case, but RRQ is feeling like Ôi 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 exactly đi what áp đi Munchkin áp. would be thinking, so we're going to go over to A. Maybe? Oh my god. Yep, pinging the check in towards water. This is just a check, or do they still swing back into A? Because if they end up Okay, good, good, good. overcooking, this could be costly. Meteor now starting to explore back around mid. Spots out anything with that Sheriff. 30 seconds Slotting left. forward, and he might be able to find a timing that Ôi, RRQ doesn't expect. Jemkin at the same time, though. Working his way forward at Halls, and Izu down. Cái buông quay gì ấy? Leaves a rifle on the Okay, floor. hay. Jemkin quick to draw at the shorty, shuts phải down nổ. Buzz mid-slide. Nhầm người rồi. Suddenly, Meteor Ôi will dép be bắn able to lúc find bớt one, but xuống he's đi. not going to be ready for Ah. X-Sparrow on that flank angle. So a couple kills to be found here. Weapons can be scooped up. At least the one. So Outlaw in hand, but not going to be doing the Ờ, most rao for eco à. you, Thôi không sao. given Eco the không money sao. on the side of RQ. So looks like we'll just utilize this, try to send it forward and maybe pull off a 2v3, but time is not really on their side. No. One enemy remaining. Quick work for X-Sparrow. Munchkin sending some prayers through. Ninja defuse? Come now, come on. Nope. Yeah, Grapple's there. Got a star ready for that. So Munchkin to die to the spike. RRQ to continue running this back. 3 rounds in a row. 5 to go to tie it up. Yeah, I'm curious if there's going to be a timeout call by T1, but they're going to let it roll. I think this round, again, you're just gambling a bit here as T1, it looks like, to my eyes. Just trying to be a little bit, again, catch your opponent off guard by stacking the site that you normally wouldn't with the close range guns, seeing if you can catch them a bit off guard. But I think you need to at least show a little bit towards Jemkin. I mean, I know it's tough because you know he's going to have an outlaw. He's damn good with it, but to at least maybe sell that a little bit more. But here we go, operator in hand for both sides. Chỉ còn 2 rau nữa thôi, làm ơn hãy thắng đi. The one ping out. Thì 38 hả? Deeper nanos, one's cleared with a shock dart. Drone's gonna see the turret. Does not see Meteor though. Plays back in secret. Spam the try to clear him out. Stacks at the same time. 3 fires. Lôi đoàn nha. Not too much damage dealt. As RQ just look to maybe back away, explore across the opposite side of the map. Leave Jemkin to his own devices with that operator. You're gonna hear this drone, thanks to Izu moving in towards Arts. You're gonna know that they were thinking about it. That seems to be part of RRQ's plan.
Try to pull that extra rotation. They kind of have, in a way. Izu's going to have to go for the lurk play. Another jump peek. No, he just swings out into the open. Thật ơi, Quickly chết làm takes him gì? down. Hunter's Fury Why able not to find start? stacks as well. What the fuck, A bro? concise hit from RRQ, who are looking alive and well, and Izu already starting to go for the save, as will Buzz. Munchkin once again. Looked like he was going to try to play towards the site, but has to back away. This is where it starts getting scary for Vãi cái T1. nồi, He cái gì grabbed Stacks' gun there vậy? and then left. Trời ơi. Anh Thành chạy ra No, cái it's very quái scary, gì? and it's just good little things that RRQ is doing here to keep T1 off balance, to keep them from being able to really commit to some of these site holds. That time it's that drone in mid that Izu's there for, and that actually makes them think that, okay, they're maybe pivoting towards B, we got to be ready for that, when it's actually just a re-hit towards A, and it catches T1 very off guard. Sliding forward, Cushy on the prowl. Izu here around the corner will be able to find that kill. Em biết mình xì rồi. Just picks up one, but nothing that RRQ can't shrug off at this point. I mean, you look at the money, a bunch of players about to be cash capped. It seems like the timer will start, so anticipating that this is going to be the first timeout call for T1. Poor Stacks just... Thôi, start chạy không được. Rồi time out. But again, it's a really good chess battle we're getting between these two Tama teams đầu on tiên. their attacker side. Like, they both have really good ideas on how to approach this map, on how to keep your opponent guessing, on how to keep them off balance. And it's a lot of the little details that you're trying to read into, that you're trying to get that extra edge. So for T1, it's often in these timeouts, a lot of Munchkin yapping. He has some thoughts about how he wants this to be played. T1 fans want to see T1 win. Came from Busan today. Thanks for coming up. It's a big game. And if they're staying the night, then, you know, maybe you can watch T1 again tomorrow if they can't get the victory here. I'm sure they're not hoping for that, Sure. but they might not mind. You know, make the best out of a bad situation. Yeah, exactly. That's true. You know, it's not going to hurt you to stay an extra day in Seoul. Get some good food. T1 ơi, em lại mấy anh guys làm got ơn his hãy off kết thúc stacks as lẹ his. đi. Và làm ơn hãy cẩn thận giùm em cái. Only a bulldog though for Cái anh Stacks. ơi. I'm banked up. Đừng làm em yếu tim nữa. Em bị bệnh tim. Pivots look like off the timeout call. A Meteor has to throw down a lot of utility here. Doesn't reveal the nano though. Oh, but that shot does connect. Stack's lucky to be alive. Down to 46 is Meteor now. Checking forward, but not going to be seeing anything through the doors. A cut of noise. T1, 3 players on the B site for the moment, but as that recon goes out, that might draw some interest. Does. Meteor at the very least. They have Izu posted forward with that operator, so that does allow for the rest of these players to still stay statuesque on the B site. All it took was a little bit of contact at doors, and they feel like B is going to be the tendency for RRQ. This is about to be a cluster potentially. And Armageddon also available. Crazy guy. Yep, you see it. He's got the switch in his hands. He's going to send it over towards Halls. Forces Munchkin forward. Buzz still situated, able to track down Monyet, finding the headshot. As a relay bolt gets dodged. Ui, đông nha, đông nha. It's now Cái đám đây hết luôn stray á. shots into the nebula, fishing for some kills. 25 seconds Câu remaining. thời gian, câu thời There is gian. not enough time to try to pivot this one. They're just abandoning the round. Ui, There's no Izu, time. Izu. You don't have a neon. They So don't yeah. have, I mean, Izu's also here. He's about to hear the footsteps. Turns back. Izu. And yeah, he was already Hay. so late. Spike down A. Needed about, what, 5-6 more seconds there? Hay. Nice. So- Rồi, một round nữa. One With, more. with plenty of money. Just one more. We'll just have to go for the save here. Match A point. bit of a head scratcher. One hell of a way for T1 to get this up to map point. Clearly, Hôm qua Macri Explode bắn from RQ as far as the 68% hết sót. forces Phải. available to T1 on this B side of the map. 68% hết sót. Phải Well, chủ. losing Monyet on that entry ends up rattling them. It's crazy how Đấy đó a là lot of tỷ these lệ hết rounds sót have come cao down nhất to trong which neon VCT kills the Pacific other trong ta. first. Who eliminates that space creator and like throws the round.
out of the other team's like ability to kind of prep and plan and execute the way they want. Ôi, ác kìa. And yet, vulnerable up, but nobody to punish. Had those shots been able to Cao come nhất through. rồi. Ui, cao nhất kìa. Meteor still has that guardian and is still Vãi watching chưởng. this angle. Kill found. Was thrown out. Relay bolt as well. Was hearing the footsteps. S-Drop bên DFM đúng không? No, he doesn't. But Hay. does he need it? Wait and see. It looks like the answer Ôi, is yes in the end. Rồi, Still, rồi. it's going to be good for two. nào, anh Thạch ơi, 2v4 to try coi to get chừng. this map going. Ui, coi chừng. As the shots from Xpero, Ôi, it's trời well ơi. read but not Đừng connected. chết anh ơi. Anh chính là khổ tụi em lắm. Pushing out, pressure on him to try to open up this side of the map, but the drone Không is sim à? chasing forward. Should just about be able to suss it out. Yep, has the spot. Hay. Munchkin tucked into Rồi, the corner. một người nữa Will be thôi. able to strike when least expected. Một người nữa. Rồi, Player's position known as Xpero. Izu. Drifting his way back over. Ôi, Izu ơi. The way he's dialed in on the angle. Xpero knows that they had given up The this timing. space at main, but Ui, 8 mình là trời ơi. Cái gì vậy? missing each other in this regard. Phải rồi, trời Izu. 8 mình kìa. Over towards that secret side, Xpero setting up his own divide. Trong flower. In towards flowers. Just tucked into the corner. Ui, They're in quả này. position to try to watch. Quả nào kêu quả trốn mình cháy đó. Wall to fall. The timing starting to get away, and there you go. Munchkin taken down. Hay. Backs in around the Ui back. giời ơi. Find the final Cậu kill. Izu ơi. 13-7. T1 faltering a bit here in 13-7. the second half, but ultimately coming well out on top of RRQ on Pearl. That's really Ôi, impressive trời ơi, stuff má from yếu T1 tiền coming vãi against chưởng. RRQ's map pick, a map that they are feared on. But T1 is starting to hit their stride, is starting to hit their form. What you would expect when this, again, just like Paper Rex, when you saw this roster with the minor adjustment they made, you instantly think Masters contenders. Not just to get there, but to maybe win another one. And now that means that we are slated to go over to Breeze, a map that RQ only played for the first time yesterday versus Thế liên quan Tấu Hài Nongshim. là Aside giống from tôi that, thì we đấy. haven't seen it since it was in the pool back in 2024. So, what kind of adjustments come through? How much they improve over? Trời ơi, cái pha nãy Izu kìa, quả đấy tam minh Esfero luôn đấy, trời ơi. Má nồi à, cậu Izu ơi, cậu làm tôi yếu tiền quá rồi. Over Paper Rex. And it's Munchkin piloting the ship, who used to be a master of breeze when he was on Gen G. It's, you would think it's going to be T1 going up 2-0, but you never know. I mean, it just could be one of those days where map picks go the opposite of, you know, what you expect, and we'll have to wait and see. But this is a phenomenal start for T1. Started to see some of the players maybe waking up a little bit, whereas Von yet they're present from the outset. A fantastic performance from him, but need to see more from the rest of RRQ if they're going to make a series of this, if they want to go to Master Santiago today. For now, let's send it back to the analyst desk to break down Pearl. That's right, Master Santiago on the line for these two teams, and T1 is one up in this series. They managed to take Làm ơn T1 ơi, đừng để cho tụi em gặp lại PDX nữa. Trời ơi, bắn cái kèo T1 với PDX đứt chi là 50-50 luôn đấy, trời ơi. Làm ơn cho tụi em háo được nghỉ ngơi đi. T1 9/10 post ban mà. Ui, 9/10 luôn mà. Một pha clutch thì chỉ có thể là Munchkin thôi. I do think the game plan from T1 was really good against RQ here, showing good understanding of how to play against the chamber as well as the double initiator and the double drone. They did a really good job to kind of work around Jemkin. Every time that they find him with the drone or they try to find him anywhere, then they try to kind of go to the other side. And it was kind of only Monyet in the server for RQ, to be honest. The other guys were struggling a little bit. There's a couple of things we didn't get the perfect round to show you guys, but in general, T1 doing really well of taking map control and then sticking around if RQ want to re-drone the area or get
the operator back onto the line, that they stick around and make sure that they can deny the information from the drone, because the drone is the one thing that's going to allow RRQ to have people on the line and to let them heavy stack over to another side. I mean, that's why you play this composition. If you want to play Teo Sova, it's so you have 2 drones to control the map. So if that information is getting repeatedly denied, Jemkin isn't getting onto those deep angles, then that's when this comp really starts to fall apart. Really strong macro understanding there from T1, and I do think Chamber can be a counter to that double duelist, but only if you give it the fights, only if you're contact bursting, only if you're walking into him when you don't expect it, and I felt like they were pretty diligent there for the most part, so credit to T1, credit to the coaching staff, credit to Munchkin. Absolutely, and you know, as we saw, Jemkin, he was hitting a lot of shots, but it wasn't enough to deal with, you know, the entry, for example, from Buzz, who would just run in with a shotgun so many times. And it was just also T1 just really disrupting the pace that RRQ thought that they would be willing to set. Yeah, the other thing, right, that is there, if you do have the ultimates and you have this double duelist in, and you try to run down the chamber or the double drone, right? Sova he needs to react if he doesn't have the to deal with a fast rush. The Teo also as well needs to all of a sudden take out his iPad and put stuff down, so the Neon can oftentimes pass through that, right? And the Yoru, if he's inside of his ultimate, then he's just going through as well. So when you do have ultimates, you can run this. Trời ơi, kèo này căng đấy chứ. Then you play like how we just spoke before this, right? Make sure your map control understanding is good. It's something. Ok, đừng mà đợi xuống nha, xui xuống toilet chút. And that's why they had such an easy time on Pearl. But T1 did show really good understanding of how to play against this double drone, and overall pretty impressed with how they played their attack side. And also Munchkin was just incredibly brave and ballsy so many times. I mean, we have to talk about Munchkin. We spoke about him before this match, and just about how strange he is as a player. Realistically, he's in strange positions all the time, and he finds so much value. He is this fragging IGL, and he makes decisions that you just sort of don't expect. Yeah, he's a guy we noted on it right at the start of the show, and on this clip we'll see now there's going to be A pressure initially, and the team's going to come back, and he's going to decide in mid-round, as an Astra, he's going to make sure that RQ don't have the B line. So if RQ have the B line in this scenario and they end up going back to A, they're most likely going to a stack. What happened in that round, if you guys want to go take a look at it again, is he decides that most likely they have information on the B line. He doesn't think there's the chamber because they saw the chamber around A like 10 seconds ago, 15 seconds ago. He's most likely not on the line there, right? My Astra is going to peek the B long and just one-tap the Neon. If your Astra dies on the attack side and you're running a double duelist, the round's basically over. It's such a crazy It's also in the reason he kills the Neon, right? He kills Monyet, and it's the reason they get into the A site, and there's maybe one or only two. That's the reason they get into the site for free, and this is things as a coach you won't necessarily teach. Is very hard to teach, right? Because mathematically it's not always the right play, but if you have that confidence, it's the reason also why they won the round. Yeah, it's that balance of risk-reward. If you're Munchkin, you can do stuff like that. Yeah. If you're Munchkin, you can say, guys, hold on, wait for my signal. I'm just gonna go take this fight over here, all the way on the other side of the map. As the Astra. You guys just wait, hang on. Okay, he's dead, go on. Yeah. But for RRQ also, right? Right now, if I'm Jovi, right? You also mentioned Munchkin's still doing that. When yet, if you get the kill there, that round is just over. Right? So there is opportunity as well for RQ to take advantage of these aggressive plays that you don't necessarily always see, that there's potential almost to win around from one duel, right? So there's potential there. I don't think it's over. So they could do that, but the problem was towards the end of the map, I feel like they were getting a little bit frazzled. In I believe it was the second to the last round, you saw how they had to sprint across the map because they realized that they were running out of time. And those are the kind of mistakes that you feel like that kind of, you know, back and forth leads to these kind of decisions. Yeah, I mean, I think one player that I do want to talk about here is Xfero. That was a uncharacteristically bad map one from him. I feel like this guy has had such an amazing tournament through kickoff. I think he's been their best player. Even in that game yesterday where they didn't end up qualifying against Nongshim, he put in a strong shift on this more supportive role, but he went missing in map 1 of Pearl. I think this guy has a lot of weight on his shoulders, and I want to see him rise to the occasion here, because if he starts to pop, that's how RRQ get into this game. That's how they get the win here.
Yeah, if he's going to play the same as yesterday, it's going to be over to the Viper. And his Viper, let's everyone remember, he did get the kill record back in 2022. I remember 2022 champs, I think. Oh, against Optic, yes. he got the kill record on Breeze. But okay, can we calm down, guys? Can we calm down and come back down to earth a little bit? First of all, it was just map 1. Yes. Okay, it's just map 1. I know it felt a lot longer than that because RQ's comebacks. But now we head into Breeze. And T1 picking Breeze. That just felt like a big moment in the face of RQ after what happened with them against Nongshim yesterday. We can see it here yesterday. They had a 1-11 defender side. It did not look good in really any way. There's no two ways around it. RQ this time will be starting on the attack, though. I do think their attack side looked a lot better. They started to string some rounds together. So I want to see RQ break out into a lead here and then have improved their defender side. There's no two ways around it. Things have to change there. No, I 100% agree. The defending side was very poor yesterday, but the attack side was fine. So let's see if they're going to stick with the same composition. That is going to be it. Monyet on the jet. The Monjet. The Monjet. The Monjet is still going. And the crazy guy Astra, it's something that is a little bit new. He played it twice yesterday. I think there's a couple of times when the util could have been a little bit more smooth. My gosh. Great, best. I mean, we're the region with the best signs. We just keep on upping the ante here with our signs for all of these teams. Yeah, I mean T1 though, they're looking to have another dominant game here. I mean, there's a reason they picked Breeze. RQ didn't look great at it. All these players have had a lot of success on Breeze. If they get this map, they will then, be one win away from Masters Santiago. We've got to see a rebound here from RQ. That is absolutely right. Does the second map go the way of T1, or will RQ redeem themselves here on Breeze? We'll find out as we toss it on over to our casters, Paper Thin and Achilleos. Alrighty, into Breeze we go. T1's pick. We can find a win here. It'll be them up to match point. RQ will have to really run the gauntlet and pull off a reverse sweep. Otherwise, they'll be falling down to that lower bracket to play another best of 5 versus Paper Rex. Yeah, T1. Lost to Nongshim, you lost to the eventual winners of kickoff here. Since then, it's been all T1 all the time, and they're in a good situation. They have to feel like, okay, we get Breeze. We've got ourselves a really, really good chance to get to Santiago. Oh, Munchkin. Looking to just clear out that drone, does get tagged, so they know that he's still around backside. Cuts over towards the half wall, and Izu may be spotted as well. Just gonna push through this one. Oh, it's gonna be the recon to clear, and Izu unable to find a kill, but Munchkin blind. They'll still be able to line one up, so Monyet gets taken down, and Jemkin gets tagged at 45. Buzz, one of the pursuit forward, looking for Crazy Guy, swoops in, but Crazy Guy holds his own. Xfero cleans up Munchkin, now to Stacks and Meteor to try to make a go of this, as Stacks guns down 3. The Sheriff ringing out in Crazy Guy's position, known and dealt with. 3 for 3 on pistols, T1. Rescue the opening round. I don't know what's gotten into Stacks lately, but he has been a hero for T1 on some of these pistol rounds. This is that Stacks we know and love. A great setup here for RRQ. The recon into the double swing. Gets the trade at the very least. It is a crucial fight on the backside for Crazy Guy to win against Buzz that keeps that flank there. Then this happens. Nice little readjust around the pillar. And that's another odd man T1 pistol win. That's a backbreaker for RRQ. That's hard to stomach. Drone forward, Buzz tucking. Clear coming in. Buzz just chasing in on a timing. Finds the headshot, looking to try to steady that hip fire. Won't be able to find the third kill, but it is damage dealt. I believe Xfero getting clipped through one of the others. But Shock Dart lobbed in, and Stacks continuing to wreak havoc as Izu with a Marshal of his own will find Cushy. So plant money might be about as good as it gets here. T1 currently in a position to carry over all weaponry. This Crazy Guy can find some more value. Staying tucked, the Nebula falling. Looking for it. Oh, quick exit though. Just
Not able to find that headshot. Izu gets out like a thief in the night. So everything carried over. Clean anti-eco for T1 as they start off Breeze 2-0. A nice little setup there. Have a player behind you to clear the drone as Buzz, so then you can get aggro, pop your dash, find those kills. Break the round open a little bit. It's a nice shot there. Gets a headshot too. I was worried there for Izu. I'm like, your gun barrel's going to be sticking out. Oh, just a glimpse there as well. And that is a narrow escape. Keeps himself alive. 4-0 start for Stacks. Buzz once again considering going for this peak. Might just be a similar play as the drone's going to come out. Needs to check over towards the side, but smoke's flying. Did it spot the jet? Clone will be cleared, turns to the flash, continuing to face forward, goes up into the smoke zone. Monyet will be able to find one, Jemkin with another. Site now broken open, and RQ looking concise in this anti-bonus. Spike planted. Portal closed. Time to trying to see if you get away with the same trick twice. Spot on one, Monyet going for that swing. Izu actually able to find it. Clone through the wall, which will fall. Xpharaoh collects an elimination, but Jemkin going to be finished off and previously been tagged up by Stacks. Meteor now on a 1v3. Seen crazier things, but his attention just going to be split across the board. So 3K from Xpharaoh will get RQ the first round win. So this time they don't fall for it. They've got the jet that can dash past to create that extra angle. Buzz has to make a bad decision. Opts to try to push into the smoke that Monyet sets up, but there's not much he can do there. I'm trying to obscure it with a different angle that you're clearing the drone from with Stacks a little closer, but good work by RRQ to dissect it, analyze it, and adjust quickly to the buy rounds. Munchkin with just a stinger, though. So the money here precarious for a lot of players, but 3 players in RRQ going to be sitting okay no matter what. It's a matter of T1 here if they can get this round. take flight. And they can stabilize a little bit in the economy. Monyet once again, dashing forward. Buzz, quick little exit over to backside, but space is going to be given over. RQ working their way forward for the plants. His Meteor's just a hair off finding Jemkin through that smoke. Swing into the corner, trying to flush him out, but Izu's going to be able to find both duels on the other side. Buzz on the trade, but it's a massive trade up. Cushy just clearing out that dart, looking for timing, but Meteor has the angle. Watched it, Izu just picks apart everyone. Hold the defuse a half, pass it over, take your pick. Stacks or Meteor both going to be one charge away from the ults, and it looks like they'll go for the Sova. T1 on the first buy, even with a stinger in hand. Able to find the round win because Izu goes nuclear. Let's see some of that from his angle, but just great coverage of the T1 players. Everybody doing their job, holding the proper angles. Woo! If there's anything that we've known Izu is great at, it's just these quick little pivots, little micro flicks to get the readjust. Knows every player's position. It's just like, I'm doing it well today. And you are, my friend. So pit available now for Xpharaoh, but get in, get the plant going. Still the dimensional drift for Izu to try to counteract it. This time Buzz going to be ignoring the clone, turns the flash and push out of the smoke. Get some damage through. Killing him on yet, but cannot find Jemkin. Hunter's Fury opened up. The Sheik fishing for a tag. It's going a little bit wide as Izu now perched up on the bridge. The pit going to be invested. However, Izu's still there. Cushy goes for the peek. He ends up falling, and Izu's just doing it again. Jemkin dead, mask on. Hunting for Xpharaoh, but Meteor's already found him. Crazy guy now. Very well known and very well dealt with. I mean, just forget it if Izu's shooting like that. Pack it up. This is just bananas. Again, this tight position from Buzz, and this time he holds for the clone. Oh my God, right as it's going up. And he wins on Jemkin, who's trying to swing. Meteor takes a tight angle there.
My goodness. My goodness. This is getting a little crazy. Xvero just... It really is. Stuck in the back of that pit, and Meteor knows it. See if RQ can some of that thrifty magic that they had in the previous map, but Buzz will look to shut it down. Quick peek out. Outlaw finds the kill. The Viper and the Lurk now dealt with. Drone leading forward into mid, but Meteor about to turn around and hit the jackpot potentially as they go jumping up into Nest. His eyes still on elbow. Stack's about to get caught. Meteor now well aware that they've been outdone, as Munchkin will similarly get picked apart. Cloudburst down. He's waiting for an angle, but the double Cloudburst actually keeps him covered. I don't think Monyet even realizes this at all. But now he pushes forward. He finds Izu, and Meteor's patience has maybe just cost him completely. Time's drawn for Buzz, and what a thrifty this would be for RRQ to double up the scoreline. Push through the Nebula, finds the first. Cushy taken down. Still though, 2 rifles in hand. Jemkin with a Sheriff. The updraft out. Buzz able to find one. Another weapon going to be recovered. 2 remaining players having those guns, and Meteor needing to do it all. Spots him, swings it, and Jemkin shuts it down. A thrifty confirmed. RRQ will find their second round. This almost feels like somehow the comms weren't either understood or given over to the rest of the T1 players here, because Stacks there should kind of know that there's the possibility that they're going to be pushing him with where Meteor was and what he saw. So I'm a little confused on that round, to be honest, in terms of just the mental preparedness of T1 and the communication. Yeah. But it also feels like maybe Meteor not considering it. He never looked over towards Nest. Maybe if he had, he would have been able to find both those players. Just dialed in on that elbow position. As Izu walkabouts down into mid, finding 2. Just a clone behind the box. As Xvero will be able to bring his reign of terror to an end, at least in this round. But you've lost out on your entry power. Munchkin tucked into the corner, going to be pushed aside by this drone, so has to tuck back. Bite layered in. He's not going to get caught. He'll be the one doing the catching as Crazy Guy gets picked apart. Unless Xvero can find something on this Hall's entry. Could just be screwed, and I believe it's Gun Barrel about to be spotted. Yeah, slow creep up into the headshot. Stacks has it now. Cushy just to try to tuck back and save. Buzz on the angle, saw him, and will take everything from them. No consecutive round wins to be found. It's 5-2 for T1. I mean, who needs 2 duelists when you've got Izu? Forget it. He's basically having like 3. Exactly. T1's running triple duelist. Oh no, not again. I mean, hey, Abyss is up next. True. And they haven't played it since the SVL when they did run that, so who knows what they're going to have, but okay. The Meteor Reina? Could happen. We praying? RRQ certainly are at the moment. Timeout call. Once again, necessary quite early on, a little bit later than we saw compared to Pearl. Yeah, it's tough. I mean, when you're just losing a lot of those duels early, you know, some of your entries are being pretty well read, pretty well countered by T1. Have to dig a little bit deeper here. Try to find ways to open up the map a bit. You know, you're trying to swing onto Izu, but he's just too good right now. Some fans with some Izu signs. Definitely liking what they are seeing here so far, because just feels like the guy can't miss. I mean, God, you're almost hoping that these timeouts just cool him down at the very least. Like, no matter what you say, no matter what you try strategically. I mean, and think back to when Izu first joined T1. I mean, a very different team, obviously. But how impacted he was. Yeah. Getting eliminated from kickoff. Yeah. Crying, you know, after the loss. To now just being such a dominant force. The growth from this guy, as well as his flexibility, not that he's been really
flexed at all. He's widely been stuck to Yoru because he's just so damn clean with it. Yeah. But he has that capability. That being said, as I big him up, he is going to get taken down. Find some damage on him on yet, but nice little shot to the head with the knife. Finds the kill, and Buzz considering a push, but has to make a swift exit. Ok, số quay lại đây. Pulls back away. Hunter's Fury is available and now will be invested. Interrupts the plan. Munchkin finds Monyet. Hay. Sparrow. Suddenly, RRQ once again are going to have to Đặt rồi, một mid. get this locked up, get this in play, and then try to hold the line. Buzz, watch your back. Ôi trời ơi! Or rather, Buzz. Chưa kìa! Shot. Hay! Bắt đầu hùng gỗ rồi. Đây nữa. Rồi, hay. That was the rifle gone. Kushi flashed out. Rồi mid cuối, last in mid. Rồi, man rồi. Not much more that he can do. 6-2, yes sir. Refuse to be held. I mean, they could just leave him alone if they want. If he needs to die, he will. They'll at least do him that service. Nice. 6-2. The T1, they are looking so strong. Well, you're able to shut him down. You know, just real quick to give people a little history lesson on Izu. Used to be on a team called Jadeite back in Tier 2 Japan. And I still remember now how a couple people I know from Japan wouldn't shut up about him, how good he was, and how they expected him to eventually be a superstar. You're seeing it this year. You saw it last year in their run at Masters Bangkok. On mid, guys. Don't take. Yoru B, okay? A bit of chaos at the start. Do get the spot out onto Izu, so Yoru B, I would start leaning into the A side. Another gate crash going to be sent over, though, so we'll be able to quickly join. Actually, no, it's stopped there in the archways. That's the problem with Yoru's, usually. Not in this round, but the ability to be anywhere in the blink of an eye. Meteor wants to smoke things off a little bit in front of him. Ui. No. Mid skin. Thầy cẩn thận. Hay. Hay. Kim ơi. Kim mặt. Meteor ơi. Riding alongside the wall. Kills found there. Sparrow. Ồ, đến đâu rồi? Now has to play inside of the pit. Mid skin. Trời ơi. Rồi hay, đổi một tiếp. Meteor still 3-2. finds Crazy Guy. Rồi biết đâu đó. Sparrow saw a glimmer, but still cannot win the fight. Sai. 2v1 now. Hay. Still in hand. Meteor finds Hay anh thật ơi. Already up to Nice. 7. I don't know how I feel about that peak by Meteor at the end, but he won it, so whatever. He was very low on health. Just feeling it, yeah. Great start to that round. You clear out one player. Munchkin just spraying and praying. That wall, Meteor uses it to gain so much space. They're just not ready. The Crazy Guy swinging, not expecting them to disrespect the Cosmic Divide like that. They are feeling comfy on T1. Drone comes in. Trying to keep this obscured, but now you know, so you gotta go. Meteor watching in case that gate crash gets taken. Lit up. Buying into the clone, the re-peek there. Monyet caught. Was finding the one with the operator. Meteor now the opposite side of that smoke, and as it dissipates, comes up with the goods. Crazy Guy dead. Buzz finds 3 with the operator. Flawless for T1. 8-2, and something's got to give. RRQ had to pull out both the timeouts on our opening map in that first half. Still only led to a 9-3 scoreline. They might have to do the same, but for now, looks like the timer's going to keep ticking down. And what's doubly concerning here is RRQ is I'm this high is the side rồi. of the map where you showed some promise yesterday on your attacker's side. This defender's side for T1 is smothering them probably out of this map, you would think, if they don't, in the span of 19 hours, have a better answer on their defender's side than what they showed yesterday. Dimensional drift, built up by Jemkin. Messes it immediately as Meteor tries to go swinging, but Jemkin just says, well, hey, shoot right here. We'll be able to find the kill. So a bit of a freebie going to be offered up by T1. They convert this into the round win. Shocker to the ready. Izu again. This man is just dominating the bridge.
That's his ult too. Has his own dimensional drift available now. That he brings this into a 4v4. Munchkin trying to lurk in around the back, and it's very good cognizance from Xpharaoh to watch for this. However, Buzz, that second layer, goes unanticipated, now draws further attention around the outskirts of this site. I'll handle this. Mask on Izu, chasing forward a 3v3. Cushy has that Hunter's Fury, but whether or not he can use it, no, he cannot. Such a quick peek from Buzz. Into a shutdown on Sai cuối, rồi gấp 4 lại đi. Chasing forward in desperation to try to find 92 rồi. but all he will find is a knife between his eyes. Another 3K for Buzz, another round for T1. Nice. It's just Izu is the engine that keeps this thing running, and he finds that kill. And this gives him the ult, and this gives them a chance. You don't expect this extra layer on this flank. Usually it's just Munchkin by himself, but no, it's the op too. And then because Izu clears so much space, they're like, I bet he's coming down this angle, man. I saw everything but that. He's probably there, just pre-fire it, Buzz. That's exactly what they do. It is so clean right now for T1. Ôi ôi ôi. Hay Buzz. Rồi chỉ xem chết. Ui. Unleashed by Cushy, trying to pin down this pesky Yoru at backside, but Izu is just sliding around, a smooth criminal escaping as stacks arise from arches. Ui, Buzz còn sống, ngon. Backside, rồi, 12 luôn, yes sir. T1 want to speed run their way into that Master Santiago Đó sai luôn. Great read on this last round as well. Munchkin is so fast to get in with just the extra time that Buzz and Izu can create by the nature of their agents and their own individual play. Look at this. He's like, I know what you're doing. You're going to go for a Hunter's Fury this round. I'm coming right down into you and removing that from the equation. Or at the very least, removing the player from the equation, even if the ult still gets a couple shots. Nice. Halftime, rồi. Everything that RRQ tries is either bested in the micro or the macro. Bested in the micro or the macro. Rồi mới ra tôi check mạng xong anh em ơi, mọi thứ nó đang bình thường mà đó. Miracle, is there some magic that Jovi and company have been able to work since last night? I mean, rồi. That's the thing of it. Hôm nay thế này không stream à? Jovi, Warbirds, I mean, maybe the only person getting less sleep than them, having to, prep for this best of 5 gặp sleep, OQ à. every damn game. Cày thế nhờ. Gặp OQ thì cơ hội đâu mà đi Master đây. That's unbelievable. Can't believe he needs sleep. Yeah, I just assumed. Gặp OQ thì cơ hội đâu mà đi Master đây. Maybe his batteries need recharging, but lại gọi là cái thế tình nghĩa à. Well, it has been 15-3 đến từ Meteor. Return to form for everybody on T1 widely. We've seen the steady match over match growth. Meteor at the moment having a whale of a time, 15-3-4. Trời ơi. Ok, bắt đầu. Jemkin's not going to be able to find anything. It's just crazy guy. Finds the first, can't find anything else. Ôi, vãi đầu. Ôi, khoan, chưa gì mà chết sạch vậy? What the fuck? Vãi đầu T1, bắn gì lại vậy? Their way onto an international stage, and Izu is going straight back into it. Finds Monyet. Observer, Prius, hello, can we look? Another dying quickly. Ui rồi ôi, cái gì mà lẹ dữ thần. Just crazy guy. Finds the first. Trời ơi. Vai nồi. Ui, cái anh ơi, cái anh bay quá. Because it just seems so easy. They're just coasting through this. Feels like they're in a dream. There's a buy up from RRQ. They go for some stingers and a couple sheriffs. Rifles, 2 big ones, Buzz, Meteor. Meteor in particular has been stellar.
Crazy guy. Try to hold a tight angle from the wall. This B site. Này, cho uống đá nhiều quá ho strong rồi. side. Mid left completely wide open, but T1 might challenge. Let's see what they see. A ton. Dash up to the top. Sheriff shot through, drop down. Crazy guy on the other side. Taken down. The Stinger able to find a little bit more damage. Ui, mém được. Pursues for a bit more. Ooh, Egon Bon yet will be able to find a kill on the stacks. You're trying to hold it down. This back flank as the drone goes forward. Stinger qua chân. Flash in, Cushy. Spraying and praying. Rewarded with a little bit of damage as Meteor up on top of the wall, able to find Xbarrow, making his way Hai backside. A 2v2. Meteor swinging around the back. Ui, chớ kìa. Takes Cushy low but cannot take him down, and Jemkin still there. Vãi nồi, thui cô luôn à. On him, the spike dropped at the front of the site. Ồ, đi một vòng. Munchkin in from behind! Hits the Red Bull clutch! Against the odds, against the expectations, Ui, all of RRQ's hopes, dreams, and efforts. vãi nồi. Map point in T1's hands. Rapper rất cho mình chinh tiếp luôn. This is starting to remind me of the feelings I had about Genji in 2024. The way that they win rounds they have no business winning. The way that sometimes they just completely have a read on their opponent and smother them out of games. Where individual performances can make up for mistakes and bad plays and bad decisions. It's like everything they touch turns to gold. You've got two of those players, Munchkin and Meteor, carrying that forward, bolstered by the rest of this team. Meteor is Hay, anh Thạch ơi. Bát sai, hay bát sai. Một City. Rồi. Hay luôn rồi, kết thúc luôn. 2-0. We can stick a fork in Breeze. This is T1's. Ơi, hai gần nha. Một gần. Double swing out. Sparrow. Minor surprise for him, but Meteor. Oh, get dinked through the wall. Hay, 2-0 rồi. 2. 9 maps collected so far for RQ across the một má nữa thôi. Yes sir. Tiếp vé đi Master gần tới rồi. It's one more to go. And that second ticket from Pacific to Master Santiago is theirs. And now you maybe going to be getting into your head here as RRQ. You know, we've done it before. We've come back when we've been down 2-0. We did it last year when we took Pacific over to Tokyo for our finals. Do they have some of that magic in store for us? Do they have another miracle for the Cái phản ứng của in store for us? Do they have another miracle for the fans in Indonesia? I don't know. It doesn't look good, especially mai là gặp OQ rồi, mai lại gọi là cái thế tình nghĩa rồi. RQ, they need the rally back. I mean, a reverse sweep at a best of 5. Mai lại nửa khóc nửa cười à. The first people to do it. Bắn thế này OQ sau khi được T1 trời. Hay là đang giấu bài rồi, cơ bắt 3 map sau anh em. Cơ bắt 3 map sau à. giấu bài à. Thực sự là tôi cũng rất muốn gọi là bay vào Ready Master, nhưng mà không phải là lấy cái tấm vé từ OQ anh em ơi. Tình nghĩa anh em, cái chat bền lâu. Ôi. Anh em mới vô cho em Rim xin một like như một lượt đăng ký nha mọi người ơi. Em Rim sắp lên được 99.000 sub rồi anh em ơi. Giúp em Rim á. Xong ngày mai bay Red bắn rồi mình lên 100k sub luôn anh em.
this scoreline here. Hai bim mà hello mày quay nhá. Thinking this just happened maybe 19 đang hours giải ago, rồi, trả except cờ lên cho mày for quay coi. instead of the comeback happening, T1 managed to stop it. Sắp tới master nhá, mày quay chuẩn bị làm việc giúp anh nhá. I mean, this map was open and shut. RRQ cannot figure this map out. We saw them start on the attack, a side where they were better, and we saw them repeatedly go A, I think thinking that it's a weakness of the composition, but T1 proved that wrong. They had a Vừa mua được con BC mùa bảo giá đã vậy. RRQ just not able to get the ball rolling. They don't look comfortable. I don't like the macro on this map. Không thì sao à? Không thì gỡ cờ lê mày luôn không hả Hà ơi Hà? Well, right now there's a raid boss. Alo Hà em. RRQ really are struggling to get everyone online. We see the kills are very single digit out there. Unfortunately, right now, for RRQ, they need to put this one in the backpack real fast. Yeah. And they need to remember Thật that sự là khó đấy em Ngang ơi, thật sự là cái thế khó đấy. Cái thế mà chúng ta không muốn với em Ngang à. Right now they just need to forget real fast. Cái thật. Because at the moment, cái thế nào tự nhiên ra ngay cái thế này. Oh, I was totally joking about the 15 map per weekend, but it could be possible. It's a possibility. I mean, it might be less if this ends in 3. Thật sự thế khó quá anh em ơi, ra lướt TikTok rồi. Lướt TikTok rồi. Don't look challenged at all in the series. Yeah, we just took a peek at what's happening right now in the holding areas of the Map tiếp theo hình như là players, but I think that, you know, easy. They're just coasting. Abyss à? very Phải. questionable plays there. On the side of T1, it was looking very clean. Yeah. I want to take us to Breeze School. Mong là map này cho Quang bắn được, tại nhớ lần cuối đầu tiên Quang bắn map này sao ta? Trận đấu với Fnatic 13-0 luôn mà, hủy diệt luôn. T1 would let them in, make sure that they don't get picked off, and then they would go for the retake. RRQ would not have a lurk, so the T1 did not have to worry about it. So the change up afterwards is RRQ gonna try to go to the left of the Viper wall. But in this round, there's so much Astra util, there's a Viper also, the adjustment's good, right? But RRQ yesterday, they struggled on their defense side when they would just let them in. Đợi 5 phút nữa. Against the Jet and the Yoru, it's very difficult if you play too close to the main or too close to the choke. So sometimes you need to let them in because otherwise you're gonna get picked off by the Jet or by the Yoru. So you play behind the wall, you let them in, you can let them plant, but you make sure that they stay behind that Viper wall so that then you can retake. The difference is yesterday there was a lurk in mid, there was a lurk coming from elbow, so the retake would then get disturbed by the lurk. RQ did not have that lurk. That could also be because Crazy Guy is playing the Astra. He's maybe not as experienced on it. Maybe they haven't had as much time on this map so far. So the idea is there, but it's missing some things. And that one thing about the lurk changes everything. The adaptation to go to the left side is good, but it's just maybe not the right round. The ultimates, and the idea is not bad. T1 are a step ahead. They have Astra Youth. Đi ngồi lướt chuột Viper V3 Pro thôi, là SE. Why is the Razer Viper V3 Pro so hyped up? I was watching some reviews and the glaze is absolutely endless. Damn, it's bigger than I thought. It looks like a G Pro Super Light. It's 55 grams, I like the shape, the glide is good, but you could get those things in other mice. What makes it different is the coating and the clicks. It's soft, it's kind of rubbery, and it absolutely sticks to your hand. And a big benefit of Razer being this massive company is that they can manufacture their own switches. And the Gen 3 opticals that are in this mouse feel absolutely amazing. Even the side buttons. Now, it's hard for me to recommend this for $160 when you can get a G Pro or a Hyperlight or a Beast X Mini for less. But if you have the money to spend or have... Đây là con chuột gaming cao cấp nhất của Razer tính tới thời điểm các bạn đang coi được video này. Ngày hôm qua thì Razer họ vừa ra mắt con Razer Viper V3 Pro này. Nói về build thì V2 Pro và V3 Pro ở trên tay mình đó là hai cái đẳng cấp hoàn toàn khác biệt. Cái lớp phủ chuột Smooth Touch giúp cho các bạn khi mà cầm ở trên cái sản phẩm này, các bạn sẽ thấy là cái cảm giác là tay của bạn đang sờ lên một cái loại vật liệu nó siêu mịn. Mình đã hiện cho các bạn coi cái phần texture ở cái phiên bản V2 Pro và V3 Pro. Các bạn sẽ thấy là cái con chuột V3 Pro năm nay á, cái phần lớp phủ đã được xử lý tốt hơn rất là nhiều. Để khi các bạn cầm
cầm vào á, nó vừa mịn tay mà vừa tạo cái độ bám hơn. Khi mình đè xuống ở ngay cái phần lưng chuột hay cả là hai cái phần hông thì con chuột này đều có một cái build rất là chắc chắn. Ở bên trong hộp của sản phẩm này đã đi kèm cho các bạn một cái dongle lên tới 8.000 Hz polling rate để giúp cho các bạn khi mà chơi game á, sẽ tạo một cái lợi thế rất là lớn. Mắt đọc năm nay á, nâng cấp từ Focus Pro 30.000 dpi thành là Focus Pro 35.000 dpi Gen 2 để khi các bạn chơi game ở trên những cái màn hình độ phân giải 4K vẫn không có vấn đề gì cả. Và nếu như các bạn đang chưa có chuột để chơi game thì làm liền một con này đi anh em. Đây là con Nếu nãy lúc hôm mà có thắc mắc mà lúc mà coi cái đoạn clip gì mà unboxing trên con V3 Pro SE đó, tôi thắc mắc là tại sao lại có thêm dongle. Nãy tôi thắc mắc chuyện đấy. Bình thường, nếu là bình thường đó là nếu mà cắt giảm 8K đi là người ta sẽ bỏ đi cái cục dongle đó luôn, là chỉ có mỗi receiver thôi, mà ở đâu lại có cục dongle. Nhưng mà chắc chắn là kiểu trong cái cục dongle đấy nó chỉ có được 1K thôi à. Kiểu người ta sửa trong dongle đấy chỉ để đúng 1K thôi, hay vì là 2K trở lên. Ra là thế. Chắc để em dongle vô để cho nó tốc độ đường truyền con chuột kết nối ổn định hơn ấy. Có thêm dongle nó sẽ ổn định hơn rất là nhiều so với mà kiểu không có dongle. Vẫn hờ đấy chứ. Tính ra giá tầm 2,6 cho con chuột đấy thì giá hợp lý. Tại vì đó là hàng lớn thì cũng không thể đòi hỏi được gì. Và còn là mắt đọc cao cấp nhất hiện tại của Razer nữa. Đối với low budget và kêu làm cái lời gì vậy? Ôi. Cái này thì tôi không biết nói sao nữa. Quyết ơi, tôi không biết sao nữa. Má trận này tiên quanh bắn bay thiệt sự luôn á. Bán độ à. Cũng không rõ lắm. Nhưng mà anh Rim kính cục bảo là kiểu kia đang giấu bài đó để cho bắn cho 3 map sau. Chắc có thể là họ lật kèo được hay sao ấy. Kia có thể lật kèo. Lật kèo có khi tới 2 đều luôn. Rồi chúng ta sẽ tới map 5 luôn á. Map quyết định luôn. Nhưng mà đối với một người như Su thì chắc Su chỉ chơi được 1K HZ thôi. Nên là chắc chỉ lấy Pro SE cũng đủ rồi. Không cần thì bản 8K đâu. Thì như đấu với Nông Sim thôi. Rồi map Ibis nè. Bà pha đó không biết còn bà pha không biết vẫn còn đang online không nhờ. Bạn Free pha bản hẹn là ngày mai chơi Shinova là hôm nay nè. Phe pha thì đúng không ta? Phải nè. Chưa thấy có server không nhỉ? Đó, chơi đi. Không có server Discord à? Thầy lại chơi Astra tiếp. Rồi, chơi thôi. We're gonna find out if T1 can close this one out or if RRQ makes their comeback now. Over to Abyss with Paper Thin and Achilles. This one is for all the marbles. Vừa nhìn thấy Minh Trinh chơi Astra. Bớt lại chơi không, có khi Izu lại chơi Euro tiếp quá. Đúng không ta? Start meter. Meter chỉ xe. Sao cái này? Ê, cái này giống y chang cái trận đầu tiên nha. Trận đầu ra quân. Trời, Meter anh Thạch chơi quay lên hơi lạ lắm luôn á. Rồi bớt vẫn là con bài quen thuộc Euro. Ôi
Izu biết line up cung Sova nè. Ôi ôi. Rồi chạy vô kịp thời. Đây đây. Hay! Anh Thạch ơi! Ui ui ui. Hãy start ơi. Bên kia, ủa team mình chơi á. Cũng bình thường, hai lít tưởng là nhìn thấy thay ni chứ. Ôi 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 ôi. Izu ơi, Tam Minh. Một sau lưng đấy, anh Thạch ơi. Ôi Tam Minh, chịu rồi. 4v3, ok. Cảm ơn, đừng thua. Hay, một nữa. Boss ơi. Một qua kia rồi. Ồ, sội ông hai bình. Rồi hai xuống luôn. Rồi, nữa. Hay. Yes sir. Đây rồi, cơ hội đi master đây rồi. I mean, they're just running rings around him. They're winning in literally every aspect possible. Just feel like a broken record saying it. It's been Nice. Nice. Sending a player in, drawing attention, cutting back the other way. And RQ has to bite on it with how deep Meteor got. Bắt đầu cung kỳ đế làm gì trời? Áp mắt cung kỳ đế luôn á. Thường người ta sẽ cung vô sai, mà này cung ở main luôn. Chem kênh nhìn ở main B không thấy rồi đó. Ui, họ đổ tay bên B. Họ tay B rồi. Mình kênh cẩn thận nha. Họ đổ tay B rồi. Ôi no, đừng đi về B. 4B hết rồi. Trời ơi. Ôi, rồi. Vô A lẹ. Vô lẹ, 1-2 bên đấy. Rồi ok, rồi. Đây rồi. Rồi họ. Ôi 4 flank, ôi 4 móc luôn, móc từ nhà luôn. Coi chừng nha. Meskin ơi, coi chừng. 4 người nha. Làm 4 người nha, coi chừng. Careful. Thạch ơi, đừng để mất Vandal. Không được mất Vandal nha. Hay, rồi. Ê, đừng vô sau, rồi. Hay. Yes sir. Vậy mới được chứ. Hello papa nha. Flawless luôn, ngon. Ôi boss bắn kìa, flick kìa. That's one of those ones where you just say, oh, we didn't get the good read. Our gamble didn't work. Let's see what they have to say. Hay. Một sai nữa. Ba sai. Ôi chạy được kìa, cay thế. Nào. Cẩn thận nha. Hay. Bắt được biết rồi. Haven't cuối. Hay. Robot rồi. Yes sir. Trời ơi. Robot rồi.
Hay quá các anh ơi. Em tự hào về các anh quá. The saturate initially from Mong, yet. No, Buzz gets that huge opener on the Jemkin who's holding top box. Just gets Ui, trận này boss bay rồi, bay rồi. Trận này boss bay rồi. Yeah, he's just along for the ride. Ôi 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 ôi, bốn đây. Chúc một pick nha, rồi thấy rồi, ok. Thấy không tin rồi. Ôi 4A, coi chừng nha. Lỡ anh thật rồi. Mà cũng được bắt sai. Hay. Hai bên. Ủa, mít kìa. CT. Hay. Ok, móc một súng mà không sao. Đại sư. CMN bán độ à. Ôi. Này không biết là nói sao nữa. Ui giời ơi, Mong Jacuzzi xếp hàng kìa. Trời, pha này Mong Jacuzzi đứng một hàng luôn mà, trong smoke luôn. Một hàng đứng ngoài smoke, một hàng đứng trong smoke. Trời ơi. Kịp bản này quen. And now Meteor's got his ult. I mean, you have so much ability to gather info. Again, something that T1 vô địch Master đầu tiên, rồi chót mất vé không đi Master lần 2 và Cham. Ủa T1 có mặt tại Champion năm ngoái một lần rồi mà mỗi tội là thua team Heretic. Mỗi tội bị lại chung với OQ luôn. Họ được Dedetor đập vào top 4 ở trong Master. Phải, trong Champion chứ. Tôi vẫn nhớ pha ông không biết nói sao với DH. Đúng rồi. Tôi thấy DH cũng có nhiều pha. DH có nhiều pha cực kỳ lỗi lịch sự luôn á. Rồi xong luôn. Rồi 4-1. Rồi 4-1 rồi. Body block, held the half, recon now gonna be lobbed in, getting the reveal, kill on a crazy guy. Somebody else has to pick it up! Ui no. À, mém được rồi. Mém được rồi. Nice try. Bắt đầu 4 súng là ngon rồi. Nice play by Xfero as well, but a good flash that backed Meteor off the angle. Stax has to try to fill the space, but Cushy just a bit better. There were no shock darts used here, which surprised me a little bit. I thought Izu might let loose with a couple of them, but just felt like they need to get it done with the guns there. Let's see if RRQ can start bouncing back more. But look at this Buzz. Ôi, Mong nhét. Skin ơi, có chân. Luôn rồi, biết được skin rồi đó. Ôi. Forcing that position. Meanwhile, Jemkin just lurking forward here at A main. It's one charge away from having a dimensional drift available. P exit. Maybe trying to just fake this towards B once again. They will ready to get stacked up. And it looks like, yeah, they want to try to sell this. So Buzz is going to rotate back in. Another smoke cycled down by Xfero. RQ for the moment have their forces in the right position. Creep in, Jemkin takes Meteor's head off. Critical kill found. Player advantage now for RQ as they look to get 2 consecutive round wins. Buzz can spot out Crazy Guy. Crazy Guy's one tap to the Outlaw. A couple players are. But some patience being shown. Mới anh thật rồi. After losing the Waylay,
explore towards mid. 30 seconds left. No, actually just cutting in towards window. Shot across. Ồ, thầy chơi tâm 1422. Their way back over. RQ on the peak into A main, going to realize it once again. Ôi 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 ôi. Played around the map. Bit too well. Munchkin now. Mình kinh hỉ. Ui ui, bắt được hai người. Bắt được hai người là ngon nè. Hay. Còn nữa, hai người cuối. Ốp. Rồi bắt được một, rồi, yes sir, làm 3 rồi. Hay. Hay lắm mình skin ơi, ngon rồi. Bắt được 3 ngon rồi. Rồi quay lại được cái thế 3-2 rồi. Sure, you've got an orbital strike. I mean, suppose you can send it to Vizu. Pops the Hunter's Fury, but that's not going to happen. Because RQ have to go for the save. Ồ sếp à, ok, sếp luôn. 5-1. Yes sir. Hard to imagine. And it's just an unexpected maneuver. This time, it's Munchkin sneaks his way up mid. Didn't sense any presence in there. That part of the map really hasn't been paid attention to at all by T1 except to watch their Bản đồ side of the rõ. map to make sure there's no lurks. This is the first time Không biết cái này phải bản độ không hay là do phong độ bên OQ nữa. got this and Jemkin gets It's a 5v4 until Munchkin does this. Yep. Rồi time out. Tao bên OQ. But take the early timeout. Tôi không nghĩ là đây là bản độ cho lắm. Không phải bản độ đâu. I mean, one of the things that we didn't even really talk about was how this map looked the last time that T1 played, because it was a 13-0 when they played against the SVL. Triple duelist, and yes, they were playing against the Fnatic. It didn't have Boaster. It was Crashy's IGLing. Boaster was sick and under the weather and it wasn't in the country. But they still had such a good understanding of how to play the map, and they're showing that again. Yeah. They're doing a good job of some push and pull on the map, you know, recognizing the open space, going for space they haven't claimed before. Like, they're really exploring a lot of different parts of the map. And I'm curious what the adjustment's going to be. And they're also just winning individual battles most of the time, which is causing RRQ just huge. Tháng 5 là cái game NTE ra nè. Hình như xu nhất là ngày 20 mấy á. Ngày 20 mấy tháng 5 đó là NTE ra. Mid hit, expecting maybe that the adjustment from RRQ would have been some mid pressure, but now you've gained a lot of ability to work the map. Spotted one, Munchkin seeing a bit as well as Mon yet. He's just jiggling around the corner, trying to see if he can get an idea of the forces of T1 in their position. Stacks with a peek out. Connector, but force an exit as well. Because T1 already has that mid control, you can't re-establish a main control. It's an easy re-clear because you have to worry about that window position. So RRQ just has to rely on T1 making a bad map read now. You have no map control here. You have literally zero. Xua thắt game mà 3Z này. Utilizing these gate crashes, trying to get some information, but Có gì là lát chơi Shinova. Coi xong trận này. Ui giời ơi Izu. Rồi ok. Đó 1 luôn. Chơi Shinova cho đến bạn pha kia vô luôn. Số hết bạn pha này chơi được mấy 2 tựa game là sao ta? Có Shinova đấy không phải là nói nè. Có còn Liên Minh thôi à. Ôi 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 ôi. Nào. Hay. Hay. Ui. Ui anh Hạnh em có A rồi. Rồi biết bắt sai, biết bắt sai rồi. Nice. Ui anh Hạnh stun 3 người luôn mà. Nice. It's just another great read from T1. If RRQ challenges mid, you've got the abundance of force to do something about it. Hey, you get the one pick off the orbital strike, but the whole time in the back of my head, I'm thinking, oh, Meteor's still got his saturate. If he hits a good one, and he damn well did. Nice, anh Thạch ơi. That's it's a cold killer. He is. Always has been.
That's why he's on MVP of Masters. Got an op for Jemkin. Got a bunch of ults. This one has to go for RRQ. Solid Star's position, convergent paths. Connecting, they're looking for that Hunter's Fury as well as gets cycled forward. Hay. Rồi bắt được 2 luôn, ngon. Ngon luôn, ngon luôn. Ui. Vãi rồi spam luôn mà. Ui, hay ốp, Heaven. Ui giời ơi, mém tí được rồi. Rồi hay. Xin cuối. Rồi mất cái ốp luôn. Ôi, một máu. Hay. Bắn súng luôn, rồi. Just brutal. I mean, literally everything. He gets the spot on the way in. That's how he can guide the Hunter's Fury up there. What great awareness from Meteor. They capitalize with the ult. They're expecting the next barrel with the Hunter's Fury, and then they're like, oh, wait, we hit him with the convergent pass. Just hit that guy up there in the ropes. And now you've got all these ults and you got sheriffs. Got to get some openers. Got to find some advantages to try to use it, or just press it on a retake. I don't know. Rồi, đội hay trong smoke rồi. Có thể sẽ không còn nữa. Hay bắt được. Ui, bắt được thầy tiếp luôn. Rồi hay luôn. Ui. Ui, mém được rồi. Còn sao bớt rồi. Nào anh thả tới. Chém King có phân tôm rồi. Chờ boss land mà. Hay. Sai cuối. Có rồi Jemkin ơi. Sao mà né được. Ui. 51 máu. Hay. Nice. 18 rồi. I mean, RRQ has got to try something very different here, something unorthodox. They got to get aggressive at mains. They can't let T1 get into post plants. There's just too much util, but anything you try is just being thwarted by Meteor. His entries on the waylay have been so good. He's getting so much value out of the saturates. They're just, yep, another day at the office. Timeout. Well, yes, puzzled looks for RRQ. 3 rounds separated. Once again, forced to use timeout cuối của RRQ nè. In this first half after round 9, it's just like we saw on Pearl. Same exact scoreline. I mean, few smiles here and there on RRQ, but a few looks of just absolute confusion as well. Just not knowing what hit them. And did not expect this at all coming in here today. I mean, I thought this was going to be an absolute slobber knocker. I thought this was going to be back and forth the whole way. Two really good teams with really good protocols, really good IGLs, really good players. And I mean, to peel back the curtain a bit, like, you don't enjoy this. No, we do not. You know, even in a 3-0, worst scoreline you can see as a caster, pretty much, and at least want it to be close 13-10s and 13-11s. Doing a thing. Gonna be looking for a trap setup here. As Saturate will connect. Hunter's Fury gonna go out, and well, that does leave Izu rather to the Ôi, bắt được Izu rồi. So a good little trap play. Solid start for RRQ. Needing to see more of that. Need to build
off of that early pick. Yeah, it's exactly what I want to see. Because now you've got map control. Now you've got big ults. Hey, you bait the drone out. See where he's retreated to, and the drone also gets a spot. Goes deep enough to clear out Meteor. This is kind of a tough read for RRQ right now, though. Even though Munchkin's somehow gotten all the way up into the back of B site. They send out a salvo. They hear the exit. They know that they caught Jemkin in position. Oh, they know. Munchkin, yeah, they are reading this well. Ui, một đầu biết chịu rồi. With a headshot, but cannot confirm that kill. Một giết yếu, 10 máu rồi. T1. Odds against them now. Try to keep this win streak going. In the RQ. Ôi, anh Thạch ơi, anh Thạch ơi. As they saturate onto the corner, he's able to clean one up. Nothing more for Jemkin to try to do there. Stuck into the dimensional drift. Will be able to pull back. Off in hand. Buzz finding one. Stacked up a tower. Gets the pivot over the side. Ui, bắn chưa kìa. But it's just 11 HP remaining. The 1v1. And Jemkin pulls off of it right. Ui. And will be able Nice try, nice try. Chịu rồi. Nice try. Pound for RRQ. As they're going to be looking to make this a 4-8 half, but once again, just like the round win, all the way back in round 5, it's just one player left standing. It's still so costly. Yeah, the early round advantages you're able to create with the space make this round possible, but it does not feel good. And you read Munchkin's lurks, that's great. One of the problems is Meteor reads your play with the dimensional drift beautifully and feels like he was going to be good for 2 there at least, and then that's probably T1's round, but Stacks almost gets there. Had a moment where he had the head. Here you go again. Gain that space. Get aggressive on this defender's side. Keep T1 on the back foot. 3-player stack in the mid. Sparrow holding onto the operator. Dimensional drift though from Buzz. Oh my god. Right up over the top. Armageddon shoving them away. Just ride that red carpet. Ôi, một mid. Now peek in. Munchkin ơi, có chân. Baby door position. On yet trying to check out towards that attacker spawn, but Munchkin is just so deep, pulled back. He does not get spotted. Buzz, however, going Ui. down. Looking for the scale forward now, and Meteor. Ui, stun 3 kìa. Ổn thế. Finds the 1 kill on the Jemkin. Is causing a divide now. Tries to lock them out. Izu surely spotted, but still is able to dispatch him on yet. Looks for a little bit more. Ui, Izu trời ơi. Holds his zone and Stacks can't get the weapon. Trời, còn giờ súng chịu rồi. The last one remaining, working his Munchkin. way forward, setting up the grab well, the body block in position. They're looking to just hold. Biết bà này rồi. Munchkin has no damn idea. Ui. The defuse comes through. Still slow them from building up a bankroll as he takes out Xpero as well. Going to the last round of the half, and it's RQ now. Very real chance to try to make this that 8-4 scoreline, but they lose out on the operator. I was genuinely wondering for a while there if Munchkin's keyboard had disconnected because he just sat and spawned for forever. Took so long to get there to try to help out. You know, obviously that's part of the plan. But still, breath of life for RRQ. Starting to be a lot more confident, a lot more understanding of the map. You know, Buzz, I think Buzz gave away the script there. I don't think they realized he had tucked in events, but he threw out a clone. That made the read easy for RRQ as well. Something to go back and think about for T1, but chance to get this to 9-3 or 8-4 for RRQ. Không, chưa biết về chỉ có One more to go Munchkin. here on this defender's side. Jemkin seeing nothing there. Make the call. Start rotating in towards this A side of the map. 3 players in position to try to hold the line. Has to be a good hold here. Revealed salvo in the backside. Crazy guy just staying tucked. Concuss not going to connect. Meteor up and over the top, sending out the saturate. Buzz Hay. storms forward, shorty in hand, able to find the kill. Looking to try to slip the net. Here's Crazy guy, but Meteor eventually. Sau lưng Thạch ơi. Xpero as well. Jemkin now striking, making this presence Hay. known, but just too many targets around Cuốn mid, that cuốn mid. corner. Cushy now, a 1v4. Bà chính. It's T1 looking to make this another 9-3 scoreline, much like they did on Pearl. They shall.
Everyone perfectly in position. And RQ, they need this pistol more than they ever have. They have not gotten a single one throughout this series. 0 and 5. Oh, they can layer the stuns too in this comp. You know, with the Waylay and the Teho, you can cover so much space, and because there's spots, there's reveals as well. You've got RRQ on the back foot the whole time they're backpedaling. And they're just throwing stuns in the smokes, throwing them underneath sight. That allows Meteor, because of all the chaos, just get up on that bridge. No one even knows on RRQ he's up there, because he dashes into the smoke. No one even knows on RRQ he's up there, because he dashes into the smoke on top of the box. Everybody's playing underneath this time, because every time somebody's trying to play on top of the box, they've just got wiped off the board. 93 còn cứu được không anh em? 93 kêu cứu được không anh em? Starting to worry. Da, thực sự là rất là không muốn gặp Break ấy. À nhầm. Thực sự rất là không muốn gặp OQ ấy. Why? Dớm anh em ơi. It's just bizarre. Yeah. It really is. And he looks like he's getting ready to, like, go play the drums with those drumsticks. Like, it's like, or they're like maracas. Like, I'm going to Santiago. Like, let's go. For the T1 faithful here in the audience, it's been a very good showing thus far. It's 4 rounds away from punching that ticket. The loser. Nào cố lên. Bắt lại được, chúng ta vẫn còn 3 map còn nguyên OQ ơi. 3 map còn nguyên cho OQ nha anh em ơi. Làm được. Bắt đầu sử dụng drone vào check rồi. Đây là tình huống kê up down và đây ui sờ móc vào để cho vị trí của Mong dẹt. Deep position from him, crazy guy just turning back over. Try to watch this spot. Ôi, anh Thành móc. Ui, ngon. Ends up falling, crazy guy needing to try to clear this out. Ôi, thầy không biết rồi. Jemkin up and over the top, Meteor trying to find the kill. Out Buzz. No casualty as Jemkin will end up falling, and Munchkin will clean up the rest. 6 pistols per 30 rồi. in every single half. They hit double digits. 3 more rounds to go. Bà ra thôi. Bé sắp gần tới nơi rồi. In terms of don't overstay your welcome on the site. Let them throw their util here. We've got what we want to play for retake. We've got the space we want. We're coming from literally every angle possible onto this site. Be patient. Wait for your moments. The individual play is through the roof. And RRQ is just stuck on the site trying to win gun battles that T1 is not offering. Buzz and Meteor are going absolutely crazy as this double duelist combo. The mosquitoes are biting. Cycle forward, Munchkin trying to escape. Bucky clipping him in the back of the thigh. Falls down to 70, but is alive. Moniette needing to refract out. Izu there at the tower, spamming through, trying to find a kill. Eventually will be able to get Expero, but Moniette trades it back. Still situated there on the ground. A very solid chance for RRQ to convert this. Saturated to the corner. Jemkin gonna be hindered. Jump out of the smoke. Cushy looking for the turn. Only able to find the one. Moniette continuing with that Bucky. Finds a little bit more value as crazy guy trying to get it done, and he will. 2 kills with the Stinger. The force ends up working in their favor. 6 rounds to go for RQ to tie it up. Yeah, I think this one actually T1 overthinks a little bit. You're watching Munchkin up in vents looking for a flank, but something RRQ has not been able to do today is create flanks. Whoops. Whoops, indeed. But you know, what are you going to do against the Bucky? But it's the sprays that give it away there. Just a few missed opportunities, but credit where credit's due. RRQ comes in gunning. Oh, okay.
They find a punish. Buzz just trying to get that orb. Izu off the side, and there goes the rest. So T1. Ôi, chiến thuật. Things underway, move on. Ôi, là cái chiến thuật này rồi. So flawless for the side of RRQ. Halfway to tying it up. Yeah, just seeing if they could get away with an orb. It was denied, so deny them any more orbs of their own. Let's go again. This defender side, let's see what it looks like for T1. RRQ maybe get that snowball going. Get that feeling. Stacks now a little active in the comms. They're setting up a 3-man high-low on A. Stacks has moved forward a little bit, but this is actually a mid hit here. Cái gì không vậy? Bắt đầu Uma Musume sắp có đợt sẽ có đợt collab với Honkai Star Rail à? That they're doing this, but RRQ is fishing for a reaction. They don't get one, so that makes them a little nervous. Drone checking all the way out into A main, nothing seen. So Meteor just gonna get posted up. The other two players get ready to rotate. Buzz sending out a couple shots, not gonna be able to find any damage. The double dash comes in. Monyet finding himself up over top of the site. Munchkin just sat here silently within the smoke, trying to play quiet. Here's this motion around him. Just jumping so they can't see his feet. They had it noticed, but Jemkin will be able to turn back in time before Munchkin finds more value. He's just a lunatic. He is. He is an absolute just madman. Strafe in, Izu trying to find the bắn kịp luôn rồi. He can teleport out. A critical timing is Monyet. Saturated around the corner. Meteor suspicious, but not spotting it quite just yet. Looking for the hold on the defuse. Some damage exchange. Stacks joining in. They're trying to flush him out with the swing in. Monyet right into the spray. Hunter's Fury now expended as Crazy Guy looking for the grab, but there's the body block, and there's Meteor bringing it now into the 1v1. The hold that Crazy Guy. Phải rồi. A sigh of relief is RRQ. The most rounds in a Nào row. nào mấy anh ơi, làm ơn. Sắp được đi rồi đó, sắp đi Master rồi. Might just be calling a timeout. Yeah, I mean, I think you're trying to calm T1 down here, feeling like maybe they're getting a little overconfident. Munchkin is just so intelligent, so understanding of the mechanics of the game there. So guys, you gonna play out loud, you gonna play out loud. It's just crazy. Rồi, time out. I mean, for me, I think you're just talking about, okay, let's stop with the weird stuff. Let's get into a more normal default. Let's maybe get, you know, Izu into mid a little bit, getting some info with his utility. You know, we've got the Tejo at A to kind of deal with that. Munchkin's a nightmare to deal with on whatever site he's going to be on. Just slow it down. I think maybe also a little bit like, hey guys, why didn't we save our 3 guns there? Economy's busted for T1. I was kind of wondering there in that retake, but then they started hitting shots, and I get it, but then I don't know. We'll have to see. Just solid efforts from RRQ now. Starting to get a feel for this attacker's side. I'll find them. Jemkin's gonna have an outlaw, 4 phantoms otherwise. Couple sheriffs, a Bucky for Munchkin. Oh, it hit Meteor. Dark, yeah, it just sticks to his leg. Will just be the orb grab. Jemkin not going to be firing off a shot. Smart stuff, getting your ults in cycle for the following round here for T1. Or who knows, maybe even into this round. Depending on how it goes, Meteor's already got his convergent paths. Stacks has the drone. Meteor has a deep walk down mid. Oh boy. Looking for that flank timing once again. Meanwhile, the exec onto the A side comes through. Munchkin starts working his way over, but with just that Bucky in hand, it's going to prove to be a pretty damn difficult retake for T1. Meteor trying to line things up. A Crazy Guy once again is able to note that flank position. Saturate, sent out to no avail. Cushy joins in on the angle, and with the outlaw, will be able to take down the enemy waylay.
Dun's going to be sent forward. Xpero backpedals, plants his feet, finds two. Buzz and Stacks will fall, and it's going to be flawless for RRQ. Not allowing for a Thrifty to come back in. 4 rounds now in a row. Bankroll getting built up. T1, only 3 rounds separating these squads so far. Crazy to think that how that first half and then T1 wins a pistol, but RRQ starting to fire, starting to feel that confidence. Who knows? Ôi, nào, đừng vậy chứ. Ain't done yet. You've got 2 huge ults to contend with. 2 great retake options. Munchkin's one away from his. Stacks the same with that 100, or rather Izuka doing it again. That being said, Munchkin gain the Cosmic Divide in death. Solid entry. Meteor spotting out the head there of Jemkin, but can't take it up, but Izu finds 3. Cutting through. Suddenly a 2v2. I got this place. Operator in hand for Buzz. Just sprinting forward, swaps the weapons, going on the chase, trying to get the spot out, sees the gun barrel, sees Jemkin. Doesn't want to exit in front of him. It's a wise decision. He does have that gate crash set up to jump back across closer to that A side of the map. I'll handle this. So Jemkin going to be doing very much the same thing. Check out the A side, try to spot out where Stacks is at the moment, but won't be able to find him. Plant, however, can come in. Crazy guy. Deep position, potentially unexpected. It's going to go for the jump across. Ui, Tam bên kìa. Vai! Oh, no, Buzz can't get it. Crazy guy. Cái gì vậy? Trời ơi. They're making a reality out of this comeback. Nào. Gì vậy T1? They're doing a great Gì job vậy here. Man ơi? Punishing the B site, punishing Munchkin, who's having a tough time, just like we saw with RRQ on the other side of the map with Crazy Guy. Just tough time locking things down. I mean, man, if you can get Izu activated again for T1, find ways to get him a Ôi, little bit more involved. Izu làm 3 vẫn không được à. Turn this landslide around, but it's all coming downhill on top of T1, and we've got a map. From a 9-3 to now 10-8, that force buy. Very much setting the pace for this comeback. You had to chew through a lot of. Oh boy. Oh. Ui. Into the smoke. Monyet finding the kill, and Xpero will Ôi, check the Stack course. bị flash liên tục Find chịu rồi. value as Ui, Meteor spam just kìa. jammed out. RRQ starting to get a very solid Rồi understanding xong luôn. of how T1 is trying to play this defender side. Trời ơi. And as this goes on, this is looking less and less like T1 at the SVL, more and more like T1 on Abyss back at Bangkok, where they built up that massive win streak. And then it all crumbled when Giacomo got the ace. Yep. Thrown the check, tried the rope, quick shot, Monyet dead. Looking for a little bit more. So easy on the other side, so do have to be a bit cautious. When he runs out of bullets. That's one way to deal with him. It's just a break of the door. They'll go on the split. Munchkin can go down to the spike. RRQ, 1 round away from tying this up. That's not really Feeling it good again. now. That's not They good. have that experience, just like T1, every different level, reading their opponent's tendencies. A great flash out from Jemkin. The blind stacks fully, no chance. I want to hear what they have to say, but T1 has been chewing through a lot of ults. Now both the timeouts. I mean, the Timeout concerning cuối thing cùng. was not that round, but the round before when they had 3 big ults and they don't use any of them, they can't get to it. They're getting shut out of the round almost before it begins. So I don't know, maybe now, do you have any of those aggressive plays at the mains? Do you have some of that setup, the bait and switch with the waylay we see? Go for that B main choke, throw the saturate, throw a Yoru flash in there. You can exit if it doesn't look good, or you can press the advantage. You have the convergent pass as well. If you can catch them leaning on one side of the map or the other, and you can get Meteor there, might be able to turn it around. Probably the first time here as T1, you're sweating. Haven't had this feeling all day.
Gonna be able to stomach it. Get through with that 3-0 win. Are we going to Haven next? Yeah, I will ulti. Just look for angles. Good angles. Yeah. I'm not gonna break recon. This is nice. Yeah. I will ulti here from here to here, okay? I run from window. Yeah. Wait, cap. I'm blind. You are divided. A little spot much there with that drone. Virgin Path's gonna be sent. Buzz caught. Quick exit. Right as Mong yet swoops forward, but look at the Hunter's Fury. The double tag, the double stack up, the double kill. Vai rồi. Isu both get buried. What the? What a catch. What the bro? Cái gì vậy? Nào Sát ơi, đừng. Đừng Sát ơi. He reads that left side at all, but will wisely back away. Shot attempt from Meteor, unable to find it there. Stacks cannot get that second elimination. His team desperately needed him to find. Meteor stunned up, the approach over the top, the spot out, looking for the kill, the drop down. Ui. Rewarded with it. Vai nồi. The last one standing. Swings in, dies. You got to be kidding me, bro. RRQ. Bro. 7 rounds in a row. Container. To this point. Cái gì vậy And trời? This is phenomenal because you don't let T1 keep any guns. Buzz opted to eat the convergent pass before he TP'd out. That cost him there. That cost him his life. Some kind of eyebrow-raising decisions being made Look here out, by Hika. T1, and RRQ is so locked in. Something to smile about in his life for Jovi. He's always smiling. I know. Nice and slow now. Meteor just saturating the corner. Looking to make his exit. Does get tagged up in midair. He's going to look to try to rescale this. Already RRQ. This is really smart by Meteor. Making their exit. It allows you to make your strong stack over towards A. Quick TP over by Buzz. I mean, Meteor's continued to get on these flanks, but it hasn't really done much for T1. Crazy Guy has continued to just watch these angles and keep him out, but right now he might be able to find a bit of a godlier timing as the smokes at the front of the site are delaying RRQ, making them slow on the approach, but now he's once again... Oh no. Yeah, No. they get that kill, and they're going to look to go for the pivot once more. TP across, Buzz, lone player with a rifle in hand. Himself over towards B, but yep, a bit of a pump fake, and now they're going to slowly drift back into A. Munchkin, the only one here, just that shorty. No Nebula to block at the moment. He's trying to set up a Cosmic Divide, but they're just going to push forward, past that one before it can bloom. Still able to find a kill. Orbital strike now over towards tower. Slows up the approach. 20 seconds remaining. And Armageddon in the hands of Stacks. Is he going to send it first? It's going to be the Hunter's Sphere. They're just looking to try to play delay on this one. The bound forward though, and Stacks taken down. Final tag connects with a Crazy Guy. As they need to get the spike planted, and there it is. Sparrow finding Buzz. Izu, just the stinger. Grabs up the Vandal. Oh no. Not like this. Not like this. That Stack's not gotten taken down had he not played forward. This could have just been the round. Làm ơn đừng để cho em đổi sang cái emote đấy được không? Làm ơn. Làm ơn. RRQ are going to be gaining the lead. Rồi xếp súng luôn rồi. Very much reality that T1 are trying to come to terms with. But at every twist and turn, they are getting beaten back. Rồi xếp súng mà trời ơi. It all comes down to just that little bit of extra patience from Crazy Guy to keep watching his back, and Meteor's just a little too eager to get there. He feels like, oh my gosh, they're so far ahead of me. But because of Crazy Guy's kill, they can take a pause. They can pull the rotations over to the other side of the map, because you know that if it's Meteor and Spawn, he's on his own. He's lurking by himself, most likely. And they've already committed to the other side of the map. We can go back. And they used that against T1. Time to jump. And then, yeah, Stacks with a spacing error there. Em lại mấy anh, đừng để cho em thở oxy nữa, em bị bệnh tim. Đau tim quá. RRQ has their number, and they're gonna
create so much space No. here. Làm ơn. A lot of question marks. Mấy anh ơi. Munchkin. He's gonna face out of this one. No, saturate through. They see him. Yeah, he took some damage. Oh, hey, Munchkin hey. still able to just spring forward, finding one. Champion gonna be taken down at the same time. T1. Nào, Iso. Trời ơi, gì cũng chết nữa. It in with a 3v3. Convergent paths at the ready. The Armageddon gonna be stacked on top. Cushy. Rồi, Cushy không chạy được. And it didn't stick for the plant. Nào, đừng đổi mạng nữa chứ. Gone at the same time, Monyet doing well to still find value despite the earlier damage suffered. Hay, sai cuối. Will bring him down. Ồ, chưa đặt bom mà. Bảo bắt sai. Crazy guy in a 1v2. 1v2 à, ui. Have been impactful. Làm ơn. Hay. Trời ơi. T1. They will tie it up. Ôi. Their first round win Đau tim since quá. the pistol in this half. They bring it 11-11. Able to find those 2 kills on the entry. Munchkin has been trying to press forward on that Trời ơi. smoke so many times. It hasn't really worked until this round. Rồi. That's Trời oh ơi. man. Mấy anh Could have been a very ơi. different round if he doesn't get that follow up. Trời ơi. You're able to combine the ults for 1 kill. Đại Yến còn thích ra gió. Xin lỗi. Cho giờ tôi uống nước đá nhiều quá, thành ra tôi bị ho rồi. Easy pickings for Meteor. Finds the headshot. Uống nước đá nhiều quá đó. Okay. Finally got an answer here for T1. But this attacker side is still Thầy yếu nhưng vẫn chơi. Đúng rồi. 8 in a row there. Yeah, can T1 finding consecutive to get this to match point. RQ obviously, I mean, the cash flow is so strong. Một giết yếu nhưng cứ lên cái mình chơi cơ. So T1 still have their work cut out for them. Nào làm ơn. Everything having been invested just in the last few rounds. There's just no attention being paid towards mid here for T1, so they have just no idea. They just have to play a 3-2. Seems to be their default, and I'm concerned here for Meteor and Buzz. Oh, he's being left on an island. The drone to try to chase forward gets the spot. Sets out the saturate. Ôi. No. Instead, Monyet just challenging forward, trying to flash him out. Thầy á. Oh my god. Thằng tới rồi, boss tới. Just rushes forward, Buzz dead. And into a 3v5, T1. They just don't have the money. They will go for the save. Rồi, xếp súng rồi. First map point of this final. Trời ơi. Cái quần què gì á. Exploit it. Trời ơi. Finally, we got a series going. Rồi tại vì Hàn quay lại. Cái này phải thắng được Đông CD thì mới gọi là chị Hàn đấy. Stare down at another 11-13 scoreline on this map. Ủa what the heck? Where they had such a key advantage. I think Monyet dying off the side gives kill credit over to Meteor, allows him to get 1 charge away on the convergent paths. Phải nói Monyet. It took me a second. I'm like, okay, this makes sense, and you have plenty of money. Plenty of money. You know that Meteor's still going to be 3 charges away, so it's actually very smart. Makes a ton of sense. Yeah. Nào mấy anh ơi. Now, you're feeling like RRQ's got their brains back in the game, whereas T1 it just doesn't look like they have a full grasp on this defender side on how to work the map. Like, granted, both teams have struggled on it, but T1 even more so. It's like RRQ is just going to turn it up. Try to finish this now. Tuck back. Buzz sending out some flashes to try to stem the tide. They see the dash across. Meteor, however, unscouted for the moment, is able to find that kill. Buzz with another. Swings into the corner, tries to clear him up. Sparrow still able to hold his own as the salvage. Now. Drifts past those. Spot out on a crazy guy, but makes it across the gap. Hay. Fast enough, but stacks. Sai cuối. Puts him in with the advantage. Có một máu. What's up? Sent crazy guy 10 HP. A 1v2 to stop this from going to overtime. Tôi cần replay farm con Z. Into Haven. Nào. T1 have just completely
pump the brakes. Very disconnected positions. Uncertain if he's even going to commit to this side of the map or if he's going to try to explore elsewhere. That's why Stacks holds back, watching the exit out of tower. Ê, thấy rồi. There's the spot. Rồi rồi. 30 seconds left. Crazy guy now, likely feeling boxed in. So Will just drift his way back into the site. Munchkin playing it patiently, and Crazy guy goes for about the safest plant that he could possibly find. Nào, Munchkin ơi, có chân. Hay, ui. OT. OT rồi. Not allowing this to get stolen away from them like it did back OT, at OT. Bangkok. They will take it this time Ui. into OT. RQ still in with a shout, showing that they have what it takes to push T1 the limits here on Abyss. This map very well could still be theirs. Absolutely. Just some wild stuff. Meteor, I love the way he reads that convergent paths. Get it out of the way. Buzz just a little bit late there to get him bailed out, but it's okay. He'd already gotten Monyet dealt with. And then they're able to chip down Xpharaoh a little bit with the salvos, and Stacks wins a huge battle there against Xpharaoh. That seals the deal. I was watching Stacks on the map. I'm like, he has to win this fight or it's Haven. He just barely does, and it is neck and neck. Em lại mấy anh, làm ơn đi, cho tụi em nghỉ ngơi đi. Against Shipkin, you have to know that this is going to be a possibility. Very real likelihood. He's going to go walking down in towards B main. Munchkin just around the corner. How deep does Jemkin pursue? Does have a gate crash, checks towards the connector. Looks like he's just going to get situated behind the box here. Má giờ mới hiểu cảm giác của anh Dream rồi đó. Ôi Munchkin. Trời ơi, Munchkin. Treo như là cái quái gì. Trời ơi. Trời ơi. Try to find this opening round, which they so desperately need, given how brutal their defenses have been on this map thus far. Flash connecting, Jemkin retreating, Meteor going in with the plan. Ok, vẫn là spy thành công, nhưng mà 4v5. Làm ơn, hãy cẩn thận dùng em cái đi. Starter! Izu có chân, rồi, bắt được. Im lại mấy anh. Đừng có ra. Ôi, dính rồi. No. Đau quá. And this is great. Trời ơi, Munchkin ơi. Cảm ơn kìa. Get aggressive on the map. Get that map control. Sao lại treo information. And Jemkin does something we hadn't seen. Gets tucked in behind. Trời ơi. Cái gì thế này, bà đậu xanh ơi. Ẩu ơi chứ đậu. Such good understanding of what T1 was doing to them that was working so well. They're able to take it away. Beautiful. I don't think Monyet ever realized he hit Meteor with that. Trời ơi, ta mau. Em lại mấy anh. A sound strategy. They pivot back onto the defending side. This has been struggle street for them. Need to get this win, to get that reset if they want to close this out in 3-0 fashion. Otherwise, RRQ get a leg back into this series. I'm pretty curious what the talks are going to be. Do we glass cannon ourselves? Do we try something a little unorthodox? Maybe a mid push? I think those 3-2 defaults just are only going to work if you're willing to take a little bit of a risk here and there. But RRQ's been so aware of their flanks. Trying to push those has never worked really for Meteor, or whoever it is. So yeah, I like this.
Đi lấy cái gói cái, trời ơi là trời. Those deep smokes should very well tell you that they're going to try to make some kind of push up here. Now, last time it was a fake from RQ. They tried this. They peeled back, but this time they're committing. Nào, ui du. Ủa, vẫn được rồi. Có nó tộn đâu. Đổi một luôn mà. Nào. Out the back of A. Munchkin and Stacks just playing together, needing to re-clear this, but RQ at the same time getting ready to get grouped up, attack in towards that A site. Yeah, they're going to find out. They're going to have to play retake. There's nothing available here. So they're going to group up as 3. Maybe try to overstack the flank. They've pretty much only been sending 1 usually. TP in. No one's home. Ôi, cả ôi ba flank, ôi 3 người đi móc luôn mà. Massive post plant tool as Meteor gonna go dashing in, planting his feet, the saturate connecting, and Munchkin plays off of it. Vẫn còn nữa. A deep angle, the stealth drone, the ping reveal, makes a quick little exit, just bounding back forward into the site. 4v3, the jump forward, the shorty, not able to find it. Jemkin considering it, goes out. However, finding 2, Xpero dead at the same time as Meteor goes up and over the top, finds it, drops down, clears up 3 kills as T1 get the reset, 13-13. Nào, ok rồi, làm ơn. Làm ơn, em lại mấy anh, hãy kết thúc nhanh đi. Trời ơi. Flank that you can use Meteor as a bait and switch. Beautiful. The saturate too. Stellar, and then using the drone to re-clear the angle. And oh my goodness, that was an absolute thing of beauty from the teamwork from T1. Get a reset. Back to square 1. Meteor about to drop 30. This is T1. I'll be feeling a lot more confident if they can find this attack round. Blown forward, Jemkin pushing, and Meteor biting it. What a play from him. Gets out scot-free. The glass can still in play. Vãi được ốp hết sọ kìa. Buzz, if he swings into this, almost certainly will be dead. Trying to hold back for the moment. Làm ơn. Boss ơi. Nebula to be popped. Jemkin to find the timing. It is another headshot. Stacks chasing forward, quickly gets overwhelmed. Izu up over the top. Drop. Xpero has the finisher. RQ once again closing it out. Cái gì vậy? Decision here from Jemkin. Vãi rồi Jemkin. Pad would be that the Meteor would be taking off from. Vãi Jemkin bắn kìa, trời ơi. And it is going to miss the round because of it. Ốp hết sọ kìa. Bắn xuyên luôn kìa, tắm mình tốt kìa. That is just so smart the way he plays that. Trời ơi. Easy. Another chance here for RQ. Lại nữa hả? 2-1-2 again that we saw in the previous round from T1. It is checked towards mid. But this time a very different look. No smokes early in front of Izu's faces to cut off both sides. Instead, he's getting a pretty, well, I thought for a second he was going to have the pretty good read there. Just only confirmed that it was a fake up mid. Stealth drone going to be sent out. Cleared, but still getting some vision now, hearing the drone. Munchkin going for the spray and pray, but only finding the clone. On yet, minor damage suffered. No! Swing around the back, and Munchkin gets taken down. Stacks unable to save. Ôi hãy móc kìa. His teammate is now flank attempt, but Izu. Massacre 3. Buzz. Oh my god! It's so damn weird! Ui hay chơi. He manages to draw the shorty! As what in the hell is happening here? Dodges out Ôi không dính đam. A 1v3. Looking for that burst, but
Hay trời ơi. T1 continuing Trời to go ơi. back and forth. They find tied up once again at 14 Ôi to mà 14. Love the discipline. ôi vãi nồi anh Thạch 29 xác rồi kìa. Trời ơi, hết này mà không win đi. Oh my god. What is that? Just show that like 4 times in a row, please. Yeah, just keep playing it. Cái này là không win đi là em muốn xỉu lắm rồi đấy. Quieter performance from him on the solo, but still damn deadly. And there we go. I was curious if we would get Rồi it. Tama bên We RQ. shall. The final timeout call for RQ in this overtime. Looking to make sure that it's not the final timeout of this series. Yeah, do you go for just some kind of pacey execute here? Do you maybe throw Jemkin an operator on this attacker side? I mean, he's too damn good with it. Maybe just let him be. I mean, they're back onto the defense now. And this is where they Oh yeah, they're on the defender side. They kind Absolutely of good had operator. T1 figured out here, so I am curious about this. But maybe Jovi and Warbirds have an idea of what T1 is going to try to throw at them to finally get an attacker side round win in this OT. Yeah, that's kind of where I'm looking right now, is actually the attacker's side. But this defender's round seems to be the round that Jovi's more concerned about. This time, there's no glass cannon. Jemkin does just have a phantom. Triple stack on the B side. Gate crash as well. Set up there for RQ. So T1 at the moment, they're gambling into the correct side of the map. The question is, do they figure that out before the rotations can come through? And it seems like the answer is going to be yes. They storm forward and see that there's no one home. Yeah, they got to play retake now. That's tough against this comp. Nào anh Thạch ơi, cẩn thận dùng em. Anh Thạch ơi. Ôi, 3 city đấy, anh Thạch. Nobody in the back lines for RRQ to disrupt. Meteor being sussed out, saturate. Try to clear it, turns the flash. Ôi, no. No. The second is Buzz will also fall. Monyet up Izu. over the top. Izu shoulder to shoulder with him. Just has no idea. Draws out the weapon. Ôi. And oh my god. Ê, không biết. Oh my god. To end no backstabs, perhaps Izu! Hay. He's done it again! Không xuống. Another monstrous 3K! It's just one of those things you don't expect, that it's the Soma hanging around on top of the box that we killed both of the duelists, and it completely bamboozles RRQ. They have no clue. Oh, that last bullet was huge. And then they're just scrambling to figure out Nice what out! Nice out! Into the counter swing and main from Munchkin. Go Izu! What a series of rounds from Izu. Nào, hãy kết thúc chuyện này nhanh đi! Hãy kết thúc đi! Monyet, the dash at the ready. The refract set. But Hey! Munchkin has him outdone. The saturate Oh no! does end up getting spammed out by Jemkin, who finds himself a second. The shorty not going to be connecting with the kill. Just a smattering of damage going to be found. But now the player advantage is in RQ's hands. Nào, cẩn thận. The plant there. Xpero one away from the orbital. Ôi, 3v4 mà khó vậy. Played out this time to drop down in the refract. Okay. Meteor just looking for an easy one, but comes up empty-handed. Ôi, má ơi, hai người nhìn kìa. We'll stack the base, the rope. Another Nebula blooming footsteps. Heard. No! Crazy guy with Buzz. Làm Issue ơi! with Izu, and now it is just Meteor. Trời ơi! Hasn't been able to crest past that 30 bomb mark. Jemkin, however, nipping at his heels. They have it stacked up. And he'll hit 30, but he cannot get the round win. So he'll hit 30 overall in this map, 15 to 15. Trời ơi, cái gì chạy? Keep it going. It's an RRQ special. Love these overtimes. Trời ơi, khó khăn lắm mới thắng được một round đấy. Trời ơi, các anh ơi. That direction, thought he could maybe catch them a little bit, but Jemkin just better. Things starting to get a little bit spicy, and even after tremendous 5-head play from T1, back on this attacker side again.
Meteor takes a little bit of damage from that shock dart. Drone, though, opens up this space, and it looks like RRQ may be content to play retake here again, at least for now. But once again, it is T1 gambling into this side of the map, finding it widely empty. Just the two players hovering nearby as the plant will come through. Again, 2 charges away for Stacks. Okay, this time you've got all 3 of your post-plant players at main. The Astra, the Tejo, and the Sova. Yeah, Munchkin is still so far out. Watching for that potential deep push. Spam damage, Jemkin down to 10 HP as Monyet a bit more weight on his shoulders now. Splash connecting. Monyet turns back, is able to find Meteor, but at the same time situated here within the smoke. Shorty in hand, the push coming through, and Monyet. No, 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 no. Shot. No. More. Monyet finding the one, setting up the convergent pass, but Stacks bouncing in, finds the kill, and Xpharaoh. Đây cuối rồi, hay. Hay. Smoke. A 3K for Trời ơi. T1 once again up to match point. I mean, oh man, Monyet so close to just taking it over there. But Stacks with the timely Tejo util. You know, Monyet just gets in. Gets a little help from some flashes from some friends. I don't know how he didn't die there to Buzz, but he doesn't. And he's trying to ult. Stacks that much util and that much time at the end of the round. A Tejo will confirm. Buzz with the glass cannon this time, but RQ leaning away from A. Ôi, 3 mid. Heavy presence. Monyet taking. Ôi, Spider Monyet yếu nè. Two smokes again. Monyet 42 máu. Where here as T1. Munchkin's rotating over. Rồi Munchkin cái đây. Dash over to the side. What? Kill this Asher. No. Munchkin ơi. Meteor now trying to hold down the side, finds the two. Xpharaoh rồi 3-3. Rồi hết trở lại cân bằng rồi. Làm ơn, hãy cẩn thận. Monyet's weak. Swings out around the back. Gate crash set up for the exit. Jemkin, should he need it. Still, this operator in hands for Buzz. Find a weapon on the ground if he makes his way to the connector, but Jemkin tucks inside of the smoke here at tower. Do they suspect this at all? Smoke about to fall, and Buzz is dialed in. Hay, Buzz ơi. Hai men, 1 trên 1 dưới. Like a book in the end, and now, player disadvantage. Monyet and Crazy Guy, they have to do it all. Looking for the body block, it does not work. Monyet finds one. No. Trying to bait them forward. They know that he's not on it. They know that he just doesn't have it. 16 to 16. Cái gì chứ? No end in sight. Switching sides. I mean, it's just so tough for either team if they get these post plants. With all that attention in mid, Munchkin just on his own trying to challenge that. Just gonna have to eat the waylay util and hope that the players behind him get it done. What a read by Buzz there. I thought maybe they'd get it done, but then Buzz starts pushing forward, and that's when RRQ swings into action. So those Astras there, so difficult. Gotta break past. Obviously, RQ in the past, and known to be playing out ridiculously long overtime. All I can really think and say is thank God that they managed to bring this map back, to get it to this point. Where even if they do end up losing this and losing the series, they've shown that they do have that tenacity, the ability to dig deep. So they need to show that. If they want to close out this series, if they have to play against Paper Rex tomorrow. Much deeper position for Munchkin here, looking for lurks, expecting that there's going to be an adjustment from RQ in these retakes. He's pushing out of the smoke, and he will be able to find one. Cushy. Wow. Going to be taken down. It gets just a little bit faster than they might have anticipated because he expects the Tejo cell. Ôi, anh Thạch 3 tư sát rồi. Taking point once again, spots it out, sends out. That's Hinder. There's Monyet. One dash forward, hits the saturate. No. Lại cái trò này nữa. So back into a 4v4. RQ quickly getting settled on the side. The recon up and over the top. Buzz on the spray, able to find Monyet. Stacks getting rid of Jemkin. As Xpharaoh swinging around the back.
Went for the jump, but it's an all-in gambit. Now it's the last one Hay. standing and not for long. Ui. We will continue this back and forth as long Map as một lần it thứ 3 rồi takes. đấy mấy anh ơi. T1 again at match point, looking to make this an 18-16. RRQ, can they keep? Trời ơi là trời. It's just so hard. This time it's T1 who makes a little bit of adjustment, putting Meteor up into the vents a little bit sooner. Finds that big first kill, and then it's just a meat grinder at the end. You're just left in the blender. Here we go, Meteor. So aggressive. Ồ anh Thành. Rồi rồi chung với team retake rồi. Hay. Có được chim là ngon rồi. Ôi ôi. Saturates connecting. The shorty shot through, looking for some damage. Crazy guy on top, able to find 2 kills. No. Gets all 3! No! Another massive mow down to keep it neck and neck. It's just coming down to these battles of who's gonna finally win a retake. It looked like maybe T1 was gonna have it because of that early numbers advantage. They're able to clear out a few players here, but these saturates aren't being baited out by either side. They're causing so much grief. Holding on by a thread. Come on, yet. Shaking his finger. Trời ơi. Like, I'm not done yet. Không biết cái này còn tiếp tục nữa không đi trời. T1 this time. Bắn 20-20 à. Chances at B, but it should be pretty well known. Quick TP over. Crazy guy. Dealt with as he exits through that smoke. Meteor finding him, finds a second. Jemkin taken down. Sai nữa, no. Fighting. Cleans up a second, gets pinged. Short hop dash, but out to safety. Cushy at the same time. No, Munchkin. RRQ, a player advantage, looking to once again take the lead for themselves. Zizu and Stacks. Ôi 3 người pick kìa. Only one tagged up. Here, you're just waiting on a reset of the recon dart as They're Izu. backing away from this. Yep. And right as they do, it's going to be the rescale forward. How long does T1 wait before tapping the plant? Likely not going to be long at all. Now, they are completely drifted across to the other side of the map. About to get the bad news as the spike gets planted, now having to pivot back through. Izu's got to go huge here. He's in a horrible position. So Izu. Finds the first. No. Một yếu. Start ơi, một yếu. Hãy nhớ điều này. An opportunity, but there is no kid left. 2 shock darts, a molly. An opportunity to try to clear. Một ly nữa. There it is. Stack's gonna try to disrespect it. Hay. What a bold, brash, and brilliant outplay to get the Red Bull clutch. Nào làm ơn, kết thúc nhanh đi. Just when I think it's over, just when I think RRQ's done it, they worked the map so well. They pushed Jemkin out A main early, get the info. Everybody's back over there. Jemkin TP's over, but it's the patience from Izu and Stacks. I was so worried about this here. Izu only able to get 1. Held the trigger down. 25 HP. Unreal. Ui, em một lớp cho start. Rồi bắt đầu ơi. Nào, làm ơn. Các anh ơi. Salvas again out. This goes straight back into the action. T1 to try to close it. Munchkin checking close. The M1 hold, Meteor good for 1. Izu with another, swings in. No. Demise. Cushy able to find the kill, and now it's Stacks and Buzz. The DRX duo to try to see if they can bring this to an end. The reveal coming through, but the spam not connecting. And Cushy now has a Hunter's Fury as he makes his exit back into A main. Ensuring that there is no flank. A molly still available as well. T1 would have to fight their way out.
They have to push main. They have to go. The tap to start, the Hunter's Fury coming through. Buzz getting clipped. Avoids the second. Avoids the third. Stacks taking point. Finds the first, but I don't think he's going to anticipate this player on the left. He does not. No, no, no! No! Yes! How is that the finish? A Red Bull club for the Trời hell ơi! defused! 19 to 17! Yes, sir! The King Trời of Kings ơi! have fallen! Wow! As T1 Trời ơi! punch their ticket, the second Ôi! seed to Master Santiago! Hay! Unbelievable! Hay quá! Unthinkable! How does it happen like that? I mean, what Ôi! a crazy abyss. It felt like there was no end in sight. It felt like for sure we were going to get another reset. But Stacks Trời ơi! comes up huge in those Hay last quá couple of mấy anh rounds. ơi! Yes sir! Pushes 3-0! back 3-0! so they can get it. And I think KDG Hay quá! 3-0 rồi! breathing heavy after that one, to say the least. Oh, What a showing here for T1. Two dominant maps oh. into a very close third one. Oh yeah. Oh boy. Ôi giời ơi! Vitality versus Fnatic, and then we got into BBL versus Gentlemates for that last Mệt quá! But for RRQ, the road does not end here, obviously. They Sự still kiện chút xíu nữa chứ ông. Tôi còn thi đúng hẻ Terry nữa. Ông coi trong admin á. battle of SCA. Ông coi trong cái channel á. Who gets that third and final spot for T1? They have qualified. Congratulations to them. Let's now hear from them as we send it down to Bella. And the second ticket goes to T1. I am going to be talking to Meteor. 축하드립니다, 여러분. 박수 짝. Thi đúng thẻ Terry nữa là xong. 네, 저와 같이 트로피 뒤에서 인터뷰 만나보시죠. T1의 메테오 선수 만나보겠습니다. 박수 부탁드리겠습니다. Ôi! Since we can't really Mệt get our hands quá! on the trophy, I have a little something for you to hold. 네, 이렇게. Really get our hands on the trophy. Không anh em ơi, trái bom đó nó không cần phải gọi là 발렌타인이기도 하고 이렇게 트로피를 손에 안 대면 손이 심심하니까 제가 꽃을 한번 준비해 봤습니다. You guys từ từ anh em ơi, từ từ anh em ơi. ticket to Santiago as the second seed of Pacific. Well, today, all in all, is a 3-0 win, but Ôi, đi master rồi. Khó hiểu ấy. Yes sir! Đây. to be this intense, I want to Đây. going through your mind right now. 일단 오늘 두 번째 Ý là quả đó molly được anh em ơi, không tới nỗi không molly được. Quả đó molly được. 승리긴 한데 Quả đó bắn cho molly vào là được. 하면서 치열할 거라고 예상을 하고 오늘 왔는데 Sao mà không molly được quả đó ta? Who gets that? Huge. We were gonna get it. It felt like Ôi! Stacks. how does it Hunter's Fury as he makes. There is no Fury coming through, but he does not. As he's just gonna hold it. I don't think he's gonna anticipate this player on the left. He does not. Giữ nguyên C luôn. Molly vẫn còn nè. Molly còn nguyên luôn. Ý là không phải là dạy pro chơi game gì đó anh em, nhưng mà quả đó kiểu anti Sova xong thì mình nhồi cái lửa luôn không anh em? Mình nhồi thêm cái lửa luôn không? As he's just gonna hold it. Player on the left. Stacks taking point, finds the first, but I don't think he's gonna anticipate. Không đủ tham anh em ơi, không đủ tham lửa. Quả này cũng không đủ tham lửa anh em ạ. Không đủ tam lửa. Quả này không đủ tham lửa anh em ơi. He's just gonna hold it. Quả này không đủ tham lửa anh em. Đúng rồi. Khó. Stacks taking. Quả này không đủ tham lửa này mà nó gỡ tới đây. Mà tới khúc nửa bom thì mới bích được thằng Stark. Tới khúc này mới bích được thằng Stark thì lửa không kịp anh em ạ. Lửa cũng không đốt chết thằng kia được. Ý là hiểu rồi. Thôi giờ không cần phải test anh em ơi. Nhưng mà ý là ví dụ như sau cái anti của Catchy thì mình dạt ra mình bắn nhau luôn không? Không được, không dạt ra bắn nhau được, tại vì nếu mà tình huống đấy hai người kê thì nói chung là thì mẹ thua pha này khó hiểu quá, mẹ thua pha này không thuyết phục anh em ơi. Thứ nhất là nó không thuyết phục ở chỗ chiếm được sai nhưng mà bơm quá xấu.
Không thuyết phục ấy. Thua cái round không thuyết phục luôn ấy. Cảm ơn Loli nhá. Mấy con Loli PAX đã ủng hộ em cụt 5.000 đồng. Ôi em Này. Phượng ơi, chúng nó đấm fan ghê quá, nó gieo hy vọng cho fan mét cuối để chúng nó đấm cho rát hơn. Đây là bên phía T1 chủ động, bên phía T1 họ từ từ nha. Tới khúc này đi. Đây. À rồi, hiểu lý do tại sao Kexi nó ấy rồi. Kexi nó không dám open lane tại vì Kexi nó bị yếu, nó còn 35 máu anh em à. Nó không dám bờ lane open, mặc dù team đã chiếm được sai, anh em mình nhìn ở đây ấy là góc nhìn thượng đế, anh em mình mới biết được là không có ai trong sai. Còn pha này ấy, Kexi nó sợ là trên Heaven có người, nếu mà nó bờ lane nó sẽ bị đục. Với lại hình như là chắc là nó không có info là thằng Stark đã sử dụng missile chưa. Cho nên là thằng Kexi quyết định là nó bờ lane góc này và hợp lý anh em ơi, tại vì game nhanh quá anh em mình nhìn, game này nhanh quá anh em mình không nhìn kịp tình huống anh em hiểu không? Thì Kexi nó bờ lane ở đây là hợp lý anh em ơi, hợp lý. Tại vì thứ nhất là nó không biết là Stark đã xài bao nhiêu đồ, anh em hiểu không? Thứ hai là yếu máu quá, không có smoke Heaven, không lane open được. Để cho Mong có nha, tôi hết lượt rồi. Khúc này Ok. là smoke trễ anh em nhé. Khúc này là smoke trễ cho nên là không an toàn để bờ lane open, cho nên nó bờ lane ở đây. Nhưng mà tự dưng bờ lane ở đây xong thì bên phía OQ họ lại đưa tới một cái quyết định là ra ngoài bắn bot lane cả 3 người. Ý là nếu mà pha này nhá, Mà cha chỉ hả? để cho À, mỗi tôi có ăn rồi. chỉ để cho mỗi mình cậu Kexi ra ngoài thôi, để cậu ấy có thể bắn anti, hai anh em kia bắn trong sai thì sao? Ra ngoài bắn 3 người. Em cụt 5.000 đồng. Cậu stack spam thế thì plan open nó đái từ Heaven đái xuống thì chả sợ. Hiểu mà, tôi nhìn lại tôi mới biết nè, là lý do mà Plan góc đó là do thứ nhất là Kexi nó bị yếu, nó cầm bom. Thứ hai là smoke không kịp cái Heaven. Cho nên là thứ ba là không biết là Kexi nó đã xài đồ hay chưa, hiểu chưa? Cho nên nó Plan thấy là hợp lý rồi, nhưng mà pha này quyết định là ra bắn 3 người ở ngoài với một quả Plan 6 à. Quả này Ba lo để vô trả thù đời. Ơi mà ông đang rủ tôi team đã thắng rồi thầy công anh đấy. Ôi. Trả thù kiểu gì? Tôi kiểu tôi vô trả thù phụ ông mà. Ý là làm trước quả Plan làm đúng rồi đấy, nhưng mà tới cái quả này nó thua không thuyết phục anh em ơi. Góc này không đục được. Thôi, em tì anh em ơi. Hai bều. Ông vô cái răng hàng của tôi. Chắc là pha đó con ra ngoài bot lane với nhau anh em à. Pha đó con ra ngoài bot lane mà ôm 6 thường. Ủa nếu vậy anh em ơi, không làm gì được. Ủa khoan, nếu vậy tôi nên chơi ạc nào ta? Ạc vàng bạc. Mà ạc vàng biết thông. Thôi, thua anti anh em à. Hôm kia tôi bắt ạc Twitter lên tới vàng luôn rồi. Hẹn anh em ngày mai á, vào 2 giờ chiều ngày mai anh em mình sẽ xem bay break và OQ giành tấm vé master cuối cùng nha anh em ơi. That's how. That's the results. So what were you? What was the team talking about in between the rounds as you realized that this comeback was real? How were you? Were you trying to keep each other calm? Were you trying to hype each other up? What was that like? No, we didn't like try to like hype each other. Like we did like something. We did like we are just gonna win anyway. So it's Hồng okay, hay like, chắc chill. mượn ạc phụ của sói nhờ. How we like chill and calm on this. Vậy mượn ạc phụ của sói đi. À phụ của Kha hả? Để xem coi còn lưu lại không ta.
Chắc này nè. Shop tôi có thứ Su cần. Hả? Cái gì thế? Đừng nói là Vimodium nha. Khoan. Này là chính của Kha mà. Ôi không ổn rồi, chắc phải nhắn tin quá. Mà không biết Kha có đang on không ta? Ôi giời ơi, gào hét. Gào hét đúng hết thơ luôn rồi đó. Trời ơi là trời. Ok. Ôi. Mệt cái thơ luôn rồi. Vãi nào Randall Pram à. Hmm. Oh. Xui ra đóng cửa chút nha mọi người.
Trời ơi. Vãi nồi 1.2 0.47 rồi. Vô list thôi. Hello. Hello chị. Tụi gào hét hết thơ luôn rồi đấy. Trời ơi. Trời là trời. Ôi, tôi đi cất. Dạ, tôi sẽ theo stream của Xuân bằng điện thoại. Để máy tính ăn RAM. Quên chưa đặt cái tai nghe. Đặt cái tai nghe. Bữa quýt bảo tôi mua con Cloud 3 wireless được không? Thì tôi nói là mua được mà. Tôi không nhớ tên nó là gì. HyperX Cloud 3 wireless. Đây, bạn có dây 15. Chứ ông nói là mua có dây mà. Tôi không nhớ tên nó là gì, tôi hỏi lại. Thì tên nó là HyperX Cloud 3 đấy. Đặt đi. Đặt chắc mai về nhà. Ngon. Cốt phòng đây trong chat voice nè. Ôi xem như đấm vào mắt nhau để nó bọn nó kêu. Để đặt có bom máy cứt được, nhớ hiểu. Tôi không fan đội nào mà tôi xem đặt có bom máy đá. Xong rồi nó ngồi ngoài mê nước. Kể cả tôi trung lập nhưng mà tôi xem bị xem nó bị có xúc phạm với IQ mình có không ơi. Còn như tôi thì Ôi chết rồi. Này răng thấp à. Tôi nhớ là trước thằng Kha bắn được elo bạc mà sao không vào được chứ. Bán trước là đồng 3. Nhưng mà tôi nhớ trước đấy thằng Kha bắn elo nó có bắn cái elo toàn bạc mà. Bây giờ thế quyết mời tôi vào bạc là được mà. Có mà khoan. Bạc nè. Được không? Quyết mời tôi vô là được. Nhưng mà đang bị lệch rank này. Ai đã bị lệch này? Bị lệch rank rồi. Vậy chắc là chơi ạc phụ của sói quá. Chơi ạc của sói được. Thế từ từ đi. Cha phụ của sói. Bạn tôi. Gì? Ông chơi gì ông đổi ạc hả? Các bạn tôi nó cũng đánh đồng, bắn đánh đồng chán thôi. Nhưng mà đổi thế ông cỡ ạc đấy nhá. Để tôi nhắn cho nó rep rồi nữa. Mà hình như ạc Twitter đăng vàng rồi. Vàng má. Thì bây giờ tôi qua ạc kia thì quyết lấy ạc thôi. Ok, nó vẽ đi phòng khác nè. Tôi không cứ vào đây ngồi đi, nó rep tôi qua nữa.
Tôi bảo tôi đi ngủ, tôi mở stream lên thấy đang bắn giải và téo quá, tôi ngồi giờ thức mẹ luôn. Vãi. Ôi giời ơi, má ơi, tôi gào thét, tôi la lớn, tôi hết thời vãi chưởng rồi đó. Hết thời mà còn ho nữa. Ho vì tôi nút đá nhiều quá rồi. Kiểu nó đã kem và hết hồn. Má đầu tìm vãi chưởng luôn. Làm cái gì? Bạn chơi rap nữa. Lúc cần nó là không thực hiện. Tôi định đặt cái tai nghe. Thì có nên đặt màu trắng không? 궁극기 준비 완료. Thắng bật lắm. Nó cứ đỏ đen truyền thống. Đỏ đen là hợp lý hơn á. 궁극기 준비 완료. Và thế là Predator gặp lại all kill tiếp rồi. Trời ơi. Lại phải đấy kìa. Lại PX với all kill tiếp rồi á. Rồi sẽ là một trong hai đội là sẽ được vé thứ 3 đi Master. RP thôi, mấy ván nữa là cúp. Kêu mẹ cái bấm như này mẹ đau mắt. Quá đau mắt. Kết quả nhưng mà công khởi công nhận một cái pha làm phôi pha bớt rồi. Bắn quả mẹ đam thế 5v2 xuống mẹ lát kinh nữa rồi. Đấy nó rap này. Mà ok cái là tôi out. Huy bằng. Chắc là có thể tôi bắn bị chấp cân trước nhiều tại vì tôi vứt cái ghế đều thì tôi ngồi trên giường thì thấy tôi thấp hẳn cái ghế.
Được chưa? Tôi không biết bao giờ nó mới tôi ao các cái ra đã. Tôi không biết bao giờ nó rep tôi cái code. Có xe đây la của tôi làm đấy là tôi ngồi mò máy với ra. Chỉ có xe Layla. Ông chỉ Layla và y chang ông cái tâm bé ấy. Thế á? Đấy tại vì lúc đấy tôi tưởng là tôi chỉ có xe trong cái profile của tôi thôi, chắc tôi bắn gì. Tôi nhìn muốn ôi mắt tôi bắn có thể không bé được. Rất chậm nhỉ, nó đang làm gì? Tao cần má mày ơi. Tên gì? Mình gọi là đâu thế? Code là gì nhỉ? Chat boy. Thằng bạn tôi nó nhắn há cái mà nó đi đâu? Bây giờ đang học à? Ủa mà giờ này em gì còn ai học nữa? Bao nữa Tết được luôn? Nghỉ Tết rồi, giờ ai nghỉ Tết rồi? Học nữa đâu? Hay đang nắc lấy rồi vậy? Đúng rồi, shopping server sinh của Wix sơ hành 75 vàng rồi. Tôi không bật cái DNS lên nữa, tại vì trước tôi bị tôi bật lên nó bị ban đấy. Nên tôi đỡ bật lên nữa thì thành ra nó thành như này đấy. Mấy hôm trước như kiểu hôm trước tôi tra chi này, đang win, đang ping xanh lét, xong cuối cùng nó ban Novat 5 phút. Chắc là do nó tính là kiểu phần mềm thứ 3 đấy. Đúng rồi, nó tính là phần mềm thứ 3. Biết quả bán mẹ nhìn khổ. Và cộng thêm tôi gào hét đúng mệt vãi chữ luôn rồi. Vậy tôi vừa xem vào lịch sử đấu biết bắn vừa tôi khổ quá. Phải ra đi biết qua tờ heo. À đây, what the hell. Sao không để lại tay nữa cơ. Đợi một tí nha, để tôi qua khi nào để mua cái running back vậy. What the hell. What the hell, xoái nồi. Cái gì ấy? Cái quả tên gì thế này? Qua đó không? Có. Tôi đang tìm cái tâm mà sao nó chỉnh mấy tâm thành mấy cái tâm đéo rồi này. Để biết ông có thể vào copy cái code he Layla hoặc là chấm to gửi mét cho tôi được không? Gửi Discord. 게임을 찾았습니다. Damage được không? Cái nào được? Một trong ba cái đó, chấm to damage hoặc là Layla. Bắn ba nó quen, còn mấy kia tôi bắn rất được. Cái của ông người tôi nhìn lói mắt luôn, đéo nhìn được. 데스매치입니다. 준비하세요. Vãi nồi hai bên. Đây đang cười. 몸이 근질근질하네. 얼른 시작하자고.
Thằng người đờ. 전투를 시작하세요. 이건 고향에 있는 가족을 위해서야. hết mà mấy tâm y chang nhau. 죽었네. Đâu phải ai nhớ mà, đâu phải ai mà nhớ đâu. Có để một đống tâm vậy chả tâm nào khác nhau ấy. Đâu có vậy. À, ông nhận riêng, tớ ngồi chờ. Mấy này là bắn, mấy mày ăn nắp thôi phải đái. Tên cao thế còn vậy. Tôi chỉ nói đúng một điều là sẽ đông cao vãi một chuyện. 25. Mày bắn xem của cũng được nhưng mà mẹ bắn với bạn tôi là tôi phải anh đi giờ bắn mấy Mày Phan Trung Lập xem cũng thấy bận mắt ngày hôm nay. Cảm tăng hôm nay RQ nếu phải RQ mà là ai đấy. Ai đó cải trang đấy chứ không phải là chứ mày bắn đây nếu phải RQ. Ui 120 à. Nhẹ xu. Ai biết được. Ông nói cái game nó random spawn nó vậy á. Tôi bắn thằng Cypher trước rồi bắn tôi. Phải rồi. Mẹ bán nó ra luôn rồi. Trời ơi. Mẹ tưởng chết rồi á nên là may quá là chưa chết thì thôi bắn tiếp. 뭘 어렵겠는데? 세 명째. Ui. Còn đúng lúc thế. Nè 140. Mẹ what the fuck? À bớt đấy. Mẹ hai bên. Con phải đái à. Gọi thật sự 81 để qua bắn. Mẹ con pet nãy giờ chạy bắn nhá, khổ quá. Mẹ còn su nữa cũng chạy bắn. Nhảy xuống bắn vào đầu nó thế đéo nào. À Alex TV. Ôi. Giờ này thế sao lưng lại biết đây. Lại có phải bù nhanh ấy. Ui. Còn phải bù nhanh quá rồi. Từ nội tâm cạnh. Vãi nồi. Xanh. Màu vật thể.
남았습니다. Bây giờ chơi gặp xuống. Tao phải giao mày con chó chết rồi. Để nói giao xong chết luôn là giao xong rồi thằng ấy chết luôn là sao? Ôi địt mẹ sao luôn cái lực quá. Còn này sấy phantom quá đấy. Ủa còn mẹ kêu giỏi. Quá quần que thì nút A bị khựng rồi. 다음엔 1등 할 거야. Số 3 nó cầm ốp. Gửi hệ nguyên tố rác bên tin nhắn riêng nha số. Ồ, hello Lally. Có hệ rác rồi. Có hệ rác rồi Lally ơi. Chỉ đúng mỗi cái thẻ Terry thôi à. Terry à? Terry. Tôi gửi thêm được không ta? Có đang gửi 2 lần rồi. Hello Haru. Không kết bạn nó gửi được không ta? Được đúng không? Không biết nữa. Đợi qua Aclon xem thử nha Su. Ồ Lally là như Haru đúng không? Là không biết gửi được 2 lần không? Ui giời ơi má cái shop ảo phụ của Khan nè. Shadow Fan và Valiant Hero mà. Bundle luôn chứ. Shop này bundle origin protocol. Ông nên nhớ một điều nha Chi. Đừng mua Primordia, đừng mua Emundia. Khẩu đấy chờ lắm. Hồi shop có khẩu bundle Ion nữa. Nào cơ? Ông đăng cái running back ấy. Cái bundle running back ấy, chứ ông nói là mua đây. Ồ Haru còn đúng thiếu thẻ đi thuyền và thẻ Terry à? Dạ cậu Emorip với lại cậu nào? Nocturne mà. Có bundle đúng không? Chớ đúng không? Đoạt đồ chớ. Tôi phải mua cả bộ chứ thì Nocturne mới giao này. Gót nữa 3 khẩu thì mua cả bộ rẻ hơn chứ. Thì coi như ông vứt cái khẩu kia vào vỏ rác, ông vứt cái khẩu kia một góc là được rồi. Tôi thấy bắn nó bình thường. Cảm nhận tôi thấy bình thường. Rồi vào rank đi xuống. À đấy, sợ gì. Bình 89 à? Server Hồng Kông nhé. Thoải mái. Bán Tokyo nói chuyện một cái mệt lắm. Đi làm nghe mũi cái. Và đến 20 lần tôi còn lại bánh trưng cái vậy. Nói chung ban đầu mới thì trong đấy hết 5 khẩu hết 3 khẩu thì thích rồi. Bây giờ tính lẻ nhá, gót là 1.700, cậy 4.000, 5.000 đi là 6.700, Nocturne 8.000 thì ta mua nguyên ban đồ. Chả rẻ hơn ta mua mỗi 3 khẩu đúng không? Nguyên ban đồ là đã vào 9.000 mấy rồi. Đã ta mua cả ban đồ rồi được cái Black nữa. Cái gậy lúc trên đông nhìn như cái gì vậy đó. Gót gai cũng có vẻ ngon này. Có gai ngon lắm. Ok, quay lại rồi. Avery và gót gai là không biết cái nào ngon hơn. Nào thử. Bình thường nếu mà nhiều người dùng ấy, thì gót gai nhiều người dùng hơn là gót Avery. Nó thích tiếp cận hơn. Không mà nó ngon thật. Gót gai ngon. Gai River với Radiant là tôi hay Phải rồi có cái spinner luôn mà, feature spinner.
con nữa, mà để con tôi bắn thấy chấp nè. Cảm nhận cá nhân của tôi thấy chấp. 게임을 찾았습니다. Mực nước. Biết là sen. Đây thôi, map này con này ông cầm Rim đi. Map gì đi? Pơ à? Oh yeah, tôi Rim. Ôi, này không có ISO. Cho ai? Xong trận này mua ISO cái. Map này tôi không có line up. Còn đi. Map này không có line up đâu nha. Tôi chỉ biết line up map Abit với map Bay với lại map gì, cái map gì lấy vừa bán. Ấy mà là đội RQ và bắn map gì quên mẹ. Abit à? Thì món smoke đâu bỏ tôi. Không cầm nho đi. Ôi neon mẹ tôi chưa quen thế chạy không được đâu ơi. Bắn là đang khó này. Phải vứt cái ghế đi không tôi đền ổn tiền. Ai đái à. Nghĩ là nó đót, nghĩ thằng kia đót. Đót thật. Từ từ đi mua ISO cái. Để tôi bấm hủy cho. Ui 6k à, đủ không ta? Không. Một tướng. Con lấy 8k mà. Rồi xong luôn. Vai nồi thế tôi chơi Reyna rồi. Một con lấy 8k mà. Ơi, nhưng mà hôm nay ngủ ngon, đi ngủ ngon được rồi đó. Không biết đâu. Tôi vẫn có thể đi ngủ ngon nhưng mà để xem RQ mẹ tôi chắc tôi về tôi để ra pha trung lập, nhưng mà cứ xem RQ bắn cái off bắn được bắt đầu từ trận Long Sim cảm thấy có vấn đề rồi. Ông xem vì người Việt Nam mình đúng không? Chứ tôi ban đầu tôi cũng đều phải là fan của RQ, mà tôi cũng đều thích RQ từ ngày xưa. Xong lại đổi cái RQ ngày xưa hình như không có thầy đúng không? Nhưng mà ngày xưa tôi là fan của một ông Philippines ở tên RQ, nhưng mà giờ ông ấy đi rồi nên là tôi không xem nữa. Khi có Crazy Guy đến thì tôi lại xem tiếp. Thì nói chung là ông fan RQ luôn đi. Fan player chứ có phải fan đội đâu mà. Thì ông fan player với thầy công anh. Thì là ông ấy chỉ coi vì ông thầy công anh đấy chứ ông ấy đâu quan tâm đội nào thắng thôi. Chứ nếu mà coi chủ yếu tôi hay coi bên EMEA với Americat hơn, chứ còn Pacific tôi ít xem. Mở hai ạc ra bốn con kia không có content nào xu ơi. Hay chịu rồi, có gì ngày mai đăng nhập xem sao. Nhiều lúc tại sao tôi cảm giác cái sự kiện này trong cả cái sự kiện hợp sức này trong điều khác con mẹ gì TFT phiên bản mở gacha. Thực sự nó là cho luôn. 게임을 찾았습니다. Tí tới qua Calon có 2k. Hôm qua 3 con Terry. Ui giời ơi. Sáng nay tôi mở 4 con lừa rác này. Con mẹ nó. Hay tôi còn mấy cái thẻ quay lại mà mấy Calon thôi. Một ông cần smoke cho tôi. Yoru không nhờ, cosplayer Izu hoặc Burst giờ. Không, ông biết ông bắn Yoru như nào mà. Nhưng mà nếu mà so sánh với cả hai người kia thì tôi thấy Izu bắn ok hơn so với Burst ấy. Thì Burst chỉ giỏi mấy con nhảy bay thôi, chứ còn những con mà thiên về kiểu melee phức tạp như kiểu Yoru các thứ là Burst bắn không có ini à? Nó bị đi bộ quá. Không có ini à? Phan ini. What the hell? Nói vậy tôi chơi ini cho. Chơi ini đi. Mỏ đúng Sova.
Thôi 2 smoke đi, có Viper là mình phải kẹp 2 smoke đấy. Tính ra tôi định kêu ông là ông cầm Brim đi để cho Chi cầm Sova nhưng mà cho rồi ông lock luôn con Sova rồi nếu nó kịp. Má đang tính cosplay Izu mà. Má không biết cái trận OT này không biết T1 cố tình không nữa, bởi vì anh Thạch hơn 30 sát rồi đấy. Đó, anh Thạch hơn 30 sát rồi mà vẫn OT liên tục. Tao mới đi về team này tao không biết gì hết. Để bạn tôi để cái map béo gì này. 여기야. Cái gì ấy? 역시야. Thế một. Chết hai. 알아볼까? 37 phép bảo rồi. Tôi yếu. 37 phép bảo rồi. 표시. Cái đây nhá. 스파이크가 설치되었습니다. Lam 60, Lam Phoenix 60, Lam yếu. Cô Lam. Hãy làm đi. 적군이 한 명 남았습니다. 아군이 한 명 남았습니다. Xong rồi. Xong hết rồi. Rất nhanh nghe. Hãy làm đấy, không phải một đâu. Con Brim nó kẻ nó đặt con smoke nó hở hẹm góc ở đây tôi bắn chết hai. Ui. Nó hở nguyên một góc mà. Bọn này nó tạo tiếng nhanh phết. Đó, tạo tiếng nhanh. Cũng định rớt đi nhưng mà này quả smoke Brim hở mà. Rồi bắn xe đi vào, rút gót để ta bắn. Cung cao hết. Tôi thích cung chỗ này nó không quét được à. Từ từ bắn đâu. 연막탄 투하. 앞쪽을 정찰한다. Thôi chạy lẹ. Phía trong Lam rồi. 스파이크 설치. Ôi. Đinh. Đinh. Cái Lam yếu. Cái 100 rồi. Hai Lam rồi. Hai Lam thật. Hai Lam. 충격 화살. 적군이 한 명 남았습니다. Rồi, 15. Hai. Thiếu. Được chưa? 아직 준비 중이야. 중요한 거였어? Cái này còn rớt rồi. 앞쪽 정찰 중. Mấy ông cháu này toàn rớt à? 이대로 계속하자고. 까딱하면 따라잡히는 거야. Ranh thấp 이거 mà. 사줄 사람 있어? Mẹ tôi bị mấy điểm đồng hồ nó sấy, nó chạy bắn. Hay rồi. Cung chỗ nào để nó không phá được ta? Từ ông cung sao cũng được. Hoặc ông bắn, đợi có kéo ông bắn vào đây. Mấy bọn là bên luôn. Đỡ phải bắn không? Đợi bọn nó chạy vào, tôi báo thì bắn. Không nghe. 시야 확보 중. Đây có tím men A nha. Có né cái recon rồi. Nghe này. B. 완벽해. Độc.
Ông lo đúng không ta? Khả nói chứ còn muốn lo rồi. Đúng ạ. Không có lo, không có lo. Không. Mẹ. Từ từ. Trong sai. 스파이크가 설치되었습니다. Lo là của con Z, lo là con Z. Bắt đầu lo rồi. 무력화 완료. Cuối không biết. 아군이 한 명 남았습니다. 적군이 한 명 Khỏi 남았습니다. ngoài. Bắn một viên rồi. Ngoài này. Tiếp theo được. Không kịp. Ơi. Cái lửa đấy mất máu nhanh hơn. Cái thanh đấy mà nhanh hơn chút nữa thì được rồi. 아무리 많은 전투를 했어도 절대 방심하지 말자고. Không, Lửa nhanh mà. Ý là cái thanh hình ra gỡ spy đấy nó mà nhanh hơn một chút nữa thì được rồi. Ông qua CF ông mua cái kit rửa bom ấy, xong ông mang qua đây thế xong. Thế thôi. Ông qua đột kit ông mua cái kit rửa bom ấy, có mấy chục coi rồi. 연막 투하. 앞쪽을 정찰한다. 장난 끝이야. 넌 죽었어. 적 발견. Ui chớ. Ui. Phải rồi, tôi bắn chớ rồi. Đấy nha. Mẹ ơi. 스파이크 설치. 4 gì ta? Marine. Một bát. 무기다. 끝나지 않았어. 날들의 애동을 더 깊이 탔어야지. 아군이 한 명 남았습니다. Mẹ chạy bắn. Má pha để bắn chớ rồi. 부디 내 곁에서 쓰러지. 이거 사줄 사람? 좀 Đấy hết rồi. Nên sắp lọ mà rồi múa vãi đá. Còn múa nhiều thế mà không thấy xu bắn được ai buồn thật. 연막 투하한다. Ngang chân. 지역시야 확보. Ở B đó. Tôi chừng có thể né. Để tôi run tiếp coi. 드론 출격. B. 연막탄 투하. Nó xuống rồi. 공포를 마주해라. What the hell? Con xếp cu bỏ mẹ. 스파이크가 설치되었습니다. 적 다수 발견. 아군이 한 명 남았습니다. Mẹ, flash thì chịu rồi. Sẽ làm sao hết? Xếp nó đứng im luôn. 이거 사줄 사람? Đúng chuẩn đứng chữ trận luôn. Thích được người. Tao không nằm giờ vãi đá không? Vài câu ta lộn. Con đấy con xếp nó bắn được đúng 3 viên xong rồi đứng im chịu trận ở trong sai với tôi luôn mà. Kiểu đứng im luôn. Đứa yên chịu chết hay sao á? Không phải ra cái khác thì hỗ trợ tiền. Vâng. 연막탄 투하. 시야 확보 중. Có A nè. Cái quả tường gì kia? Cẩn thận chia. Có thể nó về. Mở tiếng bên. À quả tường này ngăn là spy à?
Vậy chưa? Dạ, đã con chốt. Ủa về rồi. Ui, mẹ. 스파이크 설치. 앞쪽 정찰들 보내. Ui, chịu rồi, còn có ông Mong. Ông vô hiếu 1 á. 이런 말 하기 싫지만 팀 플레이가 최선이겠네. Bắn này chết rồi. Con sét nó bắn kiểu đéo gì ấy, nó không hỗ trợ gì luôn, nó chỉ biết bắn thôi. Cái này thì chịu thôi. Xem súng vào chết rồi. rồi. Nào tôi chết. À này. 장난 끝이야. 넌 죽었어. Rồi lùi đi ông ạ. Ý là không phải lùi ở đấy. Và tự nhiên ông sẽ chết. Hoặc là nếu mà còn lựa chọn khác thì mời cộng đồng. Ông ở đây răng thấp nha ông ơi. Đồng bạc ấy. 스파이크가 설치되었습니다. 아군이 한 명 남았습니다. 바람아, 길을 보여줘. 이거 사줄 Đúng 사람 không 있어? Black mà. À tôi trà khác ông ơi. Trà khác mà. Một yếu. 이거 사줄 사람? 돈이 필요해. 고마워. Không đậm. 녀석들을 막아. Đang trio à? Đúng rồi. 지역시야 확보. Có một tiếng A. Một tiếng ở chỗ Linh á, cạnh nó ốp á. 들어 간다. Hai luôn nè. Hai. Đó rồi. Con ti cái chiều đi. 역불을 받아라. 설치 완료. Hai cái molly. Đã qua rồi mà. Yếu. Tôi yếu. Chamber ốp. Biết rồi. Ra đường để mỗi anh Chamber rồi. Tôi sẽ mất luôn, bắt đầu đi. Chết đi móc rồi. Có lúc ở đây, nó bát đấy. Mà nó vẫn ở đây. Tôi sẽ móc lại. 30초 남았습니다. 적군이 한 명 남았습니다. Rồi bắt đầu ốp rồi. Rồi cuối lát xin bác. Cuối lát xin nó là ném slow của bác đấy. Ông đang ngồi tôi được. Ok. Xếp rồi. Có thể xếp ở nhà nó đi. 10초 남았습니다. Đây có tiếng đây. 내 화살은 언제나 활시 위에 걸려 있지. Vãi đái Odin thì chịu. 잘 보고 배워. 놀고 싶다면 어딘 놀아주지. 앞쪽을 정찰한다. Ôi cùng trượt rồi.
Tôi tính cung dính chỗ này. Dính chỗ này nè. Bị hơi hở phải nha, hơi hở phải. Đâu cái đâu. Ơi, đây nè, chamber đây. Vai nồi đi lẹ vậy. Sao thùng gỗ rồi. Ơi. Trong lam. Còn lam còn sai. 한명 남았습니다. 스파이크가 A점에 떨어졌습니다. Nó bị vai tôi luôn mà. 재장전 중. Ơi, phăng. Nhắm mình à. Nhà mình. 앞쪽 정찰 중. 30초 남았습니다. Đây nè. Cần ốp nha, cần ốp nha. Đâu thằng ốp chết rồi. Con nó nhặt ốp á. Ốp thằng Z á. Biết rồi. 준비 완료. Đều lấy ốp không? Vấn đề là đều lấy ốp hả? 필요한 사람 없어? 장비가 필요하다. Cung mức vừa thôi anh, cung mức cao quá bay. Đen tính là sao ta? Ở ngay cái chỗ này nè. 여기야. Có cái gì lên đen á. Như chỗ tù binh đấy. Không tính nữa. Chỗ này nè. 여기야. Chỗ này nè đó. 놈들을 추적하자. Chính nó đấy. 연막 투하. một. 시야 확보 중. Hai đây nè. 내가 바로 사냥꾼이다. Nó bắn. 공포를 맞이해라. Đâu cái đâu. 스파이크 설치. Vãi lồn nó click ốp. 120 chamber. Spam. Đã không biết nhé. 하나 됐고. Tôi dính sâu. Vãi nồi. 적군이 한명 남았습니다. Men. Ủa. Hay. Rồi. Mẹ nó Z nữa đốt gần chết. Vãi nồi chi, ông bắn tôi sụp mình. Tung ông. Hay bắn từ sau lưng. Stream sau lưng, con stream sau lưng. Gì? Con stream ở sau lưng ấy, tôi bắn chết nó rồi. Không, ý. Tôi chết cả đời thôi. À vãi đầu quýt, ông bắn sau lưng tôi. Tại pha đấy tôi thấy stream mà. Tôi thấy stream tôi bắn chứ. Chết lâu lắm rồi ông. Má ông bắn sau lưng làm tôi đứng tôi quay lưng lại. Thì con stream ở sau lưng ông mà. Không. Chỉ là quýt ông ở sau lưng tôi, ông bắn từ sau lưng tôi làm tôi tưởng có người đằng sau ấy. Thì lúc nào bây giờ nó thật à? 놈들이 저기 있다. Ê, có phải đi kìa. Stream đấy giờ được ngay sau lưng luôn. Trả luôn cả Molly này để phòng nó vào. Kéo cam này. Đây, có B. Nè. Thằng Chamber vẫn mua được ốp nhá, nó vẫn mua ốp. 스파이크가 Tôi em tìm mà. 설치되었습니다. áo tạp tiền. 재장전 중. Tức là nãy giờ nó xếp hay là cái gì? 궁극기 준비 완료. 명중이다. Một sai. 적 발견. Úi hội chi rồi. Không sai. Sai. Bên trái không? Một bên một ngoài. Trời ơi. Cái gì thế? Đi bắn chớ. Tại vì nó hai viên nó bay lên từ trời đúng không? Trời ơi.
공수 교대전 Ông 최종 không phải đường 라운드. đạn lên sao không biết được. Vấn đề ông phải bật đường đạn lên thì ông mới để ý được chứ. Không có mặt hả? Tại tôi thấy bình thường ông có đâu quật đâu. Bình 100 thì vẻ bắn nó giật đấy. Nó giật động một phát. Tôi tưởng ông về Việt Nam rồi. Okay. 연막탄 투하. 앞쪽을 정찰한다. Tôi tưởng ông về Việt Nam rồi. 벽을 세웠어. Gió nữa. Ủa bắn nó chứ. 장난 끝이야. 넌 죽었어. Ủa bắn nó, ông nào lang thì ông lên kê. Ông nào lang thì ông lên kê cứng một chỗ luôn, đừng có làm giết. Cái này là đồng rồi. 스파이크 설치. 조심해. 저리 가. A 지점 적발. Ôi một men. 재장전 중. Đi bóng. Ok được rồi, được rồi. Kịp. 내 동료를 죽이게 두진 않겠어. Ok, muốn chạy nha. Nói rất nhiều. Đó cú rồi ông ơi. 공수 교대. Thì cứ chạy thôi. 녀석들을 쏴버리면 Một con người hòa bình không? 저는 그럴 아니야? Let's go. Đó là con người hòa bình thì không đợt thì không bắn nhau. Nhưng mà tụi kia mà bắn kìa ông. Cũng chí kìa. Nhưng mà con Z cũng hòa bình đấy, con Z cũng chạy luôn. Chúng ta hòa bình như bên kia không. Bên kia sẽ kiểu là ở trong tự nhiên chúng tôi sẽ không Bên có kia nó không biết là tôi gỡ hẳn cơ bên đấy nó còn đéo thể bắn tôi cơ mà. Tập trung bắn nữa. Bắn ở chỗ tôi đấy. Nó không thể bắn luôn. Ở đây với đây nhá. Tôi smoke cái tôi ném smoke cái này nhưng mà không để tôi lên đâu. 앞쪽 정찰 중. 연막 투하 완료. 여기 나볼까? 여기. Sai có nha. Ơi một bát. Hai bát nha. Bộ hành trên cao đấy. Trời ơi. Lam luôn hả? 3 lam luôn. Tường bị chặn mà từ đó đi đường kia thôi. Bị nó chói, mẹ cay đó. 의심은 버려라. 우린 준비됐다. Giật bắt này đó. Đừng có giật nữa mày. And the fuck. Giật hoài. 재장전 중. Đấy ạ. 시야 확보 중. 연막 활성화. 들어 출격. 자극제 간다. Ủa hồ có. 잡았다. 벽을 세웠어. A에서 적발. 설치 완료. Ui sụp kìa. 시야 완료. 적 처치. Mình đi kìa nữa. Ôi, đấy. Slow say ơi. 적군이 한 명 남았습니다. Hai chị ơi, hai chị ơi. 적을 처치했어. 무기 발견. Con sét nó kệ mẹ tôi luôn mà. 나만 믿어. Ê mà cộng hay con sen nó có slow mà. Nó không xài luôn. Ông chơi sét không vậy? Đang tháo bọn ơi, đồng bạc mà.
Nó bị đồng, bên mình đồng bên kia bạc. Bị lát đây. Sắp tới là stab bẩn bị ban đấy. Gì cơ? Lâu lâu sao đó, lâu lâu bắn rồi. Đây có súng, có rớt tí. Có rớt, biết ngay là có rớt. Mày một khẩu nữa. Thôi lùi đi xuôi, lùi đi. Lùi. Hai cái rớt đấy, hai rớt, lùi. Tôi nhớ có cái thông báo trên YouTube ấy là kiểu sắp tới là kiểu sẽ có bị ban vì stab bẩn ấy. Nó bảo từ lâu lắm rồi không? Nó vẫn vậy. Mà Quýt không biết kìa. Tại vì cái đấy nó chỉ làm cho nó có lệ mà. Bên phải ít. Kẹp răng cho tôi nhé, kẹp răng. Bắn đã không hả? 적군이 한 명 남았습니다. Hay. Cái lồn. Lại bị out. Nếu hiểu wifi nhà. Ai nữa? Không, đây là bị out vì wifi. Phải chữ. Đây là out vì wifi, không phải out vì cái DNS tôi bật. Má hên đấy. Out đúng lúc mà ông chỉ được kill cuối luôn á. Nó vứt bom cho quyết được kìa. Gì cơ? Nó vứt bom cho quyết rồi, thấy mẹ ơi. Con bé tôi đang bị out do mạng mà. 놀고 싶다면 어딘 놀아주지. Đéo trời. Xảy đây. Nó tinh con lên 100 mấy rồi. Vào được game rồi. Hai Hoka đấy. Rửa tay. Hai Hoka. Còn này có bom. Bom đâu ấy? Ông cầm đấy. Đứng im lại. Thế à? Tại sao tôi thấy ở trên minimap là đấy? Không thấy. Em sao thằng này nó là nạp đạn đấy. 30초 남았습니다. 우리 운반자가 처치됐어. 스파이크가 B 지점에 떨어졌습니다. 가짜가 처리됐어. Đam. Ông kìa. Hoàn gần nha. 아군이 한 명 남았습니다. Rồi tan rồi. 적군이 한 명 남았습니다. 10초 남았습니다. Không kịp rồi. Con sét nó không để ý là đang có thằng nó đẩy mẹ lên tận đây rồi. 발버둥치는 소리가 들리는. 이거 사줄 사람 있어? Tôi đẩy lên rồi nó đéo hô luôn. Nó đi theo tôi. Nạp đạn to quá đi đéo hiểu. À thôi mời. Mình chat vậy nó hiểu được gì đâu. Không có thằng ngu. Được mẹ ở đây rồi. Tầng B rồi ngay. Tầng B ok này. Đây Lam. Có Lam này. Có Lam. Rửa tay lem. Còn là cổ in nữa. Rồi nhá, có Odin, có Odin, Odin. Đợi nó ra spam rồi, ulti ở đấy luôn. 앞쪽을 정찰한다. Lại nữa. 내 동료를 죽이게 두진 않겠어.
Ui, sao nhờ? Dạo này chết bị sao á. 서로에게 든든한 힘이 되어주자. Còn phải chơi một team ít nhất còn phải có một hai thằng ngu. Một thằng ngu vừa đồng thằng ngu quá. Hai thằng ngu. 돈이 필요해. Một thằng ngu vừa một thằng ngu quá. Tí tôi hang xà vào góc này nhá. Tôi hang xà vào đây. Từ từ Ron Hoka cái. Để ý cái cửa tele. Rồi đi cái đấy. Cái gì tôi móc lại luôn. Hai đi. Tăng cao không? Hai ok. Để nói mình đi lon. Càng đi lon được bạn. Một trong sai nữa, sai. Rồi lùi mẹ về đi. Rồi lùi VA tất cả tẩy tele rồi. Bà mẹ. Phải không? Một backside, một thôi về đó. VA luôn đi. Về đi. Ok về nhá. Về đi. 적군이 한 명 남았습니다. Rồi, cuối Odin. Chứ. TP về. Không, nãy nó ở trong cái cửa cơ, nãy sau cái cửa này. Mấy nó ở đây hay đâu ấy, là phá tường rồi. Nó đây nè. Mà mém có ai rồi đấy. Vẫn là Mr. 4K. Ta là Mr. 4K, luôn Mr. 4K. Má không lẽ giờ tôi sống, tôi giống Tester à? Nãy tôi Mr. 4K thôi. 4 kill đại nhân. Tem 4 cái ulti. Con cầm bom mà lớn. D'accord. 놀고 싶다면 어디 놀아주지. Từ từ. Ê. 들어간다. Em một đây. Có. Đi nữa. Rồi đi, rồi chạy luôn rồi đấy. Thôi chạy mẹ về đi chị ơi. Đi rồi đi để chị ơi. Nhưng thằng Chamber khả năng vẫn ở B nhá. Khả năng Chamber ở B. Chạy về lại không? Không cần. Kịp. Xong. Phải có thằng clear được cái size A cơ. Đây Chamber đây. Phải chịu. Gì đấy? 스파이크가 B 지점에 떨어졌습니다. Phải nổi. 가짜가 처리됐어. Hay cả lỗ. 치유해줄게. Bắn xuyên táo. Ông vào đấy, 30초 tôi 남았습니다. tưởng là ông đi tách ra, tự nhiên ông đi trong sau đít rồi. 스파이크를 확. 아군 한 명 남았습니다. 스파이크가 B 지점에 Thì 떨어졌습니다. tôi đang đặt trái mà. Tôi đang đặt ra ngoài á. 이거 Bắn 사줄 một 사람? phát dính luôn. 이거 사줄 사람 있어? Thôi. 좀 버려줘. Chán rồi. Ôi. Có tôi xíu rồi không? 고맙다. Để ba đi.
Bắn được 3 lần. 대장을 처치했다. Ui, Backside. vai nồi nó vẫn bắn được kìa. Trời ơi. 연막탄 투하. Vào. 한 명 남았습니다. Không sao. 한 명 남았습니다. 스파이크가 A 지점에 떨어졌습니다. Ui. 계속 교신하는 거 잊지 마. 소통만 원활해도 승리할 수 있다고. ốp thì rạp rộng ra mà quắc. 재장전 중. Ra đó là cái ý nghĩa của quarter heo hả? Bóc cái set này mẹ đúng 2 ngu rồi. 재장전 중. Hôm nay để nát Mobile Legends khả năng một là Indo hay là Philippines thế thôi. 재장전 중. Ron. 알아볼까? Odin đây. Odin đây. Thôi mà yếu mẹ. 역부를 받아라. 콩코를 맞이해라. Replay. Check A. Lại go B à? Kêu go B lại này. Hai A rồi. Nó bắn từ Lam. Một là một Lam. Để cung vô nè. làm lại. 조심해. 30초 남았습니다. 앞쪽 정찰 연막 투하. 자극제 시로기 설치. Che góc. Ui. 아군이 한 명 남았습니다. 스파이크가 아이. B 지점에 떨어졌습니다. 매치 포인트. 자, 이거 사줄 사람? Đã làm được gì khác ngoài sẽ 이거 사줄 사람 있어? 좀 버려줘. Có rồi. nó chạy đến sai nó phải cúi xuống nó nhặt súng nữa. Mày làm đi. 놈들을 앞지르자고. Kêu là bóc tép của mày vào đi. 장난 끝이야. 넌 죽었어. 재장전 중. Vì mình đang công lên đấy. Mình sơ lưng. 날아볼까? Nó làm lộn nhé. Ôi má ơi. Này Udi thôi. Bị mẹ. Này Udi vô ốp. Lùi đi. Lùi đi. Seven A đấy. 연막탄 투하. 지하 확보 중. Một bát. Ơi. Làm. Vai nồi. Có plan nhá. 무기 발견. Nè. Chạy bắn mà. Udi Lam. Hai sau tường. 내 동료를 죽이게 두진 않겠어. Rồi đi vãi luôn mà. Chết rồi. Nhưng mà không kịp. 수비팀 승리.
chưa đợi ông kìa. Nó ngu, nó không biết chữ cái gì ngoài fuck you đâu. Nãy giờ mà tôi với ông mới mà tôi với ông bắn là còn ai bắn ở đâu. Thằng thủ con Z nó ngu luôn rồi. Lệnh vàng Pocket Z. Pocket Z như Tao không biết còn đây không ta. Tạm rủ thêm một người nữa là start 5 rồi đó. Thôi, mày có sách 5 đâu. Đéo sách 5 đâu. Tôi bị gì ở cộng đồng không? Không rủ được ông ơi, nó xóa game rồi. Ok, nếu vậy thôi. Bạn viewer kia, bạn của viewer kia xóa game luôn rồi, chịu. Thì đó, nó là dấu hiệu của việc đã quá tuyệt vọng. Ủa, ông nghĩ hả? Lại bị ban cái lồn. Gì lại nữa hả? Lại nữa. Ban gì Tôi là... không hiểu nó bị cái gì ấy. Ông không bật. Rõ ràng ông không bật VPN lên mà sao vẫn ban vậy? What the hell? Còn VPN đây đâu? Lần này nó vẫn ban 5 phút, vẫn là 5 phút. Nó ban vì cái gì vậy trời? Vô lý gì vậy? Chả biết. Vẫn ban 5 phút. Chả biết. Hay là bị tố cáo, do con xe kia tố cáo ông tôi xích chăng? Không liên quan. Không liên quan. Cái ban vì toxic nó chỉ bị mút thôi chứ không phải là Không ấy tí bảo bạn kia rồi đi. Tôi mẹ qua lên quân nghỉ với bạn rồi tí. Ok. Sau đó cho bạn kia. Thế tôi lag quá, bạn đéo được. Nếu mà wifi nhà tôi ổn thì có thể bắn được server của Chi rồi, là server Nhật ấy. Ông xem coi. Ông dưa răng vàng. Chắc nên chơi ạc phụ của sói rồi. Ông ngồi chơi đi ông quyết. không. Với cái tình trạng như này khả năng tôi không chơi tiếp được, nếu không ạc tôi bị ban. Ok. Không hiểu nó ban gì mà vô lý vậy ta. Để tôi chơi ông chơi anh cùng với anh sample ấy. Có quả A đầu tiên rồi đó. Tôi biết. Tôi xem rồi. Nên chơi gì nhờ? Thôi hay là thử thôi bắn nốt 2 trận để mở răng cho phủ Kha đây. Được. Thế nào? Bây giờ nhá, tôi thử xem, tôi thử nói cho ông từng cái lỗi của cái sector 7 với mục 7 của cái điều khoản tôi bị ban nhá. Xem là có bị xem là tôi có bị dính cái gì không nhá. Đùa đi ông, tôi bắn với. Đang ân răng không biết ông đủ không ta? Sao không? Cái đầu tiên là bị hack, cái đầu tiên là hack này, nếu có này. Cái thứ hai là tận dụng lỗi game này, không có này. Botting, dùng phần mềm tự động hóa. Tôi đâu có dùng phần tự động hóa nào đâu. Cho đến hôm nay thôi, hôm nay ông không dùng. Chứ lần trước là ông dùng VPN thì vẫn bị ban. Lần này ông không dùng. Vẫn bị ban. Lần này nó ban vì cái gì nhờ, vô lý gì ta? Thấy ông ở chết tách mây chơi coi có cái gì chạy ngầm không? Thế nào? Zalo không phải này. Cái WAP service VPN nó không chạy. Việt Minh, TTS, AMD. Không, chẳng có cái gì cả. Cái lạ nhờ. Thế cái này ông thử đăng lên cộng đồng có sao? Lên cộng Nhưng đồng mà cái này nó lại kêu là tài khoản của tôi sử dụng phần mềm thứ ba gây ảnh hưởng, gây tạo ra cạnh tranh không lành mạnh, nhưng mà vấn đề tôi đâu có bất kỳ gì ngoài cái Discord với cả ngoài Discord đâu. Tôi chả bật cái gì ngoài Discord cả. Cái cáo này lạ nhờ.
Cái này hơi vô lý rồi đó. Chả nhẽ game không cho tôi chơi nữa. Cũng không biết nữa. Chi như có không bật đâu đúng không? VPN cho bạn có ổn á. Chi không. Thấy khó hiểu nha. Rất khó hiểu đó. Thì như anh em giờ này chắc dọn nhà để đón Tết rồi. Hồi sáng nay dậy xong đi dọn nhà nè em. Tôi nghĩ là tôi sẽ không chơi tiếp Valorant hồi điểm bây giờ. Tại vì cái lỗi này nếu mà chơi lâu dài là bị ban vĩnh viễn tài khoản luôn. Thấy khó rồi. Thì tôi sẽ không chơi một thời gian khi tôi xử lý được cái này. Hợp lý. Buổi stream này là Cronut trải nghiệm 3Z à. Trời, bạn 2.6 giờ mới trải nghiệm. Bạn chưởng. Ủa vậy là chúng ta phải chọn một á, là chúng ta sẽ chọn chúng ta sẽ chọn là hoặc là Wise hoặc là Bell hả? Theo như mà Kuro nghe được rất là nhiều đề xuất của anh em viewer ở đâu dân chơi sẽ trước đó thì đa số là họ sẽ chọn là Wise, bởi vì là game này là game này chủ yếu là còn tại cái Chắc là tôi sẽ lên nói support để họ xem như nào. Cái tạo tích kệ. Nam hả? Chọn từ Wise Nam Wise Quyết chúc người yêu ngày này chơi đấy. Bà nói ông kìa. để mà risk gái hả? Ok. Cái gì cơ? Bà nói ông là ông chúc người yêu ngày này chưa đấy. Người yêu tôi còn đang đi căng ca đến 12 giờ đêm bên kia chúc cái lột. Thì gửi lại tin nhắn đi. Đây sẽ là hành trình đi tán gái của Kuro. Vấn đề là người tôi tăng ca, người yêu tôi tăng ca khi nào về tôi mới nói chứ. Nói trực tiếp còn hơn. Ok, thì còn lại là chờ đợi. Và cái người ở trên mặt tivi kia mà sao nhìn mặt giống như khỉ đột. Một khỉ đột nào đó, ông ơi guitar ma quá vậy trời. Ông ơi guitar ma quá vậy trời. Ok, để xem coi nào, biết đâu là chúng ta có thể sẽ học được những chiêu risk gái nào đó đến từ anh Wise không nè. Kinh doanh, kỳ quặc và đạo nghĩa hả? Ôi, trời ơi. Ôi, animation mượt vậy? Tự nhiên là mượt rồi. Wow. Rồi ok. Chơi mấy game của bên Hoyo, nhưng mà đây là lần đầu tiên cô đôi chơi sẽ tất cả các anh em mình nó mang một cái vibe retro. Và đúng ra ngày này là ngày Ủa? How? Game phi logic kiểu gì vậy? Vừa mới thấy ngày con gái bày tỏ với ông hả? It's show time. Trong một tòa nhà cao tầng. Rồi, ok. Phạm ơi, vô server su chưa? Bạn có trong server su không? Có gì mình coi trong Discord luôn cho dễ. Vô ông ơi, vô đi. Vô server su đi, dưới phần mô tả. Nếu mà code đấy hết hạn thì đi su gửi cái khác cho. Không được hả? Ok, nó phải gửi khác.
Để có gì sau Tết đi. Cái gì sau Tết? Tai nghe tôi mua không có mic. Vãi trưởng, ông đeo in-ear hay gì? Tai nghe nhét tai à? Phải nói tai chụp không có mic. Nói vậy tai nghe mic. Ủa khoan. À cũng khả năng giống tai nghe của anh Bom. Giống tai nghe của anh Bom hiện tại đó, cô không có kèm mic. Cần Wop không? Phạm cần Wop không? Ủa sao một mic không được ta? Không được. Vãi nồi. Tắt mic party rồi. Ủa? Cái này em để tiếng Hàn sao tôi hiểu được ta? Cái này không ta? Cái này hưởng mic. Cái này auto. Cái này để auto. Cái này coi. Không được. Auto. Ý đây là gì đây? Auto elite nếu vậy là phải out ra đấy. Thế sao dạo này nhiều người có cái xu hướng là kiểu tắt mic game vậy ta? Khó nhờ. Ở trên này hả? Ai cha. Chat lên stream đi, chứ ứng dụng kiếm mic thì nó bị đen chỗ này đi rồi. Trên cùng chọn bên trái. Này á. Này auto. Cái này coi. Alo rồi.
Ok rồi. À được rồi nè, được rồi. Vai trưởng. Ây, đôi lúc thì cũng muốn để ngôn ngữ này vì độ mình yêu thích là vậy đó. Cái sau là kiểu rối luôn rồi. Hết cứu. Cần bóp không? Quam rồi hả? Ok. Đồ, thấy bà rồi. Thôi. Kèo này toàn anh Billy à. 飘淡了，窗户好像很坚固。 Đơn giản như vậy, cửa sổ. Phải là Cronus để cái giọng nhân vật thành tiếng Trung mà. 게임을 찾았습니다. Map gì đây? Spanner. Thôi cho Reyna đỡ vậy. 심장을 먹게 해주지. Chào nha. Ồ, hello Joseph nha. Hello, hello. Ngoại lệ của cô ấy phải chịu quả tên. 안식처를 지원해 준 건 고마워, 챔버. 그렇다고 대가를 기대하지 마. 그래, 좋아. 친구를 돕고 싶을 뿐. Quá tên nè. Hình như bạn pha kia hôm nay không rảnh rồi. 내가 찾아주마. 한 명 발견. 스파이크가 A점에 떨어졌습니다. 놈들을 처치. 공포에 눈이 멀었군. 적군이 한 명 남았습니다. Men. What the hell? Gì đây? Anh Chamber ơi. Cái gì vậy? Cái đại chat. Vãi nồi. Vậy cả cái chat kìa. Tôi đang không hiểu.
Không hiểu lắm, Rito Skyline nói là player report tôi nữa nên bị ban. 체인버는 내가 처치하지. Có thể là con khoan thì ui 한명 찾았다. 이쪽. 적발견. A의 적발견. 거꾸로 눈이 멀었어. 오멘 처치. 놈들을 쓰러뜨리자. 스파이크가 A 지점에 떨어졌습니다. A 지점 스파이크 발견. 재장전 중. 적군이 한 명 남았습니다. (30초) 남았습니다. 아군이 한 명 남았습니다. 공격기가 준비됐어. lấy outlaw đi. 하나씩 잡으면서 들어가는 거야. 알았지? Và hãy nội cái gì đây? Cham. 모조리 처치. Một món quà Tết nho nhỏ cho anh. Quậy thế em. 어디 숨었어? Ui bè rồi. 스파이크가 B 지점에 떨어졌습니다. Tụ đi luôn mà. 여길 지킬게. 적군이 한 명 남았습니다. 여기야. Câu ca cuối. Rồi. 적 발견. 난 전쟁에 쓰일 무기를 만들지. 파괴도 하고. 눈 감고도 이기겠는데. 뭐 진짜 그러라는 건 아니고. 돈이 필요하다. Ê, em gửi một lít cho anh mua ly matcha latte được không anh? Vãi trưởng. Nó còn quá ace. Khó nhờ. Hên xui nhé. 발버둥 치는 꼴 좀 봐. 내가 찾아주지. Vãi ke kìa. Chịu rồi. 오멘 처치. A의 적이다. Speed spinner. 지하철. 그림자 소환. 적군이 한 명 남았습니다. 스파이크가 A 지점에 떨어졌습니다. 좋아, 잠깐 쉴까? 에이드, 나와 함께 진짜 공포가 뭔지 보여주자고. 놀고 싶다면 어디 놀아주지.
시야 차단. 벌벌 떨어라. 사용 시작이다. 여기야. 대장전 중. 가만히 있어. 여기야. 여기야. 먼지 공급 준비 완료. 저기 있다. 스파이크가 설치되었습니다. Quả rồi A kìa. 재장전 중. 적군이 한 명 남았습니다. 아군이 한 명 남았습니다. 클러치. Vãi nồi. 저들의 시야를 가리면 공격하는 거다. 돈이 필요하다. Bên kia full người Việt hay gì mà full người Việt hay sao mà cho bên team mình cứ cái tiếng hoài vậy trời mà còn chấm mấy câu hơn sao nhờ. Vãi. Trời ơi. 놈들을 쓰러뜨려. 하나 보냈고. 재장전 중. 스파이크 설치. Ui má phát chớ kìa. 적 포착. 적군이 한 명 남았습니다. 궁극기 준비 완료. 여기 총이다. 다들 숨 크게 쉬고 심장 뛰는 소리를 들려줘. Giờ này bắn lại cây Forsaken này có bị chết sao hết giờ. 동생아, 널 위해서야. Em bên này ổn không vậy trời? 저리 비켜! 전원 무력화 실시. 여길 지킬게. 그림자 소환. 그림자가 간다. 저기다. 재장전 중. 시야를 훔쳐주죠. 스파이크가 설치되었습니다. 적군이 한 명 남았습니다. 놈들의 스파이크가 해체됐다. 애써 침착한 척은 심장이 날뛰고 있는데. Ủa mà không biết Kha tắt cái chat bên kia không ta? Thấy bên kia không chat gì mà sao chamber có chat liên tục? 시야를 훔치겠어.
한 명 남았습니다. 이 청장은 버려야겠네. 차가운 어둠 속에 vãi nồi. 벌벌 떨게 해줘. Rồi xong luôn, mình lấy nhầm súng rồi. Tưởng nó banh đồ. Nhầm súng luôn rồi. 쩔쩔맬 거다. 내가 찾아준 산 시작이다. 눈을 가려주지. 망쳐. 악몽을 선사하라. 떡하고 2명 찾았다. 스파이크 설치. 적군이 1명 남았습니다. 적의 눈을 똑바로 응시하면 정확하게 쏠 수 있지. 장비 필요한 사람? 내가 저들의 악몽이 되리라. 내가 찾아주지. 잘 안 보일 거다. 스파이크가 A 지점에 떨어졌습니다. 제가 한명 발견. B 지점 적 발견. 하나 됐고. 지하철. 저기다. 그림자가 간다. 적군이 1명 남았습니다. Đây, nice. Rồi, không được A rồi. 한 놈에 한 방. 그거면 충분하겠지. Hôm kia chà, quyết định bắt được A đi trời. Ê mà 모조리 처치해. Phạm ơi, bên kia có chat gì không vậy? 어디에 있지? Có màu. Ồ. 여기야. 아깝게 적 발견. 비에서 적 발견. 자, 궁극기 준비 완료. 스파이크가 ui. 설치되었습니다. Đi không qua game xem hả cái này thách. Nhưng qua DC mà giữ nguyên. Ok. 놈들을 적군이 1명 남았습니다. 내가 찾아준다. 중요한 거였어? Hình như anh này bị ban hay gì á. Kiểu tôi không nhìn thấy bên kia chat gì luôn. 전부 사버려. 이제 아껴봤자 소용없다고. Đúng rồi, từ đầu game luôn á. Tắt chat hả? Mấy nồi mình tắt kiểu gì trời?
Đầu tiên hả? 놀고 싶다면 어딘 놀아주지. Phải này không? A의 적발견. 적군이 한 명 남았습니다. Ui. Này à? Tí nữa hả? 어디 숨었어? Này à? Cái đúng rồi, cái đấy, cái đầu đấy. Này á? Không phải. Ông quay về cái đầu tiên, cái option đầu tiên. Cái mà đưa đấy, ông thấy cửa dưới có cái đoạn dài dài mà nó đang bấm tích ở đây không? 공수 Xem màn hình nè. Cái stream delay à? Delay mà. Delay 2 giây. Ông quay về cái đầu, cái đầu tiên, cái gì đấy này, cái gì đấy, đấy đúng rồi cái đấy. Bấm vô, ông kéo xuống dưới, ông thấy key đang tích ở đây không? Này à? Tắt nó đi. Đó, ok. Rồi xong rồi đấy. Ok. Vai noise. Ca bắn kiểu như kiểu bị chửi nhiều quá hay bị chơi nhiều quá hay xanh tắt mấy đấy luôn hay sao á? Bên chính của A bị tắt kiểu đấy mà tôi cũng phải mãi tôi mới kiểm tra. Ui giời ơi. 놈들을 처치. Em bên team mình bị bệnh hay gì trời, cứ chat câu kiểu xú quá. Ui, má ơi. 아군이 한 명 남았습니다. Vai nồi. Vỡ luôn. Người ta vừa vô bật chim là thấy ông Su vỡ luôn. Hay à. Ủa ngon. Spawn này ngon thế. Chạy trong đây. Trốn hút này. 적군이 한 명 남았습니다. 네. (30초) 남았습니다. 어디에 있지? Đi. Ở nồi. Let's go. Cú lừa. Kết quả vẫn ở đấy mà. Chịu. 스파이크 지점까지 경주 시작. Let's go. Đang chơi gì hết không? Để ta phốt. Đang làm nhiệm vụ. Ta phốt rồi. à? Để mở khóa bot. Chế độ bot. Em tắp mic đi. Chạy nhé, tôi chạy. 동생은 Chạy 널 game cấp 위해서. tôi cũng chơi vào lò nữa. Có thể đấy. Giờ chỉ thấy ông chơi set 2 thôi. Chết hết. Set 2 nó cũng lờ màu lắm. Lạc lục. Đỡ biết thế nào. Chứ mình còn game nào? Còn Left 4 Dead. Block. Đấy, nó ngồi bắn kìa. 이 지점에 떨어졌습니다. 아군이 한 명 남았습니다. Bật. Ủa? Hơi có sáp ấy. Ủa? 내 미소로 오해하진 말라. Ủa mà bên kia còn chắc không vậy bạn? 아주 진지하니까. Ông ơi, à. Không. Nếu ông tắt cái kia đi rồi. Đấy ông tắt cái tắt chat đi rồi thì không tắt ra ông thấy hết rồi. Cái bật rồi. Ấm này nè. Đúng rồi, phải tắt cái đi này. 내가 찾아주지. gì 놈들을 처치. 시야를 훔치겠어.
Dở kìa 120. 저기야. 스파이크 설치 완료. 여기야. Cho tôi hết mẹ điểm. Cho tôi hết điểm tin đập này. 아군이 한 명 남았습니다. 적군이 한 명 남았습니다. Thì biên cái chỗ này làm quái gì? Nó lộ rồi. Nó ra bơm tay chắc chắn nó chết. 장치 작동 중단. Chắc chắn nó thằng này chết. Đấy, ngay mà, thằng này chết. Đó. Cho dù có win thì thằng đấy vẫn chết. Thế 매치 rồi. 포인트. 자, 이제 끝내자. Tôi đang không biết lần thứ hai tôi làm cái gì. Gì? Kìa, chat rồi kìa, chat rồi kìa. Chết chá với Chamber team mình chứ đâu. Ngày xưa thằng Chamber team mình nó cứ múa chả bực vãi đái. Nhưng thằng Chamber bên kia nó cũng ngu chứ. Không may bắn rồi, trời ơi. Cho em tao luôn. 여길 지킬게. Quần que. 저기다. 이 지점 적 발견. 스파이크 설치 완료. Má cái này tôi nghĩ được rồi đó. 아군이 한 명 남았습니다. Hoặc là tôi vẫn cố chơi một trận nữa để thể hiện cái răng lên. Hề luôn có ISO là chơi được rồi mà này không có ISO. 이번엔 무슨 총으로 할까? 나중에 살게. 숨어 도망쳐. 똑똑해봐라. 꿀잠이다. 스파이크가 A점에 떨어졌습니다. 궁극기가 준비됐어. What the fuck? 재장전 중. 여길 지킬게. 놀고 싶다면 어딘 놀아주지. Ý, mém được rồi, yếu máu rồi. 그래서 그림자가 간다. 여길 지킬게. 여기 조심해. Trời ơi. Chắc nghĩ là con Chamber sẽ câu dùng mấy người đâu không phải. 어디 도망쳐봐라. 적군이 한 명 남았습니다. Thầy. 절야광. 공격팀 승리. 녀석들 총이나 챙기자고. 와서 모두 만나서. Gì đây? 6/10. Vãi nồi cái ông Chamber trận trước cũng gửi là kết bạn luôn mà. Vãi chứ. Kha 3 trận thắng 1 trận thua rồi. Game sau cố 20 mạng chứ đi là được hả? 20 mạng à.
게임을 찾았습니다. Nhìn thấy chiến không? Quýt. Không coi nè. Tí mà mấy cái bọn này mà ném cái chỗ đấy xuống dưới đất thì bền nhá. Tôi muốn đéo bao giờ tin tưởng vào trẻ con cầm đồ đắt tiền. Nhất là mấy cái như là gear nữa. Tôi chơi smoke luôn đi. Không phải nổi. Rồi. 얼마든지 있으니 걱정 말라고. Em khởi độ khó rồi đó anh biết mà. 20 mạng à. Ủa cái chiếc cúp này làm làm sao để, làm sao để thắng được vậy? Cái chiếc cúp Team One vừa được đấy. Cúp này là cho bất kỳ ai vào được Master là đều có hết. Đồng sim có, Team One có. Ồ. Team One có rồi chỉ là ông không xem thôi. Tưởng là kiểu họ cầm chiếc cúp lên chứ. Thì cầm cúp lên rồi, Team One có cầm cúp đây nhưng mà ông không xem. Tôi không để ý rồi. Ok. Lại đâu để ý. Tôi lo coi stream của anh Viêm để coi phản ứng của ổng. Béo sao nhờ. Từ từ làm đồ ăn cho nó đi. 피닉스, 네가 죽으면 자켓은 내가 찜했다. 아, 왜 그래? 내 신발도 가져갈 거면서. 스파이크가 공격팀 시작 지점에 떨어졌습니다. 아군이 한 명 남았습니다. 출동! 시야 차단!
Còn ba để muốn được nượng đây mà, trời ơi, làm chén pate cho ba rồi mà hay vẫn không ăn. Muốn được nượng rồi đó. Sorry guys, I'm go feed my cat. 총 맞지 마. 내 하이킹 친구를 잃긴 싫으니까. Hôm nay anh lại làm biến ăn à? Cũng không biết nữa. Mới tầm 1 tiếng trước thì anh cho nó ăn rồi. Ăn nửa gói pate thôi á. 이거나 먹어라. 재장전 중. 잡았다. 재장전 중. 날린다. 실명 성공. Ê, từ từ. 스파이크 무반장 연막 다수 투하. Đấy, nồi từ từ mấy ông tướng. 떨어졌습니다. 충전이 상쾌하네. 아군이 Trời ơi. Má đang lấy ốm mà mấy ông này vào lẹ quá. 적군이 한 명 남았습니다. Thôi, đừng làm vậy em ơi. Ở đây anh không làm thế nhé. 정 레이즈 조심해. 널 날려버릴지도 몰라. Ổn mà anh, 20 mạng nhưng mà tính là trận thắng hay trận thua? Hay là trận thua hay trận thắng nào cũng được. Quân 스파이크가 A 지점에 cái 떨어졌습니다. quần đùi gì thế này? 좋아, 걸렸군. biết ông đang định nói là cái gì. 스파이크가 A 지점에 떨어졌습니다. Cái gì? Ông biết quần, tôi biết ông đang định nói quần gì. Thôi. Tôi nói quần jean. 친구 미안. 궁극기. Quay. 좋아. 가자. 눈 조심해. Trời ơi, flash kìa. Ui giời ơi. 아군이 한 명 남았습니다. Tôi nói cái quần jean gì thế này? Đấy mà tôi đã biết. Tôi nói là cái quần jean gì thế này? 죽음을 선사하자. Tôi ra chứng minh được. Chưa 29 Tết mà pháo hoa sớm VL. Tên này cũng hơi khá chán. Ông không thích chơi lô tô hay gì à? 놀고 싶다면 어디 Mẹ bây giờ mà ở Hà Nội mà chơi là mẹ vào bác sĩ khám ấy. 그물을 지치자. 시작. 다수 투. 야 놀란다. Mấy ông nó có phải phá để đấy. 여기 전물이다. 스파이크 설치. 스파이크 설치 완료. B 지점 적 발견. Ai là Nam lại hàng vàng mình cũng cơ bản. Ui. 아군이 한 명 남았습니다. 적군이 한 명 남았습니다. 모를 줄 알고? 꽤 재밌었어. 궁극기 준비 완료. 좋아, 되도록 이렇게 쭉 가는 거다. 알았지?
이 대장님이 모범을 보여주지. 사냥 시간이야. 그래, 그거지. 하나 처치. 재장전 중. 도망 못 간다. 맨 날린다. 출격기가 준비됐어. 볼 수 없을걸? A지점 적 발견. 재장전. 무덤으로 보내버린다. 나 어디 안 간다니까. A지점에 떨어졌습니다. 재미있었어? 이제 내 차례. 한 명 남았습니다. Cái gì vậy trời? What the hell? 저 레디언트들보단 내가 낫지. 좀 버려줘. 재장전 중. 고마워. 잘해보자고. 사냥 시작이다. 이거나 먹어라. 사냥 시작. 정찰병 당했어. Vãi nồi. 아군이 한 명 남았습니다. 밑에 스멜이야. À, chả hiểu là team gì thế này. 어디 한번 잡아보라고 해. Hello Kha. Có gì là đăng bài. Ơi, lý do đã liêu rằng là thế đấy. Rank thấp cũng gặp, rank cao cũng gặp, còn khi gặp hack nữa. Đã dễ sợ. 재장전 중. 늑대가 당했다. 맨 날린다. 실명 성공. 눈 가려라. 연막 투하. 가득 채우라고. 눈 조심해. 잘 가라. 스파이크 운반자가 당했어. 스파이크를 확보했다. 스파이크가 A 지점에 떨어졌습니다. 좋아, 가자. 연막 투하. 선물이다. 스파이크 설치 완료. 아군이 한 명 남았습니다. 적군이 한 명 남았습니다. Damn it. Ôi trời ơi. Má nhìn là biết cái này là kết quả trong phải nghỉ game Valor rồi đấy. Anh biết anh là Smurf nhưng mà anh này là Smurf rác lắm em ơi. Này là Smurf rác không phải là Smurf sạch sẽ đâu. 궁극기 준비 완료. 시작. 그물 투척 투심. 정찰병이 당했어. 연막 다속 투하. 날린다. 시야 차단. 발견. 나 어디 안 간다니까. 실명 성공. 아군이 한 명 남았습니다. 스파이크가 B 지점에 떨어졌습니다. 눈 가려라. 눈 조심해.
벽 올라간다. Thôi trận này là anh nghỉ rồi em ơi. Anh thấy là mình không tiếp tục được Valor được nữa rồi em ơi. Đây là kết quả cho cái việc phải nghỉ game rồi đó. Chịu luôn. Nhà này bắn lại cây Forsaken nó cứ bị sát sao ấy nhờ. Do bắn quen cây rừng ít hay là cái xô lắm rồi hay sao á. 어딜 가려? 여기 조심해. 재장전 중. 잡았다. 네, 날린다. 눈을 가려. 차단 처치. Lùi. 여기 조심. 네, 출동. 볼 수 없을까? 중앙에서 적발 운반자가 처치됐다. 스파이크가 중앙에 떨어졌습니다. 아군이 한 명 남았습니다. Thank you. 팀 A. 그래, 어디로 갈까? Thôi quay lại chơi 3Z là đẹp rồi. Hay là cái bạn file kia không thấy on đó. Thôi em ơi, thôi coi như anh chịu mất cái quà extra kia rồi, mất kèo của em rồi đó. mất trường một ly matcha latte rồi. 무덤으로 보내버려. 뒤에 적 발견. 적군이 한 명 남았습니다. 끝내주지. 맞아. ui không có flash mà. 음향 센서 그물을 투척한다. 재장전 중. 이동 봉쇄. không tin. 센서가 작동했다. 적을 모두 처치했다. 기진 맥진에 있을 게 분명해. Ai trời là trời. Alright, man. 고마워. 잘해보자고. 목표 처치. 연막 투하. 좋아, 가자. 조심하라고. 팡. 시작이다. 팡이요. 여기 조심해. 네, 날린다. 연막 투하. 실명 성공. 여기 조심. 사냥 시간이야. 적절력이 당했어. 간단하네. 출동. 스파이크를 설치했어. 이동 봉쇄. 센서 파괴. 재장전 중. 적군이 한 명 남았습니다. 재장전 중. 눈을 가려주지. 아군이 한 명 남았습니다. Vâng.
교대전 최종 라운드. 어차피 이번이 마지막. 장비 필요한 사람? 도와줄래? Tâm game này cứ sao giờ. 저리 가자! 선물이다. 스파이크가 B 지점에 떨어졌습니다. 늑대가 당했다. 날린다. 실명 성공. 놀고 싶다면 어딘 놀아주지. 재장전 중. 여기. 재장전 중. 여기 조심해. 도망 못 간다. 아군이 한 명 남았습니다. 시야 차단. 스파이크가 B 지점에 떨어졌습니다. 공수 교대. Thế luôn ảnh này có ISO. Ảnh này có ISO là ngon rồi. Để chơi con ISO là ăn được mạng dễ dàng luôn rồi đó. 연막 투하. 연막 투하. 적군이 한 명 남았습니다. 눈 조심해. 잡았다 이놈. MVP는 내 거야. 다 보실까? 이런 풋내기들한테 질 순 없어. 네. 여기야. 볼 수 없을걸? 스파이크 설치. 하나 줄었고. 눈을 가려주지. 이거나 먹어라. 스파이크를 해체했다. 포기하겠다. 비지점. Phải rồi, xếp rau này à. 재장전 중. 계획대로만 하면 돼. 서로를 믿으면 다 잘 될 거야. Thế anh có like không đó? Chắc chắn là không rồi. 자, 따라와.
연막 투하. 센서가 파괴됐다. 이거나 먹어라. 모를 줄 알고. À, đen đen vãi nồi. 그냥 시간이야. 공격해 준비. Many. 약 올라간다. 가득 채우라고. 아군이 한 명 남았습니다. Ok, chúc hàng cũng ngon. Thứ tôi nhìn thấy nãy giờ chỉ là màu trắng. 간식 먹을 시간. 미안. 내 것만 챙겨왔거든. Ok, cảm ơn em nha. Lý do mà dù tôi thui tôi cũng muốn chơi Valorant là vì cái bắn súng là game hồi nhỏ tôi thích rồi. 볼수 없을걸? 무덤으로 보내버려. 하네. 지하 차단. 눈물이다. 묻어버렸군. 적군이 한 명 남았습니다. 팀 에이스. 완전히 때려 부쉈네. 안지마. 아직 안 끝났다고. 재장전 중. Trước đây tôi chơi xếp 1.6 của multiplayer hoặc là đột kích, cho dù tôi chết nhiều hay là tôi bắn kém nhưng mà tôi vẫn thích chơi, tại vì tôi thích game bắn súng mà, thành ra thì vẫn cứ chơi thôi. 연막 투하. 저리 꺼져! Ui vãi nồi. 한 명 남았습니다. Ở đâu con Sky bắn kìa. 눈 조심해! 눈 가려라! 무결점 플레이. 재장전. 봤어? 제대로 스파이크 본 거 여기야. 맞지? 재장전 중. 여긴 나온 걸 후회하게 해주지. 재장전 중. Còn event Tết nho nhỏ cho anh em Discord đợi em về đợi em về thành phố. Hả? À, sau Tết đúng không? 사냥 시작이다. 눈을 가려주지. A의 적 다수 발견. 이거나 먹어라. 하나 됐고. 연막 투하. 센서 파괴. 모두 색칠하자. 역줄탄은 찾았고. 시작. 좋아, 걸렸군. 맹칠동. Ui. 실명 성공. 적군이 한 명 남았습니다. Ai. Trong Tết mùng 2 em về mà anh. À ok. 다들 알지? 각자 맡은 역할만 잘하면 박살 낼 수 있다고. 좀 버려줘. 고마워. 좀 버려줘.
연막 투하. Con nhất 선물이다. 눈을 가려주지. 여기 조심해. 여기 조심. 어딜 가려고? biết. Trời ơi, một máu kìa. Chamber luôn. 폭탄 받아라. 센서가 작동했다. 스파이크가 설치되었습니다. 뇌지탱이다. 여기 조심해. 약 생성. 아군이 한 명 남았습니다. 적군이 한 명 남았습니다. 화끈한 불쇼 볼 준비들 됐어? Ba đèn vãi chưởng. 보내줄 사람? 자, 가자. 여기 조심. 여기 조심해. 볼 수 없을까? Quân game này 처치 확인. 궁극기 준비 완료. game mà cũng trượt là sao? 충전이 필요해. Vai. 재미있었어? 이제 내 차례야. Ông thấy nó cứ lạ lạ không? Cái tấm bắn đi. Hề. 아군이 한 명 남았습니다. Trời ơi. Tôi yêu Valor, tôi yêu Valor rất nhiều, tôi yêu hết sức cái sự tôi yêu Valor đến mức tôi yêu sự đau khổ của tôi. Cảm ơn Valor rất nhiều và cho tôi một sự bình yên cuộc đời nhé. Yahoo. 나만 믿어, 친구. 연막 투하. 무덤으로 보내버려. 놈들을 따라오게. 재장전 중. 목표가 탈출했다. Cũng thả được mà. 눈을 가려주지. A 지점 적 발견. 잘 가라. 궁극기가 준비됐어. 적군이 한 명 남았습니다. 무결점 플레이. 완벽한 승리. 재장전 중. A의 스파이크다. 좋아, 할 수 있어. Bây giờ chuyển sang cái mod giống của chị Nguyệt cái mà chị viết á. 놀고 싶다면 어딘 놀아주지. 볼 수 없을까? 여기 조심. 끝냈군. 뒤에서 적 발견. 이거나 먹어라. 야, 올라간다. 연막 투하. 스파이크가 설치되었습니다.
Về. 아군이 한 명 남았습니다. Rồi, 공격팀 khó 승리. vậy. 절야광 달성. Nghe hai bên luôn mà. Ui. Ôi, 3 thắng 2 thua. Ra gì đây? Đồng. Ok, ba ông nhé. Rồi nghỉ. Trời má không. Nhìn thấy dấu hiệu đồng. Ông lên chơi Valor đấy. Từ cái tử game trước rồi. Từ sao ta? Từ cái trận 4 ấy. Thôi ít nhất thì vẫn có thể ngủ ngon vì được đi champ rồi. Hi hi. Không phải master chứ. Lộn. Hi hi. Tại tôi vẫn tin là T1 sẽ champ vô địch năm nay. Tôi biết tôi đang thấy hiện tại tôi đang buồn ngủ. Tôi buồn ngủ với mất ngủ nữa. Thì như ngày Nếu mai. nhất tôi thể cảm nhận được bây giờ. Bây giờ sao? Bây giờ tôi đang thấy buồn ngủ nhưng mà tôi đang mất ngủ. Vãi. Vừa buồn ngủ vừa mất ngủ hả? Ờ. Game rất công bằng vừa là ơi, ồ anh sample đang chơi nè, nhưng mà thôi, này chớ rồi. Ông đi ngủ lúc mấy giờ thế? Chắc tầm lúc sớm thì 10 giờ hơn. Lúc sớm thì 10 giờ hơn một tí. Không thì 10 giờ hơn nhất hả? là 12 giờ. Ở trong đi ngủ được rồi đó, tôi phải xuống ăn gì nhẹ cái. Hay vẫn Không, đói. 10 giờ hơn là tôi mệt. Chứ còn bình thường toàn ngủ 12 giờ. Ok, nếu vậy ông đợi tôi nhé. Ok, kênh chat đợi xui nha, suy xuống kiếm gì ăn cái nha. Má, chắc tôi ăn ít quá nên là vẫn chưa đủ no hay sao á. Ủa còn kêu rồn rào nữa nha. Tổng cái chúng ta có gì game đối xử chúng ta như một con cún vãi chưởng. Ơi thôi đừng nói game gì chứ em, game người ta như thế mà từ từ lâu rồi mà em ơi. Game là vậy mà em, đâu đâu phải đâu thể đòi hỏi được gì với một tựa game như thế đâu em ơi. Ý thì chúng ta có niềm vui vì đam mê game bắn súng mà. Hi hi. Ok, suy ăn nhé.
Ok, tôi quay lại đây. Số bú đồ về rồi này. Số đi bú đồ về. Tại sao? Thì ông đi ăn đồ ăn đấy còn gì nữa. Ông Thì ăn ông bảo đồ. ăn nhẹ tí mà. Ông trong nhà còn đồ, trong nhà còn đồ ăn ấy. Ông nó đi ăn. Đấy ông nó đi ăn. Ồ, hello bạn nha. Hello con. Rồi. Rất là tên. Hôm nay chúng ta chơi con game là nữa hả? Mình nhớ gì nữa? Gì thế không? Nó bảo bà là. Không có gì đâu, nói chuyện với em. Nhan nhẹ là đi ăn mì cay cấp độ 7. Phải trưởng. Để tí vào lôi địch thôi. Bắn vào lôi địch đi. Vừa bắn xong Su vừa chửi. Ông vừa chửi mấy phát lúc nãy. Chửi cái nữa, cho chửi cái nữa cho vui. Chớ lắm rồi ông. Tép đi. Được tép đi. Zelet rồi. Khổ. Cày cho banner sau nữa mà. Hết banner này là banner sau đấy. Ai là banner sau đấy ông? Bao nhiêu ngày cơ? Banner cả tháng. 17 ngày nữa. Lo có thực. Không. 17 ngày nữa ông ơi. 2 tuần hơn. 2 tuần rưỡi luôn. 2 tuần rưỡi cày mấy hồi. Tuần rưỡi nhắm mắt cày xong. Giờ tôi phải làm Chơi có ngày chứ phải chơi cả năm đâu. Giờ tôi phải cày một đống nhiệm vụ đi nè. Đây nè. Không chịu làm. Giờ tôi đang chơi nè. Chịu làm mà than. Thì đấy, tôi phải làm mấy đống nhiệm vụ này để làm nhiệm vụ chiến đấu trước. Rồi mấy cái còn lại sau. Thôi ít nhất thì có phim màu này được rồi em ơi. Phim màu đấy. Em bet cao lên, em bet 60. Em bet nhưng mà giới hạn rồi thôi. Giới hạn thôi. Nè. Ông có không hạn chế đấy. Lý luôn. Lý luôn, sợ gì. Cái cạc đầu hàng của tôi. Hả? Bữa nào? 500. 5 30.000 của mày đó con. Có khác gì đâu cho cái hộp cho ngầu đấy. Vậy không? Tép không? Đã cố. Tôi hỏi 3 lần rồi. Ok. Từ bữa mình từ giờ mới out vào gần xong. Nếu vậy để tự nhiên bên nè, tôi có ông nội là bên Pakistan đăng nhập chưa có tập. phải nội Pakistan Bữa phết. áo gì Bên đó đi. Biết đâu nó vô được. Sẽ đau khổ sẽ lo. Để trước lúc mấy tháng trước mới thấy ạc tự nhiên ạc Facebook ạc gì ấy tự nhiên lại có một thằng từ Afghanistan cố đăng nhập vào. Tại Afghanistan đăng nhập lúc 4 nên nó ghi là 4 giờ mấy sáng, mình tôi sửa là 4 giờ 4 mấy sáng. Hay phết. Rồi 4 giờ mười mấy xong 2 phút sau tôi sửa lại. Hay bữa mấy phải nội dạo này bên Pakistan hacker dữ gì trời. chả hack đâu nó mấy thằng fake IP chứ. Mấy thằng fake IP ấy. Các bị chả hack đâu. Hack cái tao lại bay mất tiêu rồi. 2 phút đó là đã đủ để đỡ bao hỏi tôi mà. Ba chục ngàn con. Đó, mình lắm này em quá.
Cái tái hiện này hết là coi như mùa cờ này cũng reset luôn hả? Tái hiện có thời gian mà. Có mấy ngày ấy. Còn 8 tuần. Thì hết 8 tuần đó là hết cái lễ hội thôi. Hồi chơi tái hiện à? Chứ đâu nào. Không có chơi nào chơi. Ông chủ phòng đấy. Thôi đi. Quýt chơi không quýt? Cái gì? Tái hiện các bạn. Hoạt động tái hiện quái thú. TFT đấy không? Xóa liên minh không? Chả phải trước tôi nói tôi xóa liên minh cả. Hay là có chơi không? Ông xóa rồi ông ơi. Không. Xóa liên minh rồi. Chịu ơi. Đó là buồn. Không mấy. Không từ từ ra mặt cái. Mày hối quá mày ơi. Làm từ. Mọi thủ đoạn vô biên. Naco out top 4 lì xì anh su thêm 30k và vái trưởng. Ta top 4 á. Out top 4 Cái đéo ao top 4 lộn rồi đi. là kiểu ông trong top 4 là ông bị lại top 4 hả? Đéo nào tao ao được. Sao lại. Nó bắt hầm hồ đây nè. Mà cái trận đấy tôi làm kèo của Bảo 20 kill trở lên thì được sao ta 5 được sao ta 1 ly matcha latte 1 lít. Bắn 4 mạng chứ 20 hết cực. Mà trận đấy tìm gì đâu không xui xẻo thì sự. Bắn thua tặng báo. Ồ con là bạch kim này. Ok, cảm ơn em nha. Rồi. On à, này một có trang bị chứ. Có gì đây? Có gì đấy? Tập ke luôn nè, thật tại. Mau cay à? Vô vô mẹ. Ẩn rừng. Chính à. Sau 2 giây tất cả tướng hình rừng tăng kích cỡ và nhận thêm chỉ số hiệu ứng hả? Cùng giáo. Nó kinh vãi luôn. Không phải rất là phải tích cực. Mày không bị lên hút máu ngon phết.
Phải nào quyết coi gì hết. Hy vọng rồi. Bên EMEA cũng đang xem tấm vé đầu tiên là ai này. Bên tấm vé thứ 3 là ai? Su, ông biết sáng nay cái trận Furia với Nabia với ai win? Ai win hết? Furia win. Ra winner phải. Bây giờ ngày mai thì đúng rồi, ngày mai. Ngày mai là Nabia với G2. Trong buổi chiều là kêu với lại kêu PLX. Ông nghĩ chưa vô thì chưa vô tiền chưa vô, lỗi tiền không vô không tôi lộn má ăn cà có đĩa quay kìa phải được luôn nào tập mình không có đau. 1-0 Brom Nautilus tiên phong. Thấy là không thấy đội hình cuồng giáo đấy, rồi bán đi. Sát thủ. Cố lên Garen, cố lên Garen, cân 2 đi. Phải là Garen solo ra xua. Rồi, Garen thắng rồi. Win rồi, vẫn có giá tâm linh mà. Garen nó còn có thiêu, còn thêm móng, còn giảm sát thương khi quay. Bỏ mẹ. Chiến tướng. Phải nồi con Pike kìa. Pike thấy chịu.
Alo. Ok. Fuck. Oh fuck. Oh. Được mà. Lột luôn mà. Oh no, toán rồi. Chắc giờ tôi bán cái con cả đêm mà đang tiếng Anh đấy. Thế chịu ơi. Mà bán ok. Tôi bán con cả đêm tiếng Anh thì đỏ lại con Dilali. Rèn thì đấm rồi. Có Philura là đi thủ hoài. Mẹ mà. Ok, ngon. Ta không biết quán mì cây Sasin còn mở không ta? Tính mua cấp độ 6 về cho anh ăn. Vãi nồi, cấp độ 6 à? Rồi, hồi đó em mở đâu. Hết rồi. Thôi suy nghĩ máu. What the fuck? Nào đừng chém mèo tôi thân thiện. Cút mẹ. Má mày cố quá. Khó vãi cả rồi. Thì không áo được. Mà lâu á. Let's have some fun.
không biết đấy. Ồ bà ơi. Chiến tướng. Ôi trời ơi, bị giành bài chiến tướng rồi. Cô giáo à. Khổ quá. Hai con bị bò đốt. Bị bò đốt hơn 1.500 máu. Oh no, mất cây lì rồi. Win nữa. Win nữa. Nhà vậy win nó có tập fuck. Không? Tập fuck team ok chứ. Không? Hai người game đéo hiểu có sẵn được tài rồi kích. Cho bác ra, bác có kia. Cho bác. Đừng. Đúng rồi. Chị nha. Phai nồi. Khó ta. Tôi chả biết xây bài như nào. Khó vãi thì tôi. Too late to run. Is that fear I smell? Cái cơ chế tướng tiếng Anh khó nhờ. Không, nó dễ với cái chỉ nhân 2 thập. Nó dễ lắm ở chỉ nhân 2 thập không không. Cái cơ chế mở cái tướng bên cái mùa mới mấy bạn, cái cơ chế này dễ chán. Nó sẽ đầu xóa khó quá. Mà nó sẽ đầu khó quá để ăn được. À thôi.
tôi phải bài liên tục tôi chả biết tôi cái bài lồn nào, tôi khó vái cả lồn. Ủa má đi lên lồn bị nghe. Đó là cái phải Lily 3 sao đúng không? ừ. Biết ngay mà. Tôi gặp nó xong. Má đeo có đồ khô quá. Vãi nồi. Ồ. Gì đây? Chị gọi hỗn may là tôi nhìn được một con người đá với trang bị đồ cống mà. Tại nhà thì đi boss này khó thế. Tôi thắng được á. Phải là con người. Phải là con người đá đồ AD à. Hiểu rồi. Tại nào ấy thì mẹ khó quá. Em quýt cái lồn gì khi nó clear cho thì thôi nhá, lát nó chém cho thì thôi nhá luôn á. Đều má mày cái mùa lồn này khó quá. Nè. Phải béo được. Má khó quá Su ơi. Khó quá. Mày khó quá, thích tạm mẹ 4 đau phủ chém ra tí đau. Vui quá. Chị đàn nữa. Mình chị đàn 2 nữa. Chị đàn 2 còn phát cá khó cái lộn. Nếu đến đâu cụ thể lộn nó cứ chặt lại cho mà. Còn kẹo không em? Cố lên Garin ơi, hồi gì máu đi. Ok win.
Who needs a beat down? Justice, by law or by Đâu sword. hạt chết mẹ mà. Chơi bời. Gì vậy? Nhau hả? Thua. Thắng đéo được. Khó quá. Đấy bắt cái đồ. Is that fear I smell? Thật là yếu quá. Mẹ ta lon lộn. Cái lục quá, cái bài lồn là được mẹ đâu phủ khó chịu cái lồn đủ mẹ. Chú thằng sâu mẹ mày à. Cày vãi luôn. Chán luôn á. Chó ta lộn xuống nó móc mà yếu được. Bạn khó phải chặt. Nó chết ta luôn. Ủa lại chết con keo cái đâm chính chết ngoài luôn á. Đéo được. Có sầm lồn. Mẹ mấy con sát thủ của lồn này cây vái cái lồn á. Má mày. Cút con mẹ giùm tao á. Mẹ toàn mấy con sát thủ xuống nó móc không lấy keo đéo được chơi game mà mẹ. Chịu nó coi. Phải lồn. Móc lồn. Calm down bro. Không phải đáy. Tôi bắt con keo nữa. Ta chia test đanh con keo được cả mùa nay thì cái tao tấn tí đi chết luôn rồi. Trời đúng 13 kìa. Lộn mẹ. Đánh nhanh đi. Lò top 4 nữa. Cái lobby sầm lộn. Ui vãi nồi tan cháo vậy. What the fuck. Lobby sầm lộn.
mình toàn ra đồ đam không đéo rồi tăng yếu từ đáy. Ồ vãi nổ, bên kia dựa con đằng sau bắn vậy. Tôi thay 4 bài với một trận TFT rồi mà QLT 4 bài khác nhau, đéo hiểu. Mất cũng mặt cho kích. Ủa đâu? Ồ láp à? I stand ready. Thì mấy cái liền. Còn 2 máu. Hai máu á. Rồi top 3 rồi. Hay rồi. Tôi xui vãi luôn. Mấy cái lobby thì trên bài hết. Một trên bài, hai tay mấy bọn thủ. Nhà lồn nào cũng chơi thế thủ. Vỡ nồi con Bram nó hồi máu kìa. Rồi thua rồi. Ra em thôi.
chim trốn. Do không? Rồi thua quá rồi gớt con mẹ rồi gôn vàng 1 trú mẹ vàng 3. Tay vành. Hưởng vàng thì cho còn sống tùy theo số lượng người chơi bị loại. Bấm lên cái vòng 1 có cái trò dễ nhìn đấy. Mỗi người chơi còn sống nhận 3 vàng, mỗi người chơi bị lại. Có 3 vàng thôi á. Tôi ra 2 con dâu. Not seeing street killing as a sport. It is an art. This story is not yet. Phải nồi đồ xấu vậy. My spirit may be rooted in Ionia, but my duty is to Demacia. Ồ, quả là này có con Jin được kìa. Chợ đồ xấu phải chữ. Đồ đã có. Khó vậy. Cái này cũng khó cơ. Đâu. Cũng được, vạt cũng được, mình có quỷ vàng. Xấu vãi luôn. Xấu như chó. Rồi kiếm luôn đi. Tôi sẽ biết. Ồ, Elo mạnh nhất à.
Hay ghê, tôi áp ca xong ra có commando này. Học phết. Vãi nồi. Cái sáu tô cũng có Mondo này không? Có. Ừ? Được không? Con Echo này vẫn lỗi à. GS luôn kìa. Đẹp cái giờ. Đừng lấy GS, đừng lấy GS, đừng lấy GS, đừng. Ít. Lấy xong con rồi, lấy mà ra ha, đừng có vẽ đó. Rồi phải lấy cung về chờ cái giáp mới được cái cung, mới được cái kia cái khổ lỗ. Thế là vẫn chưa có được quả 5 rau bên rồi. Để chưa thấy con Ari đây nè. Có anh lấy không ta? Tạo gì? Linh hồn thôi. Linh hồn có được Ionia đâu hay tại nữa. Phải cái chưởng Nautilus cùng đáo mà. Ngon quá. Khó. Nó bắn chết được nhiều con nữa, đỡ trừ máu. À đây, dinh đây này. Clears the path. Đùa tôi à. Bà con rất sai ư. Bà con rất sai mà một con Maza. Bên thế giới nha, bạn ở đây liên quan lắm.
Chưa có Ari nè. Chịu thôi. Rồi nó tháo. Listen ra. Bao một gì? Bước nhảy niềm tin luôn. Quay nơi gì nó đòn không ơi, khó rồi. Thằng này nó đam để đòn ta phải cứ. Dạ cố sống mà được. Má bên nó full 2 hết đấu sĩ nữa rồi, khó rồi. Khó rồi, khó. Đó chơi đấu sĩ à? Thì đấu sĩ. Giờ con ra lỗi combat. Và này nó tính ngon. Một tiếp. Bà đang trong cái đà thắng không được đó. Nó còn phải lấy echo kia đi tạm mà tại vì bà này đang chưa có cuồng đao cho tiếp. Chưa đéo nổi. Chị đã chặt ghê quá. Chị đã chặt ghê quá. Chị đã nó còn thịt nộ nó bữa với kích để có hệ thống. Ảo quá. Chị đang ảo quá. Ôi. Ôi hàng này Eloy sớm rồi. Chịu rồi. Eloy 3 rồi ông ơi. Chắc ấn Eloy mạnh nhất ấy. Bây giờ ôi combat đó hả? Ừ. Nó bị sao cơ? 3 rồi, Eloy 3 rồi. Phải luôn. Ôi thì cánh thì cao đấy. Dây đam 430. À 430 là dạng bọc sao, 500 này thêm 80. Trên 80 gần 7 đam, 700 đỡ đòn. Ui. Má này nhận đỡ đòn lần phát lần ca chứ. Ari không? Tôi lấy ngộ không rồi.
Cái gặp chủ nhà ông luôn khó thế. Quả đồ Garen gì đây? Ngăn hư không là cái gì? Phước. Cái gì? Ngăn hư không đây là cái gì? Tại nó có Cái này đấy, cái người ta tay lạ vậy. Tại cái nó có lạ với lùi nha. Tại nó có chỉ số máu kìa. Tích chở 30% máu ra và thay với 5 mỗi giây khi hy sinh giải phóng các phương phép tương đương lượng máu đã tích trữ cho cái địch chuẩn bị 4 môn. Hả? Chỉ số thì khó hiểu vậy. Tại tôi chỉ chú ý cái chỉ số thôi chứ không chú ý cái kỹ năng. À qua xong lấy qua quýt à? Quýt giờ đấy. Lấy qua quýt kìa. Rồi gặp vì trôi à. Cái đốt 1-2 máu vừa. Vừa chứ. Giết chết. Họ xin game để full đốt luôn. Con xin cắm 2 đồ giảm giáp. Ồ, nghe hay ấy nhỉ. Ồ, nghe có làm ý hay đấy. Mà hai nào chúng mày chết mẹ nó nhảy ra thôi đi rồi. Úi rồi nó nhảy kìa. Thư ơi, chúng mày ơi đéo ổn. Nó nhảy cho thì đi về. Nó nhảy kìa. Đéo út kìa đi. Mà nhảy liên tục nó giảm luôn đam lần trước, nó giảm đam lần trước nhảy nhưng mà nó vẫn cơ bản là to. Này nó còn thêm quả quyền năng quá khó. Ô đây rồi. Ô hên thế. Cái này ra mừng quá. Tìm con ít quá. À đấy gặp tên trên em của nhà vô cửa. xin dịch xin dịch hội trưởng thiên thần.
Con Zin tới 3 đồ rồi, giờ lên 3 nữa đẹp. Ôi mình chịu cái quả độc khó thế. Cân 3 không được rồi, không sao cả, mất ít máu. Ok. Ôi trời. Giờ Ron để kiếm con CX3 cái. Một con Yasu nữa. Còn nữa, một con nữa thôi. Để kịp rồi. Để kịp phải tên sau rồi. Đấy nha. Zin 3 đấy nhưng mà phải tên sau. Từ. Zin đã 3. Lâu rồi. Tắt tay một ron tí để AFK kìa. Con không mình làm gì. Cái nào cũng cái tổ chọn vụ này mày 340 không khó gì. Lấy chút và làm máu đi nha. Ok, Zing 2 Zing 3 ok. Lên 9 xong rồi bỏ con Azi vô. Có kiếm bị 3. Khó ạ. Rồi Zing 3 tầm này là có carry rồi đó. Ui má, gặp Eloy rồi. BM BM rồi ông ơi. Ui nó gõ cây đen kìa. Ơi cây đen nổ hụt luôn rồi. Khoan chưa được. Không, chắc chắn là không. Để được. Hàng sau nó có giảm hồng máu, con Raven là vô kích cực tốc cho con tiếp phay nữa. Phay còn đau nữa. Con này thì cái gì khổng lồ nữa, đụng nó đam, nó tức là nó gây 75% đam đỡ đòn á hả? À đâu? 60% đam chứ là thêm 15% có đỡ thương của nó. Má điên chưa? Điên vãi luôn. Má khùng vãi đái luôn. Má khùng dữ. Qua nó khùng phải kích. Khó mà nếu có biết xếp sao khó phải luôn. Còn kia cũng zone nhưng mà zone này hơi lạ. Zone dũng sĩ tí kìa kinh rồi. Z này đi xuống dưới. Khủng. Ôi. Sao? Má vô ra. DNA 3 rồi. Con gồng nó lên bao nhiêu số rồi? Rồi 200. Ui. Má vô ra lên 2. Vô ra lên 2 đỡ rồi. Y con gồng này. 500 hơi đuối nhỉ.
500 mà ngã xuống cũng phải nhức người. Phải nồi nhiều. 500 mà rơi xuống cũng phải đau người. Cái gì mà nhiều cung dữ vậy trời. Cung dự phòng mà. Cung dự phòng. Mà tôi cần cung làm cái quái gì? Cái lỗi bạn của ông kìa, ông nhìn cái lỗi kìa, đó là cung dự phòng á. Đó, đánh 1000 đòn là cho thêm 2 cung nữa. Thì không nhiều cung cái gì bây giờ? Bên tôi nhiều đồ với nhiều đồ phép vậy. Nếu mà là phải pháp sư rồi. Ngon. Ở đây vì bà thôi xong rồi đéo ổn rồi, ăn rồi địt mẹ. Ui trời, nó nhảy rồi. Ba cái gì vậy? Thôi đừng bắn chết con mẹ đi. Đúng rồi, clear luôn đi con, clear luôn. Địt con mẹ mày như nào chạy không, chạy đi mẹ như nào binh rặt cái đầu. Chế bài lồn đó bị cao tờ rồi, bài lồn bị cao tờ rồi, yeah. Tôi đá cho thằng lồn top 1 xuống miếng rồi. Lại cộng được thêm 3 vàng nữa kìa. Ông chưa có đồ giao hồng máu, ông gáp đại cái đây một bài. Mà giờ ông tính làm gì? Ông đâu có ấn, ông đâu có lỗi của bên Ionia lên 10 đó. Tôi biết. Cho kiếm xét đi, xét dễ kiếm mà. Cho hết tất cả xét hàng dưới luôn. Chưa cấp 8, chưa cấp 8 mà. Thua. Lên 8 chứ cái đã. Quên nhìn tôi đi từ. Má ơi, ui. Bắn lẹ lên con ơi. Ừ. Tăng tí nó đi. Tăng để được rồi. Khổ quá, bên kia nó có Garden nữa, địt mẹ, Garden 2 nó vãi luôn. Garden 2 Seraphine nữa. Tài luôn. Nhiều tí. Tôi còn 1 máu. Đeo ổn rồi. Tôi còn đúng 2 con giao nữa là 3 rồi. Ông ơi. Tôi còn có hơn 20 máu, tôi còn hơn 3 máu, tôi còn 7 máu rồi. Để dò đó. Tôi thấy rồi. Ui vãi nồi. 93 rồi còn V3. Không có đồ. Rồi gặp ông luôn rồi. Không, tôi nghĩ gặp thắng cái tôi nghĩ là không. Không, tôi nghĩ kỳ này ông thắng rồi. Chưa Yasuo kia đó. Bên ông đạo Ionia nhiều máu lắm. Bên này phải lên bắn sớm mới được. Nhưng mà xin bắt đâu? Ở đây mà mai. Ủa đấy đó ông nên nổi, coi nào cũng 1 máu kìa, coi nào cũng 1 máu hết kìa. Ông nên gắn không có đồ tăng, nó toàn đồ đam không à. Không, ý là ông nên lấy cung xanh cho con xin chứ. Trận cái toàn đồ đam không à, tôi không làm được gì hết trơn á. Không, cung xanh trên chân làm gì? Cái đó không được mà. Cung xanh nó chỉ là giảm giáp thôi mà. Giảm giáp thì gắn cho con khác được mà. Không, giảm giáp. Hoặc là tôi thể gắn giáp vai, giáp vai quyền thần. Chỉ một phần là tăng cực tốt để giáp vai quyền thần vô, cũng mới trang thôi. Giảm giáp nó càng đau hơn á. Thì hay gì tôi lấy cung xanh, tôi lấy cái trì, tôi lấy thêm cái là sát thương, tôi lấy giảm giáp, rồi tôi lấy cái gì ta, cái giáp ngoài quyền thần, giáp vai nó cũng giảm giáp mà cho hàng tăng cầm được mà cho hàng tăng cầm, con tiên nó bắn đam nó thì to hơn nữa, phát đại sát thương được hàng đợt mẹ 30% đam.
Ôi vãi nó ngập nhảy lôi chịu rồi. Rồi ông đánh tí tôi kiếm tí bánh. Yeah ơi. Thôi, đừng ra đâu. Đừng ra đâu. Rồi đúng không? Đây lỡ ơi. Em tưởng đang bờ đồ FIFA vậy. Ái nồi. Bốt mà ông thấy em tôi nó on liên quân là chắc chắn là ông thấy ạc on liên quân là thấy em tôi on. Ôi. Ôi vãi nồi Nautilus 3 luôn mà. Ui trời. Nautilus 3. Đi lôi 3. Rồi còn ngắm lăng 3. Trời ơi. Why am I supposed to fight this thing, bro? Bit over mà, bit over mà, không bất ngờ đó. Bit over. How am I supposed to fight that thing? Biết over mà, quên không. Biết over mà. Ủa? Ê win nè, vãi nồi, vẫn win. Vẫn win mà. Bà win đó. Rồi. Cưng vậy. Thấy. Ồ top 3 rồi, ngon. Á được nhà này là được top 2 rồi. Ủa top 2 của em. Tôi đang có 68 điểm. Để tôi còn bao nhiêu điểm nữa ta? Oh no, thua rồi.
1 máu. Chết rồi. Chết rồi. Còn 1 máu. Một máu còn nữa. Nếu như mà tôi trừ sao ta? Ồ vãi nồi. Nếu như tôi trừ ít máu hơn cái thằng top 2 kia là đỡ. Thôi thua rồi. Có 3-2 rồi. Có 3-2 rồi. Ui top 2 ông ơi, top 2 rồi. Ngon. Ui tôi đánh thắng được cái nhà Buildwater rồi. Hay. I carry the legacy of the Basan. Come, Xinjiao. We must cleanse this land of our enemies once more. Rồi top 2 là vừa đó. Hay rồi. Thôi đẹp quá. Nếu mà bắt được con nếu như bắt được con DNA thì được rồi. Con DNA khó chịu lắm. Rồi, top 2. Ồ, hello Thịnh, em có một thắc mắc. Thắc mắc gì thế? Ui, bạch kim rồi. Bạch kim rồi. Trời ơi. Trời ơi, lần đầu tiên. Anh San không thay đồ con Kennen cho sếp vậy anh. Trời ơi, đồ con sếp toàn đồ thủ em ơi. Con sếp là cần đồ công, vừa vật lý vừa phép mà em. Từ từ để tôi gửi ảnh. Ông còn chi tiết không? Đã cốt. Dù sao cũng chúc mừng lên bạch kim nhanh sâu. Cảm ơn em nha. Mới xem coi. Đúng rồi. Đồ con set. Đồ của đủ con ke này đâu phải đồ cần thiết cho con set đâu em ơi. Nếu mà đồ con set đúng thì là cái quyền năng này kìa. Bổ phù hủy với cái cam bảo thạch, hoặc là lấy mỗi đồ công như là huyết kiếm cũng được. Và đồ này cũng không hợp lý cho con set đâu.
Chết 1 năm trước. Dòng chuột Viper của Razer từ khi được ra mắt cho đến nay, một tượng đài không phải bàn cãi. Đó giờ em toàn lên full thủ cho set vì thấy nó bựa với hài, cũng một phần do em thấy đam của set tạm ổn rồi. Trời ơi em ơi, nếu em mà full đồ đúng cho con set đi, lên 2 có khi mà con set lên 2 sao, hoặc nào lên 3 lên 2 sao đi là đam nó khủng lắm luôn á. Nếu mà em ghép đúng đồ cho con set đấy, đam nó còn khủng hơn so với lúc mà em lên đồ thủ đấy. Nếu không thể làm tốt hơn supply thì hãy trở thành supply và đánh bại nó. Và có vẻ như đúng là như vậy. Sang tới thế hệ này thì phần mông của V3 đã căng hơn V2 và tiệm cận với supply. Em coi em coi trên YouTube đi. Trước và chuyển qua mẫu V3 Pro này thì vẫn thấy rõ được sự khác biệt về độ dốc của phần lưng chuột. Phần phía cạnh hông cũng được làm thon hơn supply và phần mõm dài hơn, cũng như độ cong đặc trưng của phần click trái phải. Nhưng rõ ràng là Razer đang nhắm đến đối tượng người dùng Z Pro Supply với phiên bản mới nhất này của họ. Razer Viper V3 Pro với mình thì nó phù hợp với mọi kiểu cầm, từ claw tới Không phải hả? fingertip. Cảm giác nó làm tốt hơn Supply ở nhiều điểm. Đầu tiên là về lớp coating, nó có độ dính cao và hạn chế bám vết mồ hôi. Thay vì làm bề mặt nhám như trên dòng V2 Pro, thì giờ đây, lớp phủ trên Viper V3 đã được làm theo kiểu mang tính cao su nhiều hơn như trên dòng DRD mới nhất. Kiểu càng ra mồ hôi thì Không phải coi trên YouTube đâu. Tiếp đến là Không phải hả? Giờ đây V3 Pro đã có một diện tích feed chuột lớn hơn dòng V2 Pro rất nhiều. Còn về chất lượng thì trải nghiệm G của nó trên cả hai bề mặt speed và control đều tốt hơn Supply 2. Độ mượt cao hơn và gia tốc khi khựng lại cũng tốt hơn nữa. Thường thì sẽ hiếm người khen feed của Logitech tốt cả. Có một số ý kiến cho rằng phiên bản màu trắng còn có lớp phủ tuyệt vời hơn. Tiện thể thì mình đang sử dụng một tấm pad chuột control Pygora Electros với mức giá chỉ Cái này em tự chế ra đó, chứ trên YouTube không có đâu. Không, ý là em coi trên YouTube mà cái đồ đúng cho con set đấy em. Em coi đồ cho con set người ta hay build á. Razer chỉ có một phím bấm, kiêm cả nút nguồn và nút chỉnh DPI. Nhấn để chuyển đổi DPI và nhấn giữ để bật tắt nguồn. Hoàn toàn không có receiver như trên thế hệ trước, mà chúng ta sẽ được tặng kèm thêm một dongle 8K polygrade, giống với cách mà Nidusso làm trên dòng Sora V2 của họ. Việc bán kèm cả dongle 4K cũng là một phần lý do tại sao mà mức giá của nó khi ra mắt lại đắt đến như vậy. Razer Viper V3 sử dụng switch quang học thế hệ thứ 3 của họ, theo xu hướng của những mẫu chuột đầu bảng hiện nay. Trải nghiệm click của mình nói chung là rất tốt. Một phần đến từ lớp quatting dính tay, và sau đó là việc nó không hello có anh Thịnh nha. và post travel nảy và êm, nhưng mình có cảm giác âm thanh của nó đầm hơn dòng V2 Pro. Hãy cùng mình nghe qua một đoạn sound test để tự bản thân đánh giá ha. Số tính của Viper V3 Pro được hoàn thiện cũng như tool tuyệt vời. Số tính mua chuột mới à? Không anh ơi, em chỉ coi tham khảo thôi. Nếu mà em tính mua chuột mới thì em sẽ mua con Viper V3 Pro SE đấy. Em tôi ghê. Dạ. Tôi coi con V3, tôi coi con chuột ấy ông ơi. Em thì tính mua bài SE hơn. Có biết anh Thịnh biết dòng đấy không? Mới ra cách đây mấy tuần trước ấy.
Thấy con XP1 vẫn ok hơn. Sao ta? Gọi là giảm giá thôi. Em đang chơi, em xài phát kính nhưng mà con XP1 thì cảm biến nó xài 311, nó không tương thích với bát kính đâu anh ơi. Ôi. Bữa em có thử cái con Attack R1 rồi, nó không tương thích. Cái cảm biến kiểu nó cứ bị nhảy ông anh ơi, kiểu nó bị loạn á. Ủa là bán kính luôn á, giàu lâu rồi mà anh ơi. Mà cái này em được gửi tặng mà. Vệ quân con nào em lên bát kính từ mấy tháng trước rồi anh ơi, lâu lắm rồi đấy. Tầm này có lỗi EOI kia nhỉ, hay nhỉ? Lỗi EOI đam chính thì hay nhỉ? Lỗi lên 11 hả? Không, cái lỗi con EOI đấu sĩ á. Lỗi nhập chứ tôi đấu sĩ. Lỗi lòng mạnh nhất à. Ồ. Ôi gặp lỗi xin giao nè. Gặp lỗi mình này nó cũng chả làm được gì, tại tôi 4 đấu sĩ nó trâu lắm. Không phải lục. Bạc Phải nồi. Bạc là ạp rồi nữa. Trời, người bạc là ạp rồi nữa. Ông ơi, cái shop của tôi có con Trinh rồi nè. Shop của tôi có con Trinh. Linh đâu, trận này đâu chơi đâu. Mai nồi, giờ xoay bài ra uốn nhở. Biết không? Khó vậy. Má game đưa cho tôi lựa chọn khó quá. Hai đồ mà quên. Thôi chơi. Thôi bộ phải chơi đồ. Đang cầm ấn vô đồ rồi. Khổng lồ hóa đi nè. Sao cái đá hai phút cái luôn rồi. Today's the day I find that hero. I hope the hero likes me. This is what you came for. Blood on the game bowl. Everybody drop it like rainfall. This is your moment. Eyes on a puppet. Can't think, chest just open. And you're singing your praises, la la la. Screaming your name, la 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 la. One more step, you're immortal now. 'Cause once you play God, once you play God,
Rồi chỉ đéo nổi đến số luôn. Vào quê. Vào quê. Tâm đủ không tập gì. Ui giời ơi. Rồi bất tử rồi. Rồi. Đây được. Ném nữa thì là được rồi đó. Chưa lên được cái quả lội nữa thiếu tí kìa. Ôi gặp Naco. Trời, full đấu sĩ à. Gặp 4 đá. 4 đấu sĩ trời ơi. Một đồ nó trâu. 5.000 máu. Nó 3.000 hơn cơ mà nó tăng cái đó đấy. Giờ mà có cái giá cứ tể thì commando này chắc 2 phát là bây giờ. Được tí. Tí 50 máu kìa. Rồi, đủ. Sion 2. Tích số Sion mọi người ơi. Tản đá tản. Má nhà tôi điên với luôn. Là sao đấu sĩ vậy? Ôi trời. Má về đấu sĩ là trâu lắm rồi đó. Má tôi lên cấp 8 thì có polymer. Đấu sĩ nha càng đúng luôn. Tôi được đủ số rồi, đó là tăng thêm máu tối đa nữa. Ôi commando nữa. Ai nồi. You choking right? Cung luôn, ô giáp luôn mà. Có thú tượng luôn à. Đây là gì đây? Có nước mắt à. Cung cố. Lại được thêm cho mình đó. Ô giáp tâm linh luôn. Mình đồ là trâu vậy. Ui rồi 14.000. Má 14.000. What the fuck. Sion này tích số kinh lắm ấy. Sion này phải thùng tích số á. Để được rồi. Lên Sion 3 sớm rồi. Để ổn rồi. Bài này mà không lên Sion 3 rồi lên Sion 2 thì không tích số nổi. Lần này biết nhà tôi có đấu sĩ lên gì khổng lồ luôn mà. Gì khổng lồ bạn to nha.
Chỉ có lôi ăn mạnh nha. Nó sẽ hấp diêm nó con. Hấp diêm nó. Hấp diêm nó. Mẹ Vigo. Mẹ Vigo. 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 Có phin leo đến chết đổi luôn. Tôi báo trước con sen từ gần lên 3 rồi chứ. 6 giờ đồ này. Kiếm combo cổ nó ngon nhỉ. Mà lên 7 mới được. Kiếm combo cổ nó ngon nhỉ. Má mày cứu trong gan tắc hơn. Nó hồi 20 cho Matada nữa. Lớn sĩ còn cái này. Lại đây. Season 3. 3 đi. 3 đi. 3. Đỡ ra. 3 đâu? 3 đâu? Đó được rồi. Trên vẫn chưa lên chưa bài. Mười ngàn rồi, đăng tả được 10.000 anh em. 10.000 máu hả? 10.000 máu tổng của 4 đấu sĩ ngọc lại. Ôi giời ơi. Má ơi tôi chịu ông rồi đấy. Quá đẹp massage tiêu tồn nè, dễ ăn lắm. Tôi thăng hoa lúc 10 đây rồi. Đấu sĩ thì thiếu đam lắm. Ông lên coi... lấy cái thăng hoa, tôi lấy thăng hoa bút đam cho con phải nó bắn, phải nó làm chịch. Lên 3 đi, tao xin mày đây rồi. Đây rồi. Đây rồi. Vai nồi. Má. Đây rồi. Tôi phục ông rồi đấy. Cái lỗi nó vậy mà, ai biết game cho lấy thôi. Lỗi cuộc thi nên tạ à. Lỗi đấu sĩ không à. Lỗi cho đấu sĩ mà. Đấu sĩ mà đủ số được ăn thêm Matada nữa. Nhưng mà phải ít nhất phải kèm theo một tổng mới được. Đây con này là con lồn gì? Anh phải lớn là đam đây. Tôi lấy thăng hoa là có lý do mà, thăng hoa cho anh phải lớn bắn mà. Tức là ông tính để đấu xị với Tagon à? Không, đấu sĩ không ơi. Đấu sĩ một bịch qua Phelios đủ rồi. Con Jin bên kia bắn gãy xuống rồi, chưa chắc chết. Lộ kia cũng thăng hoa và đủ mấy con Jin nó bắn đéo nổi luôn. Trời. Nay Tết anh Su có được thức khuya không? Không biết nữa em ơi. Má có trâu hả? Má shoot phát vào đầu. Ủa một máy nhau mới gạch. Một máy nhau mới gạch. Gặp bảo hả? Tôi đó qua chơi. Mùng 1 cũng được. Mùng 2 thì là bảo qua. Mùng 7, mùng nào mà qua hết đi, chơi cho vui. Vậy mùng 2 đi, mùng 2 bảo qua đấy. Ok. Không, cái này không được, cái này của tôi. Má một què nhau. Ông muốn ngăn tôi, ông muốn ngăn tôi lấy. Đồ áp phe. Tôi thấy đồ áp phe. Ông miệng ngăn tôi lên Vilga còn đâu. Thì phải. Chịu. Tôi thiếu độ. Thì chửi đi. Hài vãi chứ. Rồi bài thiếu gì kích thì gắn thế thôi, đừng có đòi hỏi. Nói ít thôi. Tôi thích đòi hỏi đấy thì sao? Ông bị gì tôi? Cắn cho một cái dài. Tôi cắn cái bụng ông bây giờ. Ghê. Bụng ông mềm. Cắn mà hút. Bụng ông mềm phải chữa. Hút mở ra được. Ui bên kia có địt mẹ mày cái gì đây? Phải luôn. Ủa. Em giáp hả? Ủa khoan. Bên kia điên đấy. Ủa bên kia điên đấy. Ủa. Gì vậy? Bên kia điên lắm. Bên kia bài ảo ma lắm. Ông vẫn thắng không? Nhưng mà chưa thắng. Có Sion tôi đang tích số. Ok vẫn thắng. Sion bú. Bú sọt con Sion. Bên Sion nó tăng kìa. Bên kia Billwater. Billwater này cũng chỉ là nước thôi. Ủa khoan. 1, 2.
cái hàng nhà top 3 còn hiếu đúng ủa nó còn hiếu đúng một con Xiên nữa là 3 rồi. Không. Nó hiếu đúng 2 con nữa. Một con à. Nhà top 3 ấy. Thế con một à. Ôi ôi. Mà con một kia ông giữ nó còn đâu. Trừ khi nó có mấy sao. Đâu liên quan. Em tới 2 sao tới 20 con. Đâu. 2 sao tới mấy con là mình lo. Ồ vậy à. 2 con lên 3 được, thứ 2 con 3 được. Tôi tưởng là mỗi con đều phải số lượng là 9 con thôi chứ. 5 sao, 5 vàng là 9 con. Cứ một tiền như nó là 20 mấy con, 30 mấy con vậy. Thôi nhà tôi thì nó khác gì với bức tường đá đâu, đấm cho thì gãy. Mày hay gì. Good. Con Sion được kích số má bú như là mẹ sữa ông thọ. Húp gọi là liên tục. Má tao này tôi đánh đấu sĩ tôi khỏe quá, tiền nó tự tích, tự win tự lên. Hoặc là bây giờ tôi kiếm một con viện kích tôi lên cấp 8 mà tôi bỏ tôi lên tôi làm một round có cho con Kaisa cho bỏ cái mấy kia ra tôi lấy Kaisa gần đâm chính cho gáp vô kích được 2 hư không nữa. Hoặc là cho được bay nó hay sao? Ồ mana làm đéo. Thôi lùng lệp lăng rồi. Vãi nồi. Phải lục lệp lăng của tôi là tôi có lệp lăng nữa. Ủa tại vô thêm miếng giáp nữa. Ôi vãi nồi, xin giao 3, Chavan 3 luôn mà. Cấp 7 là có Kaisa được á. Ngon này. Thôi cái Kaisa luôn. Đầu có Kaisa không. Giao 5 giao tranh khi đạt cấp 3. Ôi. Thằng quỷ này sắp cái nhà tôi khó chịu vãi luôn. Con đây mà bên kia chọi liên tục mình để thấy chết mà. Thằng quỷ này sắp có ra hen rồi. Ủa vậy luôn, bên kia nó cứ chọi tôi cứ đéo chết mà. Này tôi quá trâu. Tôi quá trâu, đéo chết được. Thằng này sắp có ra hen rồi đó. Khi vô anh tăng 13 cái đáp mà. Ra hen thì sao? Ra hen nó xỉu à? Hào quang nhân vật chính nữa. Ông ra farming à? Ok có Kaisa đó, có Kaisa. Giờ không biết tôi chịu được lên cấp 8 không nữa. Hả xui không? Thôi lấy Kaisa rồi mày bỏ Mazaha ra. Một phép. Chỉnh nhà tôi nó khó chịu vãi luôn đi mẹ, khó chịu kìa. Khó thì chứ, nhà như cái cục đá. Học. Trời ơi, nhà như kiểu bằng sắt. Bằng sắt đúng hơn ấy. Fion giờ mới chết luôn. Con sinh viên kia đang cố gắng canh 4 mà bị đấm. Ôi mở được cả con cô này. Ui rồi ôi cái gì đây. Cút à. Ông kích chung với hư không mà. Đủ đã. Ở đây.
Phải nồi. Cái bài cái bài cái sai cái đi Có chịu vãi trưởng. mà nằm còn đấu sĩ nó tổng máu 18 15k 15k8. Còn có Jimmy nữa. Thăng hoa nữa. Thăng hoa nữa. Mấy nhà này lên gì không lộ hết rồi. Mà vẫn không thắng nổi. Tại nhà tôi nó quá khỏe. Nhà tôi nó quá khỏe, nó tăng trận nào có 10 cái đam á, ảo vậy. Ôi, không ổn rồi. Tầm này mà Sion 3 là cũng được thêm miếng nữa chứ. Vãi nổi gì đây? Giáp tay Seeker à? Cái đó ngon nha. Cho nó hỗ trợ đam mà cũng được bú khoảng giáp với kháng á. Đồ phết hay quá. Em phải ok mami ơi. Giờ bài nào tôi cũng cầm cái con gì được tôi chạy lô. Ui rồi ôi 20 mấy vàng nữa. Trời ơi. Kiếm lên không đâu nhỉ. Không ra rồi, ba phát tiền rồi. Lại là con này lại luôn. Mình đồ 3 luôn, khỏe nữa. Còn bậc cuối 36.000 máu. What the fuck trâu. Đâu lên ta. Ủa không. Đây là. Ui giời ơi. Lên 8 cái polymer rồi, lên 8 cái polymer thì hợp lý không hả? Bên kia bài khỏe vậy. Bài bên kia khỏe vậy. Bạn kia khỏe vãi. Má bạn kia khỏe vãi. Bạn kia cũng khỏe chứ. Má quýnh nhà tôi gần chết hết. Mà tôi giờ mở đấu sĩ tôi mở nhiều lắm. Về hướng rồi. John bay 7 máu. Sen 7 máu. Cô này có Jimmy mẹ nó cày nhảy cho cây xa nó dưới nó thấp máu nhất rồi. Nó tăng người ta đánh ngon. Đâm to nhất luôn mà. Nói là tôi quýnh cái quả bài chó đẻ chứ. Cây xa thì nó có 10.000 đam. Ôi nhảy lô nhà xuống nha. Không lộ hóa luôn à. Người. Con cá kìa. Cá làm thứ hàng sao được nha. Cá đấy nguy hiểm nữa nha. Chịu rồi. Cây tha bắn người ta cây tha nhảy rồi. Ui. Cái Sion nó hò máu liên tục luôn kìa. Trời ơi. Cái gì vậy? Cái Sion nó trâu gì? Hả? 1.500 đúng 1.500. Ủa bắt. Ê, mà tôi con nào cũng hơn 100 giáp hết. Không ma phải luôn. Ông biết ông thấy tôi có lỗi hào quay gì chính không? Lỗi đó tăng máu tăng giáp á. Ông thấy có lỗi hào quay gì chính không? Lỗi đó là dưới nửa cây máu là tăng được thêm 40 giáp. Tăng lên 40 giáp thật ra là đủ máu bộ nó trâu với cái nó chết nổi rồi. Khỏe với liều. Phải nổi. Đốt rồi á. Khỏe phải đái luôn. Có 3 nhà kia ghé qua ông kìa. Thì đó. Nó gọi thêm thử nhà vãi luôn. Bà nhà tình yếu với lùn vẫn nguyên được ấy. Giờ từ 36.000 máu lên nổi ta. Một là phải lên 3 hết. Vậy lên 3 hết rồi mà kiếm còn không lên 3 nữa.
Ôi trời ơi. Ôi trời ơi, Windows 3 luôn. Điên vãi cả lều. Ôi trà này cũng 3 này, 3 hết. Ta lấy 3 đi. Má Windows 3 kìa, trời ơi. Bên kia khỏe quá. Ôi nhà này season 3 nè. Tôi thua này. Này được má có quả Vigo 3 người nhanh quá. Ôi ôi người. Xuyên giáp đúng không? Ừ. Không gì đấu sĩ. Chỉ tụi nó lẹ nó thành Jimmy. Có Jimmy nè. Phải lên đấu sĩ rồi, mới đấu sĩ kìa. Rồi có thua nhá, thua thật. Thua lội top 3 này, lột đâu nào đúng được. Úi trời ơi. Ui bên này cũng kinh lắm ấy. Ui. Này ghê phải cứt. Nhà lội này cũng khỏe là thu. Lội top 3 nè. Ui. Cứt 3 hết nè, nhà 3 luôn nè. Ui nhà 3 luôn. Cứt phải đai. Ôi ra hen nè. Má chứ nó tùy choáng kìa trời. Jason 3 kìa. Thì đó. Nhà tôi vừa đánh bại xong. Choáng nhiều quá. Cái xa đang bắn nha. Vũ Huynh. Không thua nữa. Cái xa đạp to lắm. Cái xa nó bắn đến 7 cả đạp rồi. Tù 3 luôn, Bobby này. Cái hình em tâm luyện á. Ủa? Ông... đi. Dạ ông đấy Naco. Tôi á, còn nhà top 2 mà. Rồi xong luôn. Thua. Top 2 mà. Đã ông đẹp chịu rồi. Nhà top 2 tôi dễ chơi hơn á. Nhà lồng là việc lẻ lắm, nhà lồng là có quả quen với là quả mẹ mày con kia chân hơn trăm mà, làm to và cứt. Vì gỗ chém, ui trời. Ông ra nổ một cái gậy khổ luôn mà. Tôi còn đứng một cái gậy khổ lên view ra rồi. À mấy game. Ra hè chém vãi lồn chém này không? Luôn. Tôi không thắng nổi luôn. Nhà lồng này ghê á, Không nổi. Nhà lồng phải quá. Và đổ xanh game cuộc đời. Tôi giờ có điểm yếu mới là một là nam nó dồn cực nhanh, hai là bịt mẹ mày cực nhiều máu. Giờ ông lấy cái gậy khổ ở ngay đầu tiên đấy. Mà phàm quá không có đồ gậy khổ rồi luôn. Vì cả cái đương trang bị không có gậy khổ. Quá cái game. Bây giờ phải lần thằng 36k khó ha. Đúng xui vãi chủ. Kiếm con mà giả hai. Má mày còn 40 vàng đéo phải lục. Giờ mới ra. Cây xa là phải lên 2, một là khó đuối lắm. Ở đây kẻ. Cầm ra hen nữa rồi kìa. Lồng là gì cho tôi lẻ lắm. Khó. Khó lắm. Tài xuyên giáp mà. Bên kia mẹ được 2 quả cắt có phải lùn cắt. Giờ quen 3 nó cắt cho thì đuối. Top 3 là khỏe rồi.
Hai nhà kia quýnh nhau rồi. 1-0 nè. Hai xấu. Tôi 26k2 vậy. Phải lên Gosion 3 nữa. Lại gặp nữa nè. Lại gặp bóng và gặp người nè. Khó vậy. Máu tuột rồi má, người quen được cắt máu nó tuột rồi, trời ơi trời. Người quen được cắt một độ máu tuột như thấy máy thở vậy. Kịch bản này y chang nhau trước luôn, đéo hiểu. Đấy, hai nhà đấm nhau mà mình cứ thưởng kéo thôi, là kéo. Top 3 rồi. Khỏe mà. Con sen 4.000 máu này, Windows 7.000 máu. Đồ xấu quá. Nếu như Mong có hân hoa thì được á. Hân hoa có mà, Không, cái gì mà quả cầu vàng gì mà sau 22 giây á. Bùa thăng hoa hả? Cái đó bùa giờ sống lâu lắm. Sống lâu lắm cơ, tao này tao không nổi. Sống không nổi, sống chưa không tới được 15 giây là chết mẹ rồi, đâu sống được đó. Rồi. Con Sion 3, trời ơi. Ôi, một con Sion nữa là 3 rồi. Ồ quá. Má. Tiền hả? Ừ. Rồi. Mà vẫn tăng được 2 tên nữa. Nhà Demacia này thắng được rồi. Tôi thắng được nhà Demacia. Thắng được nhà Demacia này là ok. Không thôi. Cái này Demacia 1 là tôi phải thắng chứ. Tôi nó hơi khó. Con Sion đéo lên 3 nổi mà. Đuối quá. Zahen nó có hồi sinh mà. Má Zahen nó có hồi sinh nó múa bãi lồn rồi. Mẹ. Múa thế. Múa. Vũ Huynh 50. Múa cái lồn. Múa mẹ mày. Mẹ. Khó chịu luôn. Đây rồi. Má mày 28k5 mà, phải thêm 2 con đấu sĩ nữa, ít nhất có lên 1 cấp nữa. Đó là 1 cấp nữa hả? Có 1 cấp nữa xong rồi cho một con tăng vô. Dạ khó vậy ta. Con cây xa được búp tóc. Cây xa được mẹ được cái lõi module, còn thêm đồ nó có bạch đam, táo bánh nó cao nó mình lên được quả khuếch đại cao đa bắt đầu mới lên to dần. Tức từ từ lên. Gặp luôn nè. Gặp để 3 tiếng hả? Gặp cái này luôn. Được. Vion 3 rồi chắc được rồi. Thậm chí không có đồ khách đỡ đòn. Đánh được. Bạch hoa tới là ok rồi. Cái xa được 70% có đại thương nè. Cái xa nó bắn. Ui cái xa nó bắn là Zahen. Zahen nó chết rồi, Zahen nó chết là thua rồi. Game đáp chính là Zahen mà Zahen đâu còn đâu. Đi về. Rồi địt mẹ. Hello. Mình đâu chết cái bọn chết mẹ luôn. Vất. Bọn mình đâu gõ phát cái động chết mẹ rồi. Phải lực cấp 8 kia 8 hai nhà này cũng 8 nhà 9. Nhà này khỏe quá. Ông có đồ giảm giá, ông có đồ giảm hồng máu ta. Có giảm hồng máu khỏe nhờ, đéo có giảm hồng máu, má nó. Kiếm đầu trận thì đéo khó. Thì phải lửa, đéo có giáp lửa. Đéo có giáp lửa khó quá thua ơi. Đuối quá lửa.
Đừng bắn con lồn do đích bắn thread không, bắn con thread thì không bắn. Trời ơi, cái tha ngu này. Nó bắn con thread à. Cái xa này bắn am tốt hơn, nó bắn đúng con thì hay hơn rồi, bắn sai con rồi. À kia xuống chưa? Thì đến chưa? Chưa. 8 máu rồi. À đéo có giảm máu luôn. Khó. Khó quá. Để lấy đồ. Bài này khó quá. Bài này trận cuối này hết đồ lên khó. A8 K9 này. Ai là kia thua luôn đi nhỉ, ra hen này thua luôn đi nhỉ. Nó thua luôn rồi tôi đẹp ấy, top 2. Cái xa đấy lần 2 được, khó quá. Cứ đam. Bắn ra hen đi, đúng rồi, bắn ra hen đi. Thôi, bỏ mẹ. Không. Đấy ổn. Hay, cố lên con ơi, cố lên, đừng. Thôi xong rồi. Tòa hè nó vẫn còn sống, có hồi sinh, địt. Mình xuống hơn nữa, mình top 3. Chạy quá, lừa. Anh đi ông ơi. Nóc trận cuối. Thôi tôi nghĩ ông ơi. Quên. Còn như đi đâu. 110. Rồi ok, bye chat nha. Hẹn gặp mọi người vào chiều mai nhé. Chiều mai là đến lúc đếm ngược đó. Bye bye chat nha, chúc chat cũng ngon. Sumi. Mình đi cho hạnh phúc.